Chi bằng nghĩ cách lấy lòng Từ Phương và Tôn Ngộ Không, dù sao hai người này cũng thân thiết như hình với bóng. Đương nhiên, trong khi nịnh bợ Từ Phương và Tôn Ngộ Không, bát giới cũng không quên thầy Đường Tăng, dù sao cũng là sư phụ trên danh nghĩa. Giống như trong nguyên tắc, Từ Phương dẫn Tôn Ngộ Không, Đường Tăng và chư bát giới cùng leo núi. Quả nhiên, họ đến được tổ chim trên đỉnh núi. Trong tổ chim, Ô Sào Thiền sư xuất hiện, hù dọa Đường Tăng vài câu, đại loại là đường phía trước gian nan, yêu ma khắp nơi, rồi truyền cho Đường Tăng một bài tâm kinh Phật môn. Sau đó, Từ Phương vừa định tìm Ô Sào Thiền sư nói chuyện riêng thì vị thiền sư này lại biến mất. Đây tuyệt đối không phải Ô Sào Thiền sư thật. Từ Phương nhìn chằm chằm vào tổ chim trống rỗng, trong lòng chợt nặng trĩu. Năm xưa, ông và Ô Sào Thiền sư từng là bạn vong niên, lại còn từng luận Phật với nhau. Nếu là Ô Sào Thiền sư thật, tuyệt đối sẽ không bỏ đi như vậy sau khi hù dọa Đường Tăng. Tuy nhiên, Từ Phương hiểu ra chuyện gì đã xảy ra. Chắc chắn là có người trong Phật môn giả mạo Ô Sào Thiền sư để hù dọa Đường Tăng, nhưng cũng cho Đường Tăng một liều thuốc an thần. Phía trước gian nan hiểm trở, nhưng bên cạnh ông có không ít cao thủ, không cần sợ, cứ xông lên. Hơn nữa, Tây Thiên Thỉnh Kinh, ông muốn đi cũng phải đi, không muốn đi cũng phải đi, đã không còn đường lui. Đã định sẵn phải đi Tây Thiên, sao không vui vẻ lên Linh Sơn, an nhàn đến Tây Thiên. Ô Sào Thiền sư không xuất hiện ở đây, e rằng ông ấy đã trở mặt với Phật môn rồi. Từ Phương trầm ngâm một lát, tay phải đột nhiên vung lên, quỷ sướng hiện ra, chém mạnh vào tổ chim. Bù! Quỷ sướng chém qua tổ chim, bỗng hóa thành những đóa sen vàng, từng lớp sương mù ngăn cản lưỡi đao sắc bén. Sư huynh! Tôn Ngộ Không thấy có điều bất thường, lập tức nhảy đến bên cạnh Từ Phương, thấp giọng hỏi, có gì không ổn sao? Không có gì, chỉ thử một chút thôi. Từ Phương thu hồi quỷ sướng, cũng không thèm nhìn tổ chim bị chém đổ, sau đó nói, đi thôi, tiếp tục lên đường. Khi Từ Phương và mọi người rời đi, trên tổ chim bị chém đổ, hai bóng người mờ ảo hiện ra. Bồ Tát, Từ Phương chắc chắn đã phát hiện ra rồi. Một giọng trầm thấp vang lên. Nhưng đệ tử không hiểu, người giả dạng Ô Sào Thiền sư. Người kia không quay đầu lại, nhìn chằm chằm vào bóng lưng Từ Phương và mọi người đang khuất dần, nói, không hiểu chỗ nào. Đệ tử không hiểu là tại sao Bồ Tát lại mượn danh nghĩa Ô Sào Thiền sư để tiết lộ lộ trình thỉnh kinh cho họ. Phản ứng của Từ Phương rõ ràng là đã nhận ra chúng ta giả mạo, tại sao hắn lại bỏ qua như vậy? Một tia sáng vàng nhạt lóe lên, dưới ánh sáng vân, bóng dáng Ô Sào Thiền sư dần dần biến hóa, hóa thành Quan Âm Bồ Tát. Con đường này không nhiều người biết. Phật môn lần này truyền bá Phật pháp về Đông thổ, mục đích cuối cùng không phải để truyền giáo, mà là ý nghĩa của con đường này. Nếu ta xuất hiện với hình dạng thật, e rằng không ổn. Quan Âm Bồ Tát thản nhiên nói. Còn Từ Phương, năm xưa từng tiếp xúc với Ô Sào, hắn tất nhiên hiểu Ô Sào đã xảy ra chuyện. Còn việc hắn bỏ qua, chỉ là chưa có đủ lợi ích thôi. Lợi ích? Đồng tử đứng sau cũng hiện nguyên hình, chính là Huệ Ngạn. Đúng vậy. Quan Âm gật đầu, nói, hắn muốn xác nhận Ô Sào hiện đang ở đâu. Nếu có cơ hội, hắn nhất định sẽ cứu Ô Sào ra, dù sao hiện tại hắn đại diện cho yêu tộc. Nói đến đây, Quan Âm dường như không muốn tiếp tục nữa, liền đổi chủ đề, Dương Tiễn đã bắt đầu dọn đường, thời gian không còn nhiều, cho nên hôm nay mới điểm hóa Kim Thiền Tử, để hắn sớm đến Linh Sơn. Đến lúc đó mới là lúc ta ra tay. Nói xong, Quan Âm bước lên mây, thân ảnh bay lên không trung, giọng nói vọng lại từ xa, hắn đã đi tìm Lê Sơn lão mẫu, chúng ta cũng nhanh chóng qua đó, kẻo sự việc vượt khỏi tầm kiểm soát. Huệ Ngạn vội vàng gật đầu, theo Quan Âm bay lên mây. Tuy nhiên, ánh mắt hắn lại lóe lên vẻ oán độc, Từ Phương, trên đường Tây Du, ta sẽ không để ngươi được như ý đâu. Pháp vốn từ tâm sinh, hay từ tâm diệt? Sinh diệt do ai định? Xin hãy tự phân biệt. Đã là tự tâm, cần gì người khác nói? Chỉ cần dốc sức, gảy lên dây đàn sắt. Dùng dây thừng xỏ mũi, buộc chặt vào hư không, cột vào cây vô vi, không để nó lay động. Đừng nhận giặc làm con, tâm pháp đều là vọng tưởng. Đừng để nó lừa ta, một quyền đánh tan nó. Tâm đã vô tâm, pháp cũng là pháp. Nhân hưu không thấy, trời đất sáng tỏ, trăng thu tròn trịa, khó phân biệt. Đây là một đoạn kinh Phật, là sau khi Đường Tam Tạng được Ô Sào truyền thụ Đa Tâm Kinh, tự mình lĩnh hội ra. Niệm đi niệm lại, linh quang lóe lên. Mọi người rời khỏi núi, cũng không biết đã đi bao xa. Tôn Ngộ Không thấy Đường Tăng được Đa Tâm Kinh như nhặt được báu vật, lúc rảnh rỗi liền tụng niệm vài câu. Gần đây, dường như ông ta lại lĩnh hội được một bài tâm kinh Phật pháp khác, khiến Tôn Ngộ Không bực bội trong lòng. Đối với Phật môn, Tôn Ngộ Không cũng giống như Từ Phương, sớm đã căm ghét đến tận xương tủy. Trong cơn bực tức, Tôn Ngộ Không lần này không dẫn mọi người đi đường rừng núi, mà đến một ngôi làng. Trên đường, Đường Tăng đói meo, giờ nhìn thấy phía trước có làng mạc xuất hiện, lập tức sáng mắt ra, thúc ngựa tiến lên. Bát giới, trời đã không còn sớm nữa, phía trước có nhà dân, chúng ta qua đó xin nghỉ một đêm, sáng mai lại lên đường. Đường Tăng giờ cũng đã khôn ra, ông ta hoàn toàn hiểu rõ Từ Phương là người không thể đắc tội. Trên đường đi, trừ khi Từ Phương vui vẻ mới chủ động đi khất thực, hoặc gặp chuyện mới ra mặt xử lý, còn bình thường muốn sai khiến vị này thì cứ chờ mà chết đói. Còn Tôn Ngộ Không,
Tuy rất nhiệt tình với việc khất thực, nhưng vấn đề là con khỉ này trông quá xấu, lại không biết ăn nói. Mỗi lần khất thực chỉ xin được một ít cá về, chút đồ ăn này còn chưa đủ cho con heo kia nhét kẽ răng. So với đó, con heo kia cũng là một tên háu ăn, lại khiến Đường Tăng hài lòng hơn nhiều. Ngoại trừ lúc ăn cơm tranh giành với mình, biểu hiện của chư bát giới khiến Đường Tăng rất hài lòng. Trên đường đi chủ động gánh hành lý, dắt ngựa, gặp núi thì mở đường, gặp sông thì bắc cầu. Quan trọng nhất là, khi khất thực, con heo này còn tích cực hơn cả mình. Hơn nữa, chư bát giới ngày thường, ngoài việc nịnh bợ Từ Phương và Tôn Ngộ Không, đối với Đường Tăng cũng coi như tôn kính. Sự gia nhập của đồ đệ này cũng khiến Đường Tăng nếm trải được cảm giác làm lãnh đạo. Vì vậy, ông ta cũng thích sai bảo bát giới, ngay cả việc đánh giám cũng phải gọi bát giới. Bây giờ gặp nhà dân, nghĩa là sắp được ăn cơm rồi, sao ông ta có thể không gọi bát giới chứ? Thật ra, chư bát giới cũng thiệt thòi. Đường Đường là Thiên Bồng Nguyên Soái, bị đày xuống trần gian, giờ đây trong đoàn thỉnh kinh, lúc nào cũng đói meo, đói dở. Chưa kể, địa vị của hắn trong đoàn thỉnh kinh vẫn là thấp nhất. Từ Phương và Tôn Ngộ Không quan hệ tốt, hắn có nịnh bợ cũng không chen vào được. Vì vậy, bát giới chỉ có thể đặt cược vào Đường Tăng. Dù sao ai cũng biết, con đường này đi xong sẽ có công đức, có thể kết giao với người thỉnh kinh, sau này cũng dễ nói chuyện. Còn Đường Tăng, hiện tại đang rất cần cảm giác tồn tại, cho nên liền hợp tác với bát giới. Cốc cốc cốc, bát giới tiến lên gõ cửa xin ăn. Cốc cốc cốc, vài tiếng gõ cửa, bên trong liền có người đi ra. Á, yêu quái. Tuy nhiên, cửa vừa mở, chủ nhà liền bị bộ dạng của bát giới dọa cho ngã ngồi xuống đất, sau đó lăn lông lốc đóng cửa lại. Ha ha, đồ ngốc này trông xấu xí như vậy, ăn nói lại thô lỗ, đúng là dọa người ta sợ mất mật. Tôn Ngộ Không thấy bát giới dọa chủ nhà sợ hãi, liền cười ha ha. Bát giới vừa định lên tiếng, Đường Tăng suy nghĩ một chút, che bát giới ở phía sau, nói: "Bát giới, Ngộ Không, hai người đừng lên tiếng, nếu dọa người ta sinh bệnh thì tội lỗi lắm." Nhìn vẻ mặt bất mãn của Tôn Ngộ Không, Từ Phương cũng thầm cười. Từ khi bị chê xấu ở Cao Lão Trang, Tôn Ngộ Không dường như rất để ý đến ngoại hình, nhưng hắn lại không chịu dùng phép biến hình để che giấu, ngày thường chỉ biết chê bai bát giới. Lúc này, Đường Tăng đã đến trước cửa, gõ cửa cốc cốc cốc. "Thí chủ, bần tăng là hòa thượng đến từ Đông Thổ Đại Đường, đi Tây Thiên bái Phật cầu kinh, xin thí chủ cho nghỉ lại một đêm." Đường Tăng gõ cửa hồi lâu, từ khe cửa mới có một ông lão nhìn ra. Lúc này, Đường Tăng ăn mặc chỉnh tề, đứng trước cửa trông thật sự có phong thái của một cao tăng đắc đạo. Khi thấy ông lão nhìn ra từ khe cửa, Đường Tăng mừng rỡ, vội vàng tiến lên, chống cửa nói: "Thí chủ, đừng sợ, chúng tôi đều là người tốt." "Đúng đúng đúng, chúng tôi đều là người tốt, mau cho lão Tôn vào trong." Tôn Ngộ Không không tin tà, lập tức lắc đầu, ghé sát vào Đường Tăng. Á, lại một con yêu quái nữa. Lần này, ông lão hoàn toàn bị dọa choáng váng. Một lúc sau, ông lão mới tỉnh lại. Đường Tăng mất công giải thích một hồi, khiến ông lão tin rằng mấy người này thật sự không phải yêu quái. Tuy nhiên, khi ông lão dọn cơm nước xong, nhìn thấy bát giới ăn như hổ đói, trong lòng vẫn giật mình, mấy người này, đây là đến ăn trực à? Nhưng mấy người này trông hung dữ quá, ông lão dù bất mãn trong lòng cũng không dám nói ra. Khi ông lão trò chuyện với Đường Tăng, nghe Đường Tăng lại nói đến việc đi Tây Thiên cầu kinh bái Phật, ông lão liền xua tay lia lịa, không được, các vị không đi được đâu." "Vì sao vậy?" Đường Tăng tò mò hỏi, miệng vẫn không ngừng nhét bánh bao. Ông lão nhíu mày, nói: "Ở phía tây có một ngọn núi gọi là Hoàng Phong Lĩnh, trên núi lớn nhỏ toàn là yêu quái. Thật lòng mà nói, với thể trạng của các vị, chật chật, e rằng không đủ cho người ta một bữa ăn đâu." Khi nói câu này, ông lão còn xót xa nhìn mâm cơm trên bàn đã bị ăn gần hết. Tôn Ngộ Không nghe vậy liền không vui, nhảy lên bàn, nói: "Ông lão này, đúng là có mắt như mù. Nói cho ngươi biết, lão Tôn chính là Tề Thiên Đại Thánh đại náo thiên cung 500 năm trước. Kệ Hoàng Phong Lĩnh có bao nhiêu yêu ma quỷ quái, hễ thấy lão Tôn, chúng đều phải quỳ xuống gọi ông nội." Từ Phương không để ý đến Đường Tăng, nhanh tay chộp lấy con hổ. Đồng thời, gậy như ý của Tôn Ngộ Không cũng giáng xuống đầu con hổ. Gào. Con hổ gầm lên một tiếng, không hề sợ hãi, đột nhiên đứng thẳng dậy, hai chân trước vỗ mạnh vào ngực. Sau đó, bộ da hổ theo động tác của nó hoàn toàn tuột ra. Từ Phương chỉ thấy trước mắt hoa lên, bộ lông của con hổ đã được cởi bỏ, ngay sau đó là một yêu quái đầu hổ mình người, tay cầm đôi đao đồng, đỡ gậy như ý của Tôn Ngộ Không. "Các ngươi thật vô lý, ta là tiên phong dưới trướng Hoàng Phong Đại Vương, mệnh Đại Vương tuần tra, bắt vài người phàm làm đồ nhắm rượu. Các ngươi là ai, dám làm ta bị thương?" Vừa dứt lời, bàn tay của Từ Phương cũng đã hạ xuống, trấn áp con hổ tại chỗ. "Hừ, chết đi." Ánh mắt Tôn Ngộ Không lóe lên tia sáng lạnh, định giáng thêm một gậy kết liễu mạng sống của hổ yêu. Bát giới thấy Từ Phương và Tôn Ngộ Không đã khống chế được tình hình, liền giơ đinh ba lên, đập xuống đầu hổ yêu. "Yêu nghiệt này, không biết người tài giỏi. Chúng ta là tăng nhân từ Đông Thổ Đại Đường đi Tây Thiên thỉnh kinh, ngươi dám kinh động đến sư phụ, còn không mau tránh đường." Nhìn thấy gậy và đinh ba hung hãn, con hổ rõ ràng giật mình,
trong lòng thầm mắng, đúng là vô lý. Vừa nói bảo ta tránh đường, kết quả lại giơ vũ khí đánh nhau, không công bằng. Tuy nhiên, nó cũng không dám cãi lại bát giới, eo uốn éo, bỗng hóa thành một cơn gió lốc, cuốn theo bộ da hổ vừa cởi, lao thẳng về phía Đường Tăng. Lần này, không chỉ Tôn Ngộ Không và bát giới, mà ngay cả Từ Phương cũng hơi ngạc nhiên. Phải biết rằng con hổ nhỏ này chỉ có tu vi huyền tiên, mà bên mình có tới 3 đại la kim tiên. Hơn nữa, dưới sự áp chế của mình, con hổ này vẫn có thể biến thành gió trốn thoát, chắc chắn là phong chi pháp tắc. Từ Phương vừa động tâm, Đường Tăng đã sợ đến mức chân tay mềm nhũn, vừa ngồi bệt xuống đất không ngừng niệm kinh, vừa thầm mắng Từ Phương, nói là bảo vệ ta, kết quả vừa thấy yêu quái liền quên ta đến 9 tầng mây. Đúng lúc này, cuồng phong gào thét ập đến, Đường Tăng chỉ cảm thấy trước mắt tối sầm, đã bị cuốn lên không trung. Cơn gió lốc cuốn ông ta bay về phía đỉnh núi. Á, không xong, cứu ta, mau cứu ta. Nghe tiếng kêu cứu của Đường Tăng, Tôn Ngộ Không và Chư Bát Giới cũng giật mình. Rõ ràng bọn họ cũng nhìn ra tu vi của con hổ, không ngờ con hổ này lại có thể bắt Đường Tăng đi ngay trước mắt bọn họ. Sư huynh, huynh có nhìn ra manh mối gì không? Tôn Ngộ Không sắc mặt khó coi, thấp giọng hỏi. Có chút manh mối, nhưng cần phải xác nhận. Từ Phương gật đầu, sau đó nói, hai người ở đây trông coi hành lý, ta lên núi xem sao. Nói xong, không quan tâm phản ứng của Tôn Ngộ Không và Bát Giới, Từ Phương liền bay lên đỉnh núi. Trên đỉnh núi quả nhiên có một động phủ, tên là Hoàng Phong động. Từ Phương biến thành một con chim nhỏ, bay vào trong động. Tuy nhiên, vừa vào trong động, Từ Phương liền giật mình. Kiếp trước, ông đã xem Tây Du Ký phiên bản của CCTV, lúc Đường Tăng 4 thầy trò đi qua Hoàng Phong lĩnh. Hoàng Phong lĩnh chỉ là một cái hang nhỏ, hoàn toàn không xứng với danh tiếng của một yêu vương như Hoàng Phong. Mà bây giờ xem ra, lại vượt xa tưởng tượng của Từ Phương. Bên trong động phủ cực kỳ rộng lớn, nguy nga lộng lẫy, Phật quang vạn trượng. Điều khiến Từ Phương bất ngờ nhất là, trong động này lại có rất nhiều kỳ chân dị bảo. Long tiên thảo, mộng lan hoa, bích chân quả, từng cây kỳ hoa dị thảo, đặt ở tam giới đều là vô cùng quý hiếm, khó tìm. Mà trong Hoàng Phong động này, lại có thể thấy khắp nơi. Không nói đến sự kinh ngạc của Từ Phương, mà Hoàng Phong đại vương trong động lúc này đang nhìn Đường Tăng bị trói. Đường Tăng kinh hãi vạn phần, nước mắt lưng tròng, run rẩy nhìn Hoàng Phong đại vương. Đường Tăng, ta hỏi ngươi, hiện giờ ngươi có mấy đồ đệ? Đường Tăng run rẩy môi, lắp bắp nói, đại vương, bần tăng chỉ có một đồ đệ. Hoàng Phong đại vương hơi nghi hoặc. Điều này hơi khác so với kế hoạch truyền bá Phật pháp về Đông Thổ mà hắn biết. Ngươi chỉ có một đồ đệ. Lúc Hổ Tiên Phong bắt ngươi, ba người kia là ai? Nghe Hoàng Phong đại vương hỏi, Đường Tăng giờ sợ đến mức gan mật run lên, tự nhiên có hỏi tất đáp. Đó là hai hộ vệ và một đồ đệ mà bần tăng thu nhận trên đường, lần lượt là Từ Phương, Tôn Ngộ Không, Chư Bát Giới. Đường Tăng nói xong, Hoàng Phong đại vương mới chợt hiểu ra, nhưng cũng không để ý, bởi vì hắn cũng hiểu hộ vệ hay đồ đệ cũng chỉ là cách gọi khác nhau mà thôi. Là một trong số ít yêu vương, Hoàng Phong cũng biết đôi chút về kế hoạch truyền bá Phật pháp về Đông Thổ. Vì vậy, những người bảo vệ Đường Tăng trên đường Tây Du, hắn tự nhiên cũng có chút hiểu biết. Hơn nữa, năm xưa Hoàng Phong cũng từng là thành viên của Lan hội, nhân lúc Như Lai gặp chuyện, trốn khỏi Linh Sơn. Sau đó, hắn cũng từng gặp Côn Bằng ở Đông Thắng Thần Châu. Từ miệng Côn Bằng, hắn cũng biết đến sự tồn tại của Từ Phương. Trong 100-200 năm trốn khỏi Linh Sơn, hắn cũng đã tìm hiểu thêm về danh tiếng của Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Một trận chiến kinh thiên động địa. Ai đó? Giọng nói vừa vang lên, ba cây đinh ba đã đâm tới. Ngươi chính là Kê Minh. Giọng nói của Từ Phương vang lên, sau đó hiện thân. Ngươi chính là Từ Phương. Hoàng Phong đại vương tuy chưa từng gặp Từ Phương, nhưng đã nghe Côn Bằng miêu tả dung mạo của Từ Phương, cho nên liền nhận ra ngay. Từ Phương gật đầu, nói, chắc hẳn tiền bối cũng đã nghe Côn Bằng tiền bối nói về nguyện vọng phản công tam giới của vãn bối đối với yêu tộc, không biết tiền bối nghĩ sao? Ông muốn thu phục Hoàng Phong đại vương vào trận doanh yêu tộc, lúc này tự nhiên gọi là tiền bối, nể mặt Hoàng Phong. Tuy nhiên, Hoàng Phong lại cười lạnh một tiếng, tên tiểu tử miệng còn hôi sữa cũng dám xưng là quân sư yêu tộc. Để bản vương xem ngươi có bản lĩnh gì. Vừa dứt lời, ba cây đinh ba đâm tới. Xem ra yêu tộc cũng có không ít kẻ cứng đầu. Từ Phương nghiêng đầu né tránh ba cây đinh ba, thở dài nói, gọi ngươi một tiếng tiền bối là nể mặt ngươi, đã không cần mặt mũi. Nói đến đây, giọng nói đã trở nên lạnh lùng, vừa hay thiếu người làm gương, vậy thì ngươi hãy làm con gà đó đi. Vừa dứt lời, xung quanh bỗng lạnh đi vài phần. Hoàng Phong, ngươi không phục chỉ là chuyện giữa ngươi và ta, ra khỏi động phủ của ngươi, đến cửa động phủ của ngươi nói chuyện. Nói xong, Từ Phương bay ra ngoài. Giọng nói vọng lại từ xa, nếu làm Đường Tăng bị thương, chủ nhân của ngươi e rằng sẽ không tha cho ngươi. Hừ, ta cũng có ý đó. Hoàng Phong cầm đinh ba đuổi theo ra khỏi động. Từ Phương lập tức rút đao nghênh chiến. Trong nháy mắt, hai bên đã giao đấu hàng chục hiệp. Mà thủ đoạn của Hoàng Phong đại vương cũng bình thường, thấy khó lòng chiến thắng, ngược lại bị Từ Phương áp đảo, trong lòng liền sốt ruột. Sau đó, Hoàng Phong đại vương nhân lúc có cơ hội,
nhìn về phía Từ Phương, há miệng thổi 3 lần, lập tức một luồng gió mạnh ập đến. Bầu trời bỗng trở nên u ám, bụi mù mịt, cát bụi bay mù mịt. Đây chính là yêu phong của Hoàng Phong Đại Vương. Từ Phương cười lạnh, thi triển Tam Thập Lục Thiên Cang. Trong Tam Thập Lục Thiên Cang biến hóa chi pháp có một môn thần thông có thể chuyển hóa hư thực. Từ Phương vừa thi triển, cát bụi mù mịt cũng không thể thổi đến người ông. Thực ra, môn thần thông này, lúc trước khi tu luyện, Từ Phương đã từng nghiên cứu. Theo sự hiểu biết của Từ Phương, môn thần thông này tương tự như không gian chiều. Không gian chiều là gì? Ví dụ như con người và quỷ hồn có thể nhìn thấy con người, mà người thường nếu không dùng thủ đoạn thì không thể nhìn thấy quỷ hồn. Vậy thì quỷ hồn tồn tại ở một không gian chiều cao hơn con người. Tự nhiên cũng có không gian chiều cao hơn quỷ hồn. Theo con người, quỷ hồn và không gian chiều cao hơn, Từ Phương chia thành không gian 1 chiều, không gian 2 chiều và không gian 3 chiều. Chính lực vô ảnh chính là một pháp môn có thể tùy ý chuyển đổi không gian chiều. Yêu phong của Hoàng Phong Đại Vương có thể thổi không gian 1 chiều, nhưng lại không làm gì được không gian 2 chiều. Nếu có thể thổi không gian 2 chiều, nhưng lại không làm gì được không gian 3 chiều. Rất tiếc, hắn gặp phải Từ Phương đã tu luyện Tam Thập Lục Thiên Cang đến mức lô hỏa thuần thanh, phép thổi gió này tự nhiên vô hiệu. Bên kia, Tôn Ngộ Không và Bát Giới thấy trên núi cùng phong nổi lên, liền biết Từ Phương đã giao chiến với yêu quái. Lập tức không dám chậm trễ, cầm vũ khí chạy lên núi. Chỉ tiếc Bát Giới đã tu luyện Tam Thập Lục Thiên Cang nên không sao, còn Tôn Ngộ Không lại bị cùng phong thổi bay đi mất tích. Giống như trong nguyên tắc, Tôn Ngộ Không bị thổi bay đi mấy ngàn dặm. Ở đó có một ngọn tiểu tu di sơn, nằm cách Hoàng Phong lĩnh khoảng hơn 2000 dặm về phía đông nam. Giữa sườn núi có ánh sáng rực rỡ, mây lành bay lượn. Trong thung lũng có một ngôi chùa, hương khói nghi ngút. Nơi đây chính là đạo tràng của Linh Cát Bồ Tát. Linh Cát Bồ Tát rõ ràng đã biết Tôn Ngộ Không sẽ đến đây, giả vờ như vô tình nhìn thấy Tôn Ngộ Không bị thổi ngất xỉu. Sau đó, Linh Cát Bồ Tát liền chào hỏi Tôn Ngộ Không vài câu, rồi lập tức lấy Phi Long Trượng và Định Phong Châu, cùng Tôn Ngộ Không đến Hoàng Phong lĩnh. Lúc này, Hoàng Phong Đại Vương thấy Từ Phương đã biến mất, liền cho rằng Từ Phương đã bị Tam Muội Thần Phong của mình thổi bay, liền quay trở lại động phủ. Từ Phương hiện thân, liền thấy Tôn Ngộ Không và Linh Cát Bồ Tát đang bay đến trên mây. Bần tăng bái kiến Trảm Ma Thần Tướng, Thiên Bồng Nguyên Soái. Linh Cát Bồ Tát mỉm cười, chắp tay với Từ Phương và chư Bát Giới. Từ Phương gật đầu. Tôn Ngộ Không đã không kiên nhẫn được nữa, chủ động đến trước cửa Hoàng Phong động đứng chờ. Mọi chuyện diễn ra giống như trong nguyên tắc. Hoàng Phong Đại Vương nghe thấy Tôn Ngộ Không đến khiêu chiến, lập tức hung hăng đi ra, giao chiến với Tôn Ngộ Không. Trên mây, Linh Cát Bồ Tát vung tay, Phi Long Trượng bay lên không trung, một con rồng 8 móng há miệng gầm rú, lao thẳng xuống dưới. Tuy nhiên, khi sắp chạm vào Hoàng Phong Đại Vương, con rồng 8 móng lại đột nhiên quay đầu, lao về phía Tôn Ngộ Không. Phi Long Trượng hóa thành rồng 8 móng, há miệng vồ xuống. Tuy nhiên, khi sắp chạm vào Hoàng Phong Đại Vương, rồng 8 móng lại đột nhiên quay đầu, lao về phía Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không bất ngờ không kịp đề phòng, lập tức bị rồng 8 móng bắt giữ. Bị đánh úp, sức mạnh của rồng 8 móng mạnh đến mức nào? Tôn Ngộ Không trong nháy mắt đã bị áp chế. Tim Từ Phương đập mạnh, cảnh giác tăng cao. Đúng lúc này, trên mây, Linh Cát Bồ Tát bên cạnh Từ Phương đột nhiên lấy ra một viên châu màu xanh, ném mạnh về phía Từ Phương. Hoàng Phong Đại Vương dưới mặt đất lúc này cũng bỏ qua Tôn Ngộ Không, lao về phía Từ Phương trên mây. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh, nhanh đến mức Từ Phương, Tôn Ngộ Không và ngay cả chư Bát Giới đều không kịp phản ứng. Tôn Ngộ Không đã bị áp chế, còn viên châu màu xanh trước mặt Từ Phương cũng đã đến gần. Phật môn, kế hay lắm. Từ Phương thầm khen một tiếng. Thật lòng mà nói, kế hoạch truyền bá Phật pháp về đông thổ của Phật môn, bây giờ vì muốn trừ khử ông, thậm chí không tiếc phá hủy một phần kế hoạch. Trong tích tắc, lời nói của Dương Tiễn lại vang lên bên tai Từ Phương, Phật môn nếu muốn đối phó với ông, chỉ có thể ra tay trên con đường thỉnh kinh, tức là trong 9981 nạn. Mà đi qua Hoàng Phong lĩnh này, chính là cơ hội tốt để Phật môn ra tay. Ồ! Trong nháy mắt, Hoàng Phong Đại Vương cũng đã đến gần, một luồng thần phong thổi thẳng vào đan điền và linh đài của Từ Phương. Có thể thấy, Hoàng Phong Đại Vương đã dốc hết toàn lực, gần như là đòn tấn công hủy diệt. Trong nháy mắt, đã tràn ngập đan điền và thần thức của Từ Phương. Tới hay lắm. Từ Phương gầm lên một tiếng, cửu phẩm hỗn nguyên quyết vận chuyển, trong nháy mắt, kim quang chói lọi tỏa ra từ cơ thể. Hừ, tiểu tốt còn dám vùng vẫy sao? Linh Cát cười lạnh một tiếng, pháp lực tăng mạnh, Phật quang tỏa ra, viên châu màu xanh đột nhiên nặng thêm, phối hợp với thần phong của Hoàng Phong Đại Vương, lập tức áp chế Từ Phương. Linh Cát, tên khốn kiếp! Tôn Ngộ Không dưới đất cầm gậy như ý, đánh nhau với rồng 8 móng, miệng không ngừng gầm lên. Mà Linh Cát lại không quan tâm đến phản ứng của Tôn Ngộ Không, thản nhiên nói: "Tôn Đại Thánh, ngươi có duyên với Phật môn ta, sau này nhất định sẽ đắc chính quả của Phật môn ta, tại sao phải đi cùng tên yêu nghiệt này?" Nói đến đây, vẻ mặt Linh Cát càng thêm dữ tợn, pháp lực cũng không ngừng tuôn ra. Tên yêu nghiệt này nghiệp chướng đầy mình, gây hại rất lớn, bây giờ lại dám trà trộn vào đội ngũ thỉnh kinh, bần tăng mệnh đến đây tiêu diệt hắn. Đối với Đại Thánh,
Bần tăng tuyệt đối không có ác ý. Lão Tôn không quan tâm. Mau dừng tay, thu hồi viên châu của ngươi lại, nếu không lão Tôn nhất định sẽ bem ngươi. Thấy Từ Phương bị áp chế, Tôn Ngộ Không cũng hoàn toàn bùng nổ, gậy như ý xoay chuyển. Tuy nhiên, Linh Cát và Hoàng Phong đã có chuẩn bị từ trước, sao có thể dễ dàng để Tôn Ngộ Không thoát thân. Tôn Ngộ Không nhất thời bị lật ngược tình thế, áp chế rồng 8 móng. Tuy nhiên, muốn thoát thân lại vô cùng khó khăn. Chỉ thấy Tôn Ngộ Không gào lên, tên đầu chọc, mau dừng tay, thu hồi viên châu của ngươi lại, nếu không lão Tôn nhất định sẽ bem ngươi. Bát giới dưới đất lúc này đã bị biến cố làm cho kinh ngạc. Tuy nhiên, hắn trầm ngâm một lát, lại không tiến lên, mà chạy vào Hoàng Phong động, cứu Đường Tăng đang bị trói ra. Sau đó, cầm đinh ba bảo vệ Đường Tăng, không có bất kỳ động tác nào khác. Linh Cát, ta và Phật môn có ân oán với Như Lai, liên quan gì đến ngươi? Tại sao phải đối xử với ta như vậy? Từ Phương nghiến răng, vừa dùng pháp lực chống lại Tam Muội Thần Phong đang hoành hành trong cơ thể, vừa phải đề phòng viên châu màu xanh trên đầu. Viên châu này thực ra cũng có lai lịch lớn, tên là Định Hải Châu, là một trong những pháp bảo tỏa sáng rực rỡ trong phong thần diễn nghĩa. Định Hải Châu là tiên thiên linh bảo, có tổng cộng 24 viên, có thể phát ra hào quang làm choáng váng kẻ địch, uy lực thần kỳ đủ để lật sông đổ biển. Năm đó, Định Hải Châu vốn nằm trong tay Thông Thiên giáo chủ, được ông ban cho Triệu Công Minh. Mà trong phong thần diễn nghĩa, Triệu Công Minh từng dựa vào pháp bảo này đánh cho 12 kim tiên không còn chút sức lực nào. Cuối cùng vẫn là Nhiên Đăng ra tay, chém chết Triệu Công Minh. Mà Định Hải Châu cuối cùng lại rơi vào tay Nhiên Đăng cổ Phật của Tây Phương. Nhiên Đăng dựa vào 24 viên Định Hải Châu, tu vi tăng vọt lên chuẩn thánh, mà 24 viên Định Hải Châu cũng được ông luyện hóa thành nhị thập tứ chư thiên. Chỉ là không ngờ, Linh Cát này lại có được một viên. Yêu nghiệt. Ngươi tác ác đa đoan, làm nhiều điều bất chính, tuy không có thủ oán gì với Bần tăng, nhưng Bần tăng cũng không thể khoanh tay đứng nhìn. Hôm nay chính là ngày nghiệp chướng của ngươi đến rồi. Linh Cát cười lạnh, Định Hải Châu tỏa sáng rực rỡ, chỉ chờ thần phong của Hoàng Phong Đại Vương phá hủy thần hồn của Từ Phương, liền tiêu diệt Từ Phương hoàn toàn. Đường Tăng và bát giới dưới đất lúc này cũng yên lặng nhìn cảnh tượng này, không nói gì. Từ Phương không khỏi cười lạnh, sư tôn năm xưa nói không sai, đúng là thiên ý như đao, lòng người khó đoán. Bảo vệ Đường Tăng đi về phía tây, không có công lao cũng có khổ lao, cuối cùng Đường Tăng, một tăng nhân điển hình của Phật môn, lại muốn trơ mắt nhìn mình bị trấn áp. Phật môn thật sự giả tạo, không biết rằng trong lòng Đường Tăng cũng trải qua không ít đấu tranh. Đối với Từ Phương, ông ta thực sự có oán hận. Tuy dưới sự bảo vệ của Từ Phương, ông ta đều bình an vô sự, nhưng trong đoàn thỉnh kinh này, Từ Phương và Tôn Ngộ Không nắm quyền quyết định, còn mình, người thỉnh kinh chân chính, lại không có chút quyền lực nào. Bây giờ nếu nhân cơ hội này trừ khử Từ Phương, lợi ích mà Đường Tăng nhận được tự nhiên không cần phải nói nhiều. Tôn Ngộ Không một mình không làm nên trò trống gì, chứ bát giới vốn đã bái mình làm thầy. Như vậy, nếu Từ Phương chết, địa vị của mình trong đoàn thỉnh kinh sẽ ngay lập tức tăng lên. Mọi thứ vẫn phải dựa vào mình. Từ Phương cười lạnh trong lòng, sau đó cũng không thèm nhìn Đường Tăng dưới đất, mà nhìn về phía Linh Cát. Linh Cát lúc này sắc mặt vô cùng dữ tợn, nhưng ngay sau đó, sắc mặt hắn lại đột nhiên thay đổi. Sát khí ngập trời trong nháy mắt lan tràn khắp nơi, mà Định Phong Châu lúc này lại đột nhiên mất liên lạc. Đây là tiên thiên linh bảo đầu tiên ta gặp được, không khách sáo nhé. Từ Phương cầm lấy Định Hải Châu, đột nhiên ném về phía Hoàng Phong Đại Vương bên cạnh. Đương nhiên ông không phải không có át chủ bài. Đến thế giới này mấy trăm năm, tu vi tăng vọt, đến nay đã đạt đến cảnh giới Đại La Kim Tiên. Mà át chủ bài lớn nhất của ông lại là những năng lực mà hệ thống điểm danh ban tặng. Năm đó, điểm danh ở Đông Hải nhận được pháp bảo tinh thông, có thể instantly đoạt lấy pháp bảo của người khác và cắt đứt liên lạc. Từ trước đến nay, ông rất ít khi dùng thủ đoạn này, bởi vì pháp bảo trong tay kẻ địch mà ông gặp rất ít khi lọt vào mắt xanh của ông. Vì vậy, ông không định tùy tiện thể hiện năng lực này. Mà bây giờ, Định Hải Châu này lại khiến ông thèm muốn vô cùng. Từ lời nói của Linh Cát đã thấy hắn bị người khác sai khiến, vậy thì Từ Phương cũng không cần phải tiếp tục giả vờ nữa. Dù sao giả vờ bị áp chế mà không bị người khác phát hiện cũng rất mệt. Định Hải Châu đột nhiên rơi xuống, đập trúng Hoàng Phong Đại Vương đang phồng má thổi gió. Ầm, một tiếng nổ vang lên, đầu Hoàng Phong Đại Vương vỡ tung. Ngươi làm thế nào vậy? Mãi đến lúc này, Linh Cát mới phản ứng lại. Định Hải Châu của ta. Nhìn vẻ mặt hoảng hốt của Linh Cát, Từ Phương đá xác Hoàng Phong xuống mây, cười lạnh nói, bây giờ là của ta rồi, Định Hải Châu. Hừ. Sắc mặt Linh Cát u ám, vung tay thu hồi rồng 8 móng, hóa thành phi long trượng. Chỉ là nhất thời thất bại thôi. Vậy sao? Từ Phương mỉm cười nhạt. Chỉ tiếc cây phi long trượng này cũng không còn là của ngươi nữa. Vừa nói, phi long trượng liền bay đến tay Từ Phương. Đến lúc này, Linh Cát mới nhận thức được tính nghiêm trọng của vấn đề. Nếu như vừa rồi Định Hải Châu bị đoạt mất còn có thể cho là Từ Phương giở trò, mình sơ suất, nhưng bây giờ phi long trượng đang ở trong tay mình lại bị Từ Phương đoạt mất một cách trắng trợn. Trong tam giới, có thủ đoạn nào có thể trực tiếp đoạt pháp bảo của người khác? Điều này vượt xa nhận thức của Linh Cát Bồ Tát. Ngươi làm thế nào vậy?
Linh Cát mặt mày tái mét, nhìn chằm chằm Từ Phương. Từ Phương lại cười lạnh một tiếng, ngươi không có cơ hội biết đâu. Vừa nói, hồ lô đỏ hiện ra, hào quang trắng tỏa ra từ trong hồ lô. Trảm Tiên Phi Đao đã sẵn sàng. Đồng tử Linh Cát co rút lại, thân hình trong nháy mắt đã lùi lại ngàn dặm. Là một vị tôn giả của Phật môn, hắn tự nhiên biết Trảm Tiên Phi Đao của Lục Nhĩ Mi Hầu. Hiện tại hắn đã mất Phi Long Trượng và Định Hải Châu, tuyệt đối không thể đỡ được Trảm Tiên Phi Đao, cho nên phải chạy. Đáng tiếc, đã muộn. Mời bảo bối quay về. Giọng nói của Từ Phương vừa dứt, hào quang trắng đã khóa chặt nguyên thần của Linh Cát, sau đó lặng lẽ bay ra. Phập, một tiếng, Trảm Tiên Phi Đao xuyên qua người Linh Cát. Linh Cát vẫn lạc. Sư huynh. Lúc này, Tôn Ngộ Không mới kịp đến bên cạnh Từ Phương. Từ Phương không nói gì, vỗ vai Tôn Ngộ Không, sau đó đáp xuống đất, đến trước mặt Đường Tăng và Bát Giới. Bát Giới và Đường Tăng lúc này cũng vô cùng căng thẳng, cười gượng gạo nhìn Từ Phương. Từ thần tướng, Ngộ Không, vừa rồi, lão chư ta cũng đã nói là bảo vệ sư phụ. Bát Giới cười gượng, nhìn Từ Phương trước mặt, vô cùng căng thẳng. Dù sao vừa rồi Từ Phương thập tử nhất sinh, kết quả mình lại đứng dưới đất không làm gì cả. Bát Giới, theo ta. Từ Phương liếc nhìn Đường Tăng bên cạnh, sau đó quay đầu bỏ đi. Chư Bát Giới gãi đầu, nhìn Đường Tăng, lại nhìn Tôn Ngộ Không, cuối cùng vẫn cắn răng đi theo Từ Phương. Từ thần tướng có gì? Bát Giới hơi lo lắng. Từ Phương lại cười nói, Nguyên Soái, đừng lo lắng. Năm xưa ở Thiên Đình, ngươi và ta cũng từng gặp mặt vài lần, ta sẽ không làm gì ngươi đâu. Thần tướng nói gì vậy? Vừa rồi đúng là lão chư ta không phải. Chư Bát Giới gãi đầu, vừa định nói gì đó. Từ Phương lại đưa tay ngăn hắn lại, Nguyên Soái, ngươi và ta đều là người thông minh. Bây giờ trên đường Tây Du này gian nan vô số, ngươi và ta có phải nên đồng cam cộng khổ, cùng nhau vượt qua? Đúng vậy. Bát Giới gật đầu, không hiểu Từ Phương có ý gì. Từ Phương lại nói tiếp, đã vậy, ngươi sáng suốt không nói lời mờ ám. Ngươi bị đày xuống trần gian, ngoài việc Ngọc Đế tìm cớ xử lý ngươi, có phải còn có người giao cho ngươi nhiệm vụ gì không? Thấy Bát Giới dường như không biết nên nói thế nào, Từ Phương lại nhắc nhở, hay nói cách khác, có phải còn có người hứa hẹn với ngươi điều gì không? Bát Giới đột nhiên ngẩng đầu, nhìn chằm chằm Từ Phương. Ha ha, đừng căng thẳng. Từ Phương cười nói, nhìn phản ứng của ngươi, vậy là ta đoán đúng rồi. Ngươi làm sao biết được? Lúc này, Bát Giới mới bắt đầu coi trọng Từ Phương. Từ trước đến nay, hắn luôn che giấu rất kỹ, cho rằng Từ Phương tuyệt đối sẽ không phát hiện ra điều gì. Tuy nhiên, hôm nay lời nói của Từ Phương lại như một gậy đánh thức Bát Giới. Rất đơn giản, bởi vì ta biết sư phụ của ngươi, cũng biết lúc ngươi xuống trần gian, có người giao cho ngươi nhiệm vụ gì. Từ Phương thản nhiên nói, người khác không biết, nhưng ta biết, bản thể của ngươi hẳn là một con heo rừng thành tinh. Sau đó, tình cờ gặp được một vị đạo nhân, ban cho ngươi Cửu Chuyển Kim Đan, mới khiến ngươi bước chân vào tiên đạo, trở thành Thiên Bồng Nguyên Soái. Thật hay giả? Ngươi làm sao biết được? Đồng tử Bát Giới co rút lại. Những chuyện này là bí mật của hắn, trong tam giới tuyệt đối không có người thứ ba biết. Từ Phương làm sao biết được? Từ Phương đương nhiên sẽ không nói cho hắn biết mình xem được từ một cuốn tiểu thuyết tên là Tây Du Ký. Cẩn thận tính toán, trong tam giới, người có thể sở hữu Cửu Chuyển Kim Đan, ngoài Thái Thượng lão quân ra không còn ai khác. Cho nên, sư phụ của ngươi hẳn là lão quân đúng không? Từ Phương thản nhiên nói. Còn ngươi, cũng coi như là quân cờ mà đạo môn cài vào Thiên Đình. Thậm chí, lúc trước khi Ngộ Không bị trấn áp ở Ngũ Hành Sơn, Ngọc Đế mượn cớ đày ngươi xuống trần gian, đạo môn còn ban cho ngươi Cửu Xỉ Đinh Ba, mục đích là để bem Ngộ Không đúng không? Đây thực ra chỉ là suy đoán của Từ Phương, nhưng nhìn vẻ mặt kinh ngạc của Bát Giới, Từ Phương biết mình đoán đúng rồi. Dù sao Cửu Xỉ Đinh Ba chuyên dùng để đánh đầu đồng não sắt, tính nhắm vào quá rõ ràng. Hơn nữa, núi Phù Lăng Sơn cách Ngũ Hành Sơn không xa, nếu nói Bát Giới không nhận nhiệm vụ đi trừ khử Tôn Ngộ Không, thì không ai tin. Chỉ là sau khi Từ Phương hiểu rõ điểm này, sự kính trọng của ông đối với Thái Thượng lão quân cũng giảm đi rất nhiều. Lão quân này cũng không đáng tin cậy, một mặt tỏ vẻ tốt với mình, mặt khác lại muốn bem Tôn Ngộ Không để ngăn cản Phật môn. Thiên ý như đao, lòng người thật khó đoán. Từ Phương không đợi Bát Giới lên tiếng, lại nói tiếp, còn ngươi đến Phù Lăng Sơn, lại không kịp trừ khử Ngộ Không, điều này cũng khiến ngươi không thể báo cáo với đạo môn. May mắn là ngươi đã đi theo chúng ta đến Tây Thiên Thỉnh Kinh. Ta nghĩ Phật môn chắc chắn đã hứa hẹn với ngươi điều gì đó đúng không? Những chuyện này ngươi làm sao biết được? Bát Giới im lặng một lúc rồi hỏi. Từ Phương lắc đầu, thản nhiên nói, ta làm sao biết được, ngươi không cần hỏi. Ta chỉ nói cho ngươi biết, Phật pháp Đông truyền vốn là âm mưu của Phật môn, chuyện này ngươi chắc chắn cũng biết. Mà những người chúng ta bước chân vào con đường này, đều là quân cờ của bọn họ. Nếu ngay cả chúng ta còn đấu đá lẫn nhau, e rằng đến cuối cùng, ngươi và ta đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Nói đến đây, Từ Phương vỗ vai Bát Giới, thở dài, đạo lý môi hở răng lạnh, ngươi chắc chắn hiểu. Nói xong, Từ Phương cũng không để ý đến Bát Giới nữa, mà quay đầu gọi Tôn Ngộ Không, cùng Đường Tăng tiếp tục lên đường. Bởi vì ông biết, Bát Giới là người thông minh, có những lời không cần nói rõ, hắn tự sẽ hiểu. Lợi ích được mất,
tùy thuộc vào việc hắn lựa chọn như thế nào. Bát giới dù sao cũng từng làm Thiên Bồng Nguyên Soái mấy ngàn năm, mấy vạn năm, tuy là heo tinh, nhưng chắc chắn sẽ không ngốc như vậy. Cho nên, Từ Phương đã phân tích rõ ràng lợi ích được mất cho bát giới, xem bát giới sẽ lựa chọn như thế nào. Sự việc đã rõ ràng, lão chư trước đó nhận nhiệm vụ của đạo môn, phải trừ khử Tôn Ngộ Không. Nhưng thực tế, hắn không ra tay, như vậy, đạo môn chắc chắn sẽ không dung thứ cho hắn. Cũng đúng lúc này, Phật môn đã đưa tay ra. Đó là lý do lão chư có thể trà trộn vào đội ngũ thỉnh kinh. Lần này, Linh Cát Bồ Tát ra tay với Từ Phương, lão chư lại chọn cách khoanh tay đứng nhìn, rõ ràng là đang bày tỏ thiện chí với Phật môn. Từ Phương không trách lão chư, vì nếu đổi lại là cô, có lẽ cũng sẽ làm như vậy. Tuy nhiên, không trách không có nghĩa là Từ Phương muốn nội bộ đội ngũ thỉnh kinh lục đục. Cô và lão chư từng gặp nhau vài lần trên thiên đình, tạm thời chưa muốn xuống tay với hắn. Dĩ nhiên, nếu lão chư vẫn không biết điều, thì cơ hội Từ Phương cho hắn cũng chỉ có một lần này mà thôi. Trên đường Tây Thiên, sau khi vượt qua Hoàng Phong lĩnh, cả nhóm không gặp phải núi non hiểm trở nào, phần lớn là đường bằng phẳng. Thời gian thấm thoát thoi đưa, trên đường đi, Đường Tăng luôn nơm nớp lo sợ, hết sức nịnh bợ Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Bởi vì ông ta đã nhận ra, hai vị này hoàn toàn không coi Phật môn ra gì. Bồ Tát Phật môn đã chớt ngay trước mắt ông ta, nếu đắc tội với hai vị này, trên đường Tây Thiên làm sao có thể yên ổn. Còn với lão chư, Đường Tăng giờ đây lại đầy khinh thường. Người ta so với người, hàng so với hàng, so với thực lực của Từ Phương và Tôn Ngộ Không, lão chư hoàn toàn chỉ là một kẻ tham ăn. Đường Tăng cũng không hiểu Quan Âm Bồ Tát nhìn trúng điểm nào ở lão chư mà lại để hắn trà trộn vào đội ngũ thỉnh kinh. Về phần lão chư, đến lúc này cũng đã nhìn thấu Đường Tăng. Cứ nịnh bợ Đường Tăng thì chẳng có tương lai gì. Sự nhút nhát của Đường Tăng trên đường đi cũng khiến lão chư khinh thường. Hơn nữa, những lời Từ Phương nói trước đó, hắn cũng ghi nhớ trong lòng. Bất kể là thật lòng hay giả dối, trên đường đi, hắn đã chuyển mục tiêu, bắt đầu nịnh bợ Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Chỉ là Tôn Ngộ Không có vẻ hơi nhỏ nhen. Trong lòng hắn, Từ Phương là sư huynh của mình, lão chư muốn bám lấy sư huynh, chia rẽ tình sư huynh đệ, cả cửa cũng không có. Bốn người một ngựa, trong bầu không khí kỳ lạ như vậy, đã đặt chân đến Lưu Sa Hà. Sư huynh, ta nhớ trong Tam Thập Lục Thiên Cương có một môn pháp hóa giang thành lộ. Hay là huynh thi triển thần thông, đưa chúng ta qua sông luôn. Tôn Ngộ Không nhìn tấm bia Lưu Sa Hà, đột nhiên quay đầu nói. Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không với vẻ kỳ lạ. Qua câu nói này của Tôn Ngộ Không, cô cũng hiểu ra một điều, Tôn Ngộ Không rõ ràng biết rõ trên đường Tây Thiên có yêu ma gì, có kiếp nạn gì. Nếu không, hắn hoàn toàn không cần thiết để Từ Phương thi triển hóa giang thành lộ. Lý do rất đơn giản, đó là Tôn Ngộ Không không muốn mang theo Quyển Liên đại tướng trong Lưu Sa Hà cùng chơi. Xét cho cùng, trong đội ngũ đã có một chư bát giới, khiến Tôn Ngộ Không cảm thấy tình sư huynh đệ bị chia sẻ. Nếu lại thêm một Quyển Liên đại tướng nữa, ai biết sư huynh có còn thiên vị mình như trước không? Từ Phương mỉm cười lắc đầu, mọi việc không đơn giản như vậy. Quyển Liên đại tướng trong Lưu Sa Hà là do Phật môn nội định, Quan Âm đích thân chỉ điểm. Hơn nữa, nghe nói Quyển Liên đại tướng sau khi bị đày xuống, vẫn luôn chịu khổ trong Lưu Sa Hà này, chắc chắn không thể bỏ qua cơ hội tu thành chính quả này. Cô quả thực có thể thi triển thần thông, đưa Đường Tăng qua sông trực tiếp. Nhưng chuyện này tuyệt đối không thể qua mắt Quyển Liên đại tướng dưới nước. Đến lúc đó, Quyển Liên chỉ cần kiếm đại một cái cớ, mọi người lại phải đánh nhau một trận. Tuy nhiên, Từ Phương cũng không ngại chuyện này. Trong nguyên tắc, mấy đồ đệ Đường Tăng thu nhận, lúc mới xuất hiện đều cho Đường Tăng một trận dằn mặt, muốn có tiếng nói trong đội ngũ. Tôn Ngộ Không như vậy, Tiểu Bạch Long như vậy, lão chư như vậy, Quyển Liên cũng vậy. Đã không thể tránh khỏi, vậy thì cứ để ngươi thấy rõ thủ đoạn của ta trước. Như vậy cũng đỡ phải mất công khuyên nhủ như với lão chư. Theo tiếng gầm của Từ Phương, trời đất đột ngột biến sắc. Trên bầu trời, mây đen ùn tụ, trong chớp mắt đã nhuộm đen cả một vùng. Dòng Lưu Sa Hà vốn yên ả, lúc này cũng sóng cuộn cuồn cuộn, vô số bọt nước nổi lên. Dần dần, nước sông dâng cao, tách ra hai bên, lộ ra một con đường rộng lớn giữa dòng sông. Hóa giang thành lộ, được thi triển bằng sức mạnh cường đại. Dưới Lưu Sa Hà, Quyển Liên đại tướng cảm thấy sự kiên nhẫn của mình sắp cạn kiệt. Từ khi nhận nhiệm vụ, hắn ngày đêm mong chờ, hôm nay cuối cùng cũng đợi được người đi thỉnh kinh. Nhưng hắn, Quyển Liên đại tướng, không thể chủ động đầu quân quy thuận được. Dù sao cũng từng là Quyển Liên đại tướng trên thiên đình, cứ thế mà bái một phàm nhân làm thầy, thật mất mặt. Hắn và chư bát giới không giống nhau, chư bát giới là người của đạo môn, còn hắn đã quy thuận Phật môn từ lâu. Giờ dù bị đày xuống trần, cũng là do Phật môn sắp đặt. Dĩ nhiên Phật môn cũng biết Quyển Liên đại tướng ngày ngày chịu khổ trong Lưu Sa Hà này. Vì áy náy với Quyển Liên, Phật môn tự nhiên sẽ không để hắn chịu thiệt. 9 người đi thỉnh kinh trước đó đều đã vào bụng Quyển Liên, Phật môn cũng chưa từng truy cứu. Bởi vì ai cũng hiểu, 9 người đi thỉnh kinh trước chỉ là làm nền mà thôi. Còn bây giờ, người đi thỉnh kinh thật sự đã đến, Quyển Liên tự nhiên lập tức chuẩn bị cho người thỉnh kinh một màn dằn mặt. Nếu không, kế hoạch của Phật môn khó mà triển khai, còn bản thân hắn trong đội ngũ thỉnh kinh cũng sẽ không có tiếng nói.
Thậm chí, khi nhìn thấy người đi thỉnh kinh trên sông, hắn còn nghĩ sẵn cả lời dằn mặt. Thế nhưng, ngay khi hắn vừa định nhảy lên khỏi mặt nước, oai phong lẫm liệt dằn mặt, rồi bái sư gia nhập đội ngũ thỉnh kinh, hắn sững sờ. Từ Phương vậy mà lại trực tiếp thi triển hóa giang thành lộ, chia đôi Lưu Sa Hà. Kịch bản này không đúng lắm. Mấy người trong đội ngũ thỉnh kinh, hắn đương nhiên đều quen biết. Tên mập ú kia tuy chưa từng gặp, nhưng nhờ cây cửu xỉ đinh ba, liếc mắt là nhận ra Thiên Bồng Nguyên Soái trên thiên đình. Còn Tôn Ngộ Không 500 năm trước đại náo thiên cung thì càng quen thuộc. Tên đầu chói thỏ trên lưng bạch mã, chắc chắn là người đi thỉnh kinh lần này. Còn chàng trai áo xanh thi triển thần thông kia, càng khiến Quyển Liên kinh hãi. Trảm ma thần tướng Từ Phương, chuyện gì đang xảy ra? Tại sao Từ Phương cũng có mặt trong đội ngũ thỉnh kinh? Khi Quyển Liên nhận nhiệm vụ, Phật môn không hề liệt kê Từ Phương vào đội ngũ thỉnh kinh, nên hắn đương nhiên không biết. Giờ đột nhiên nhìn thấy Từ Phương, lại còn trực tiếp thi triển thần thông cường đại như vậy, hắn hoàn toàn bị chấn động. Tuy nhiên, thấy mấy người này sắp qua sông, Quyển Liên không thể ngồi yên được nữa, dù sao cũng phải ra mặt một chút. Hắn cũng không kịp nghĩ nhiều, bay lên khỏi Lưu Sa Hà, hét lớn, kẻ nào dám xông qua Lưu Sa Hà của ta, nạp mạng đi. Hắn thật sự không thể không sốt ruột, dù sao thực lực của Từ Phương và Tôn Ngộ Không hắn cũng biết rõ. Ai biết được bọn họ có sử dụng thần thông khác hay không? Lỡ như bọn họ vượt qua Lưu Sa Hà, hắn biết làm sao? Qua thôn này, không còn cửa hàng này nữa. Đương nhiên, Quyển Liên cũng có mưu mẹo. Hắn biết mình không thể chọc vào Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Còn tên đầu chọc kia là người đi thỉnh kinh, tự nhiên không thể đánh chớt. Vì vậy, hắn trực tiếp nhắm vào lão Trư. Dù sao lão Trư làm Thiên Bồng Nguyên Soái trên thiên đình cũng không ít thời gian, Quyển Liên cũng hiểu rõ thực lực của lão Trư. Lão Trư thấy dưới sông sông lên một yêu quái tóc tai bù xù, cầm cây hàng yêu trưởng dài 3 thước đánh tới, lập tức nổi giận. Sao nào? Thật sự coi lão Trư là quả hồng mềm à? Yêu nghiệt, tới hay lắm. Lão Trư gầm lên một tiếng, cũng không hề kém cạnh, vung đinh ba xông lên. Từ sư huynh, Ngộ Không, hai người cứ nghỉ ngơi, yêu quái này cứ giao cho lão Trư ta. Bành, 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 hai người giao đấu chớp nhoáng, mấy chục hiệp vẫn bất phân thắng bại. Bên kia, Tôn Ngộ Không có chút sốt ruột, vung kim cô bổng xông lên. Thấy vậy, Quyển Liên giật mình. Một Thiên Bồng Nguyên Soái đã đủ hắn uống một hớp rồi, giờ tên khỉ này cũng muốn xen vào. Nếu tiếp tục đánh, hắn tuyệt đối không chiếm được lợi thế. Vô sỉ, vậy mà dám lấy nhiều hiếp ít. Hét lên một tiếng, Quyển Liên cũng không chiến, lao xuống Lưu Sa Hà, ở dưới đáy sông làm mưa làm gió, khuấy động dòng nước. Nước sông nhanh chóng nhấn chìm con đường mà Từ Phương thi triển thần thông tạo ra. Cũng bởi vì Từ Phương không dùng pháp lực duy trì, nếu không Quyển Liên chắc chắn không dễ dàng như vậy. Người cần đến cũng sắp đến rồi nhỉ? Từ Phương nhìn về phía nam. Quả nhiên, phía nam trên mây bay đến một bóng người, đầu đội vòng kim cô, vẻ mặt trầm ổn, chính là Hối Ngạn Hành Giả bên cạnh Quan Âm. Hối Ngạn Hành Giả sắc mặt không được tốt, không thèm để ý đến Từ Phương và những người khác, mà hướng về phía mặt sông hô lớn, Ngộ Tĩnh đâu? Ngộ Tĩnh đâu? Tiếng nói vừa dứt, dòng Lưu Sa Hà vốn đang cuồn cuộn chảy bỗng dưng lặng sóng. Quyển Liên từ dưới nước nổi lên, vẻ mặt cung kính, đệ tử Sa Ngộ Tĩnh bái kiến Hối Ngạn Hành Giả. Quan Âm Bồ Tát đã chỉ điểm ngươi quy y Phật môn, bảo vệ người đi thỉnh kinh Tây Thiên, đắc đạo thành Phật. Giờ người đi thỉnh kinh đã đến Lưu Sa Hà, tại sao ngươi không bái kiến? Giọng nói của Hối Ngạn Hành Giả vang lên. Sa Ngộ Tĩnh lập tức giả vê ở ngạc nhiên, người đi thỉnh kinh đến rồi sao? Đệ tử không thấy. Đường Tam Tạng là sứ giả của Đại Đường, do Bồ Tát chỉ định đi thỉnh kinh. Ngươi hãy bái ông ta làm thầy, lấy chuỗi đầu lâu trên cổ cùng với hồ lô này hóa thành pháp thuyền, đưa Đường Tam Tạng qua Lưu Sa Hà này. Nói xong, Hối Ngạn Hành Giả lấy ra một hồ lô đỏ ném xuống sông. Sa Ngộ Tĩnh lại tỏ vẻ bất mãn, Hành Giả, khoan đã. Mấy người này không nói rõ trắng đen đã đánh nhau với ta, chưa từng nhắc đến người đi thỉnh kinh. Ta không đi. Thấy lão Sa bắt đầu làm mình làm mẩy, ai cũng biết hắn đang tính toán gì. Tôn Ngộ Không lập tức lên tiếng, hắn không muốn đi thì đừng ép. Sông này, lão Tôn ta đưa tên đầu chọc qua là được. Lão Chư bên cạnh vội vàng phụ họa, đúng vậy, lão Chư ta năm xưa cũng từng là Thiên Bồng Nguyên Soái, qua con sông nhỏ này cũng không thành vấn đề. Tôn Ngộ Không lại không thèm nhìn lão Chư, khiến lão Chư có chút xấu hổ. Ngộ Tĩnh, đừng chần chừ nữa. Hối Ngạn Hành Giả tự nhiên không để ý đến bọn họ, mà tiếp tục nhắc nhở Sa Ngộ Tĩnh. Lúc này, Sa Ngộ Tĩnh trong lòng buồn bực. Hắn chỉ làm bộ làm dạng thôi, tên khỉ này và lão Chư vậy mà thật sự không cho hắn đi. Mấy tên này thật khó. Vâng, đệ tử tuân mệnh. Tuy nhiên, hắn cũng biết Hối Ngạn Hành Giả đang nhắc nhở mình, nên không dám làm mình làm mẩy nữa, vội vàng lên bờ bái Đường Tăng, gọi sư phụ. Đường Tăng lúc này trong lòng đang dỉ máu. Nghĩ mà xem, trong đội ngũ đã có một con khỉ, một con lợn, giờ lại thêm Sa Ngộ Tĩnh với tạo hình này, nhan sắc của đội ngũ thỉnh kinh bao giờ mới được nâng cao đây. Tuy nhiên, dù sao Sa Ngộ Tĩnh cũng là đến để bảo vệ mình, hơn nữa còn có pháp chỉ của Quan Âm Bồ Tát. Đường Tăng cũng không dám từ chối, liền nhận Sa Ngộ Tĩnh làm đồ đệ, ban pháp danh là Sa Hòa Thượng.
Sau đó, Sang Ngộ Tĩnh lấy chuỗi đầu lâu trên cổ cùng với hồ lô đỏ hóa thành một chiếc thuyền, đưa đường tăng qua Lưu Sa Hà. Từ Phương vừa định lên thuyền, Hối Ngạn hành giả đột nhiên nói: "Từ thần tướng, xin dừng bước. Bồ Tát có lời muốn nói với ngươi." "Lời gì?" Từ Phương nhìn Hối Ngạn hành giả, nói: "Có lời gì thì bảo cô ta tự đến nói." Nói xong, cô bước lên pháp thuyền. Thấy thái độ này của Từ Phương, Hối Ngạn hành giả lập tức nổi giận. "Yêu nghiệt, dám bất kính với Bồ Tát, tìm chết." Vừa dứt lời, một con rồng lửa đột nhiên lao về phía Từ Phương. "Hừ, tên nhóc, ta đã biết ngươi không có ý tốt." Từ Phương cười lạnh một tiếng, không né không tránh, thân hình đột nhiên hóa thành một ngọn lửa hung mãnh hơn, trực tiếp lao về phía rồng lửa. Bản mệnh thuộc tính của cô là lửa, có thể tưởng tượng, con rồng lửa này tự nhiên không phải đối thủ, ầm một tiếng tan biến. Hừ. Hối Ngạn hành giả hừ lạnh một tiếng, trên mặt hiện lên vẻ quỷ dị, vung tay lên, một tấm lưới xanh khổng lồ chụp xuống đầu Từ Phương. "Ta nghe nói Từ thần tướng tinh thông hỏa hệ và lôi điện, không biết ngươi có thể chống lại thủy hệ không?" Muốn gây sự với Từ Phương, tự nhiên phải nghiên cứu kỹ lưỡng về cô. Hắn cũng biết bản mệnh thuộc tính của Từ Phương là hỏa và lôi điện. Nói chung, người có bản mệnh thuộc tính hỏa sẽ có bản năng sợ nước. Giờ hắn mang theo pháp bảo mượn được, dám Từ Phương, cũng là có chỗ dựa. Quả nhiên, tấm lưới xanh trực tiếp rơi xuống đầu Từ Phương, trong nháy mắt hóa thành làn sương mù, trói chặt Từ Phương đang hóa thân thành ngọn lửa. Cũng có chút chuẩn bị, Từ Phương bị trói trong lưới nước, nhưng không hề sợ hãi. Pháp bảo này khắc chế bản mệnh thuộc tính của ta, không tệ. Tiếc là giờ nó là của ta rồi. Cười lạnh một tiếng, làn sương mù đột nhiên bốc hơi. Hối Ngạn hành giả lại giật mình. Tấm lưới thủy linh mà hắn mượn được vậy mà lại mất liên kết với nguyên thần của hắn. Sao có thể như vậy? Hối Ngạn hành giả trừng mắt nhìn Từ Phương, không thể tin nổi. Tấm lưới thủy linh mà hắn mượn được, chuyên khắc chế hỏa thuộc tính của Từ Phương, vậy mà vừa giao đấu đã mất liên kết với hắn. Từ Phương rốt cuộc đã làm thế nào? Tuy nhiên, hắn không có cơ hội biết được. Trên đường Tây Thiên nhiều lần nhắm vào mình, Hối Ngạn hành giả đáng chết. Sát ý ngập tràn trên mặt Từ Phương, quỷ sách vung lên, trong nháy mắt, mũi kiếm đã kề sát người. Chớt, dưới sát khí ngút trời, Hối Ngạn hành giả hoàn toàn không có cơ hội phản kháng, chớt ngay tại chỗ. Sau đó, quỷ sách quét qua, một cái đầu bay lên trời. Hối Ngạn hành giả. Cảnh tượng này khiến Tôn Ngộ Không và những người khác kinh hãi. Dù thế nào, bọn họ cũng không ngờ Hối Ngạn hành giả đến giúp đỡ lại chủ động ra tay với Từ Phương. Càng không ngờ hơn là Hối Ngạn hành giả, người có vẻ như có thể chống đỡ vài chiêu trước Từ Phương, lại bị cô bem trong nháy mắt. Món quà này, Bồ Tát có thích không? Từ Phương vác quỷ sách, gió nhẹ thổi, tóc bay phấp phới, như thần chớp. Khi nói, ánh mắt cô nhìn về phía Nam Hải. Hối Ngạn hành giả dám ra tay, 89/10 là do Quan Âm xúi dục. Còn Từ Phương dám trực tiếp bem Hối Ngạn hành giả, cũng là để gửi tín hiệu cho Quan Âm, ta đi đường thỉnh kinh, chỉ là đi đường thỉnh kinh thôi. Dám giở trò với ta, đây chính là kết cục. Chỉ tiếc lần này Từ Phương đã đoán sai, Quan Âm hoàn toàn không biết chuyện này. Lúc này, Quan Âm đang ở Nam Hải, phái Hối Ngạn hành giả đi theo đội ngũ thỉnh kinh, giúp bọn họ thu phục Sang Ngộ Tĩnh. Còn bản thân bà ta thì đang ở Bồ Đà Lạc Gia Sơn, Nam Hải, giải quyết một việc cũ. Trong Lạc Gia Sơn, mây mù bao phủ, một bóng người mờ ảo đang chịu đựng đau đớn. Nhìn bóng dáng đó, rõ ràng là Linh Cát Bồ Tát đã chết dưới tay Từ Phương. Tuy nhiên, Linh Cát Bồ Tát bây giờ rất yếu ớt, chỉ còn một tia nguyên thần mỏng manh, dường như đang chịu đựng nỗi đau vô tận. Quan Âm đứng bên cạnh Linh Cát, không khỏi thở dài, đưa tay hái một lá liễu, chấm vào nước cam lộ trong bình, rắc lên người Linh Cát. Linh Cát, ngươi không nên lỗ mãng như vậy. Trong tiếng thở dài, Linh Cát vẻ mặt đau đớn, nhưng thân thể hắn dưới nước cam lộ dần dần ngưng tụ. Đa tạ. Mãi một lúc sau, tia nguyên thần mỏng manh kia mới dần ổn định. Hai. Quan Âm thở dài, không nói gì. Sau khi Linh Cát ổn định nguyên thần, gắng gượng nói, tại sao lại thở dài? Linh Cát, ngươi nói xem, chuyện năm đó, ta có thật sự sai không? Quan Âm hỏi. Linh Cát đang được nước Tam Quang Thần Thủy nuôi dưỡng thân thể, liền nói, không có đúng sai, cứ làm theo ý mình là được. Vậy sao? Quan Âm chỉnh lại tư thế, chán nản nói, nếu nói như vậy, năm đó ta thật sự đã sai rồi. Lời này sai rồi. Linh Cát bị nước Tam Quang Thần Thủy nuôi dưỡng thân thể, sau đó nói, chuyện năm đó đã qua mấy chục vạn năm rồi, vật đổi sao rời, người năm đó cũng đã đầu thai chuyển kiếp. Bây giờ, người còn sống mới là quan trọng nhất. Không, ngươi không hiểu. Quan Âm lắc đầu. Linh Cát ngẩn ra một lúc, cười lạnh, đúng vậy, quả thật ta không hiểu. Ta không hiểu tại sao năm đó ngươi đã tu thành chính đạo, mà vẫn cố chấp như vậy. Linh Cát, tâm ngươi đã lệch lạc rồi. Quan Âm thở dài. Nhưng ngươi đã nói, ngươi và ta đều có con đường riêng của mình, chỉ cần tu tâm của mình là được. Nhưng chính ngươi cũng không làm được việc tu tâm của mình. Ha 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 ha. Linh Cát như nghe được chuyện cười lớn nhất trên đời, ngửa mặt lên trời cười to. Trong tiếng cười, nước mắt rơi lã chã. Không biết qua bao lâu, mới uể oải nói, từ mấy chục vạn năm trước, tâm ta đã chết rồi. Nghe vậy,
Quan Âm cũng không biết nên nói gì. Đây dường như là một nút thắt không thể cởi bỏ, một kiếp nạn đã được gieo từ mấy chục vạn năm trước. Mấy chục vạn năm trôi qua, bà ta không thể cởi bỏ kiếp nạn này, còn Linh Cát thì đã từ bỏ từ lâu. Hoa nở hoa tàn, vật đổi sao rời, mấy chục vạn năm trôi qua như thoi đưa, tựa như một giấc mộng. Vẫn còn nhớ, mấy chục vạn năm trước, bà ta vẫn còn là một đứa trẻ, còn vị sư huynh mà bà ta vô cùng kính trọng, đã là một trong những cao thủ đỉnh cao của tam giới. Phong độ, anh tuấn tiêu sái, tựa như ngôi sao sáng nhất trong tam giới, là đối tượng được đa số người ngưỡng mộ. Trong đó, tự nhiên bao gồm cả Từ Hàng đang tuổi xuân thì. Yên tâm, ta sẽ không làm loạn. Linh Cát cười lạnh, Từ Phương không phải muốn đi Tây Thiên sao? Ta không cản trở hắn. Nhưng nếu tên nhóc này tự mình không đủ ý chí, bị loại khỏi đội ngũ, thì ai có thể nói gì? Ý ngươi là? Quan Âm sững sờ, Linh Cát lập tức nói, nghe nói Lệ Sơn lão mẫu gần đây khá bất an, không bằng kéo sư tỷ của hắn vào. Nếu vẫn không yên tâm, thì đến Phật môn kéo thêm 2 vị Bồ Tát cùng tham gia, trêu đùa Từ Phương và những người khác một phen, tiện thể khảo nghiệm tâm thỉnh kinh của bọn họ có chân thành kiên định hay không. Nói đến đây, trên mặt Linh Cát hiện lên nụ cười nham hiểm. Nếu Từ Phương bị ngoại vật mê hoặc bị loại khỏi đội ngũ, đến lúc đó không cần ta ra tay, thì ngay cả đạo tổ Hồng Quân cũng không thể tha cho hắn. Sau đó, Linh Cát lại nhìn Quan Âm, ta đi thông báo cho Lệ Sơn lão mẫu và sư tỷ, ngươi đến Phật môn mời 2 vị Bồ Tát quen biết cũng được. Quan Âm im lặng một lúc, rồi thở dài, nếu đã như vậy, ta sẽ đến Linh Sơn một chuyến. Nói về phía Từ Phương, sau khi bem hối ngạn hành giả, vốn tưởng Quan Âm sẽ xuất hiện, nhưng đợi mãi cũng không thấy động tĩnh gì từ Nam Hải. Lẽ nào ta đoán sai? Từ Phương trầm ngâm một lúc, rồi đáp xuống đất, nói, qua sông. Bất kể hối ngạn hành giả có phải do Quan Âm sai khiến hay không, dù sao cũng đã bem rồi. Quan Âm chắc chắn không dám công khai ra tay với cô trên con đường này. Nếu không, bà ta sẽ không gánh nổi cơn thịnh nộ của đạo tổ Hồng Quân. Còn lén lút ra tay, chẳng phải bà ta đã làm rồi sao? Vì vậy, Từ Phương không hề kiêng dè việc bem hối ngạn hành giả. Giờ Quan Âm đã không xuất hiện, cô cũng không thể cứ đứng đây chờ đợi. Từ Phương bước lên pháp thuyền, bảo sang Ngộ Tĩnh qua sông. Mấy người dưới kia đã bị dọa choáng váng. Trong nháy mắt, Từ Phương vậy mà đã bem hối ngạn hành giả bên cạnh Quan Âm Bồ Tát. Cô muốn làm gì? Sư huynh, huynh đây là. Tôn Ngộ Không tự biết quan hệ với Từ Phương khá tốt, liền tiến đến gần cô, nhỏ giọng nói, bem hối ngạn hành giả rồi, Quan Âm mụ điên kia sẽ không bỏ qua đâu. Dù không bem hối ngạn hành giả, chẳng lẽ Quan Âm sẽ không ra tay với ta sao? Từ Phương thản nhiên nói. Hơn nữa, huynh đệ chúng ta trên con đường này không có bất kỳ chỗ dựa nào, chỉ có thể dựa vào thực lực của chính mình. Nếu không thể hiện chút thủ đoạn để lập uy, e rằng sau này ai cũng dám đến khiêu khích chúng ta. Tôn Ngộ Không im lặng một lúc, rồi gật đầu. Phải thừa nhận, Từ Phương nói đúng. Đã kết quả đã định không thể thay đổi, vậy thì cứ làm ầm ĩ một trận. Trong nhóm, bây giờ người khuân vác hành lý là lão Chư, còn Sa Tăng thì rất bạch mã. Tôn Ngộ Không sốt ruột, luôn thích đi trước dò đường. Còn Từ Phương và Đường Tăng thì một người cưỡi bạch mã, một người thong thả đi theo phía sau. Qua việc Tôn Ngộ Không dẫn đường, Từ Phương cũng hiểu ra một điều, con đường Tôn Ngộ Không đi tuyệt đối không phải là đường thẳng từ đại đường đến Linh Sơn. Nói cách khác, con đường này không phải là con đường tối ưu. Điều này cũng chứng minh một cách gián tiếp rằng con đường thỉnh kinh không phải do Phật môn khống chế. Giờ đây, thong thả ung dung, cả nhóm đi được khoảng vài tháng, cuối cùng cũng ra khỏi địa phận Nam Thiệm Bộ Châu, đặt chân đến Tây Ngưu Hạ Châu. Thực ra điều này cũng không khó hiểu. Phật môn mượn con đường thỉnh kinh này để truyền bá Phật pháp sang phương Đông, mục đích chính không phải là thỉnh kinh, mà là để độ chúng sinh. Xét cho cùng, đội ngũ Tây Du trong nguyên tắc, sau khi đến Linh Sơn, Như Lai tùy tiện lấy vài quyển kinh không chữ cho bọn họ. Còn nhìn đội ngũ thỉnh kinh trên đường đi, mỗi khi đến nơi có người ở, đều tuyên truyền Phật pháp, ca ngợi Phật môn. Ngược lại, khi gặp yêu quái, thì trực tiếp thực hiện chính sách đập phá cướp bóc. Mà trong đội ngũ thỉnh kinh, có quân cờ ngầm của Phật môn và đạo môn. Điều này thực chất cũng đại diện cho việc Phật môn và đạo môn đang tranh giành hương hỏa công đức của phàm nhân. Dù sao, bề ngoài Phật môn và đạo môn đều hòa thuận, không ai muốn phá vỡ thế cân bằng này trước. Vậy thì chỉ có thể lén lút ra tay, tranh giành lẫn nhau. Sư huynh, phía trước mây lành bao phủ, tường quang rực rỡ, chắc chắn có tiên Phật ở đây. Tôn Ngộ Không dò đường trở về, giả vờ nói. Từ Phương gật đầu, thầm nghĩ con khỉ này giả vờ cái gì? Phía trước có kiếp nạn gì, chính ngươi không biết sao? Tuy nhiên, Từ Phương không định về ý đồ của Tôn Ngộ Không. Giữa hai người, tình sư huynh đệ đủ rồi, những bí mật nhỏ khác cứ giữ cho riêng mình là được. Ví dụ như bản thân Từ Phương cũng có rất nhiều bí mật, cô cũng không nói cho Tôn Ngộ Không biết sao. Vì vậy, Từ Phương không ngại Tôn Ngộ Không giấu giếm một số chuyện. Mà nơi sắp đến bây giờ chính là nơi thử thách lòng người của 4 vị Bồ Tát. Từ Phương và Tôn Ngộ Không đều biết rõ, ta muốn xem Quan Âm ở chỗ này có lộ ra sơ hở gì không. Lúc trước khi bem hối ngạn hành giả, Quan Âm sống chết không xuất hiện, khiến Từ Phương có chút bất an.
Giờ đến nơi thử thách lòng người của 4 vị Bồ Tát rồi, cô muốn xem Quan Âm sẽ có biểu hiện gì. Cả nhóm giống như trong nguyên tắc, bước vào trang viên do các vị Bồ Tát biến thành. Đương nhiên, khác với nguyên tắc, trong nguyên tắc chỉ có 4 vị Bồ Tát biến thành nữ nhân, còn bây giờ thì có 5 người, Quan Âm, Linh Cát, Lệ Sơn lão mẫu, Văn Thù, Phổ Hiền. Từ Phương biết rõ cốt truyện, còn Tôn Ngộ Không cũng biết nhiệm vụ. Hơn nữa, hắn có hỏa nhãn kim tinh, tự nhiên có thể nhìn ra sơ hở của các vị Bồ Tát. Ngược lại, Đường Tăng và những người khác thì có chút mơ hồ. Tuy nhiên, Sa Tăng lại khác với những người khác. Bản thân hắn không có đường lui, hơn nữa từ đầu đến cuối đều là người của Phật môn, nên không sợ thử thách này. Ngược lại, tâm tư của lão Chư lại khác. Hắn vốn là người của đạo môn, giờ chuyển sang Phật môn. Trong đội ngũ thỉnh kinh, không ai thuần Phật môn hơn Đường Tăng. Vì vậy, tuy lão Chư coi thường Đường Tăng, nhưng lúc này, lão Chư lại rất sẵn lòng nể mặt Đường Tăng. Dù sao, nể mặt Đường Tăng chính là nể mặt Phật môn. Vì vậy, hắn phải giả vờ như không nhìn thấu chuyện này, giả vờ ra vẻ lấy lòng Đường Tăng. Cứ nghĩ mà xem, Từ Phương, Tôn Ngộ Không và Sa Tăng đều nhìn thấu âm mưu này, còn lão Chư ta thì không biết. Ta một lòng hướng về Phật môn, hướng về sư phụ. Nếu không, sao lão Chư ta lại mắc bẫy? Mấy tên kia đều muốn xem trò cười của Đường Tăng. Chỉ có lão Chư ta phải thay sư phụ nước đục này. Sau này, Phật môn nhất định phải ghi nhận công lao của lão Chư ta. Mà thật ra, tâm tư nhỏ bé này của lão Chư lại được Đường Tăng ghi nhận. Không thấy sau khi lão Chư xung phong nhận việc, về sau Tôn Ngộ Không luôn muốn đuổi lão Chư ra khỏi đội ngũ thỉnh kinh, Đường Tăng lại một mực bảo vệ lão Chư sao? Xét cho cùng, Đường Tăng cũng không còn cách nào khác. Ông ta chỉ là phàm nhân, trong đội ngũ thỉnh kinh, có lẽ chỉ có ông ta không biết phía trước có những gì. Hơn nữa, trong cả đội ngũ, ông ta và lão Chư thực chất là bị cô lập. Trước mặt Từ Phương và Tôn Ngộ Không, ông ta nhiều nhất chỉ là một con thú cưng được bảo vệ. Còn Sa Tăng thì kiệm lời, chỉ có trước mặt lão Chư, ông ta mới thực sự giống một người dẫn đầu đội ngũ thỉnh kinh. Đương nhiên, đó đều là chuyện sau này. Bây giờ, bọn họ đã vào trang viên, Lệ Sơn lão mẫu biến thành một người đàn ông trung niên xinh đẹp, dẫn ra 4 cô gái, để Đường Tăng và những người khác lựa chọn. Không biết là cố ý hay vô tình, cô gái do Linh Cát biến thành đã đến bên cạnh Từ Phương. Từ Phương biết rõ cốt truyện, đang cầm chén trà nhấp trà, tiện thể chờ xem trò cười của lão Chư. Không ngờ, cô gái do Linh Cát biến thành lại đến bên cạnh cô. Đại sư sao không uống? Lẽ nào trà này không hợp ý đại sư? Linh Cát nói bằng giọng thay thế, thấy Từ Phương cầm chén trà nhưng không uống cạn, bê liền lên tiếng. Từ Phương cười lạnh, hay là ngươi uống thay ta? Ngay khi bọn họ vừa vào trang viên, Tôn Ngộ Không đã dùng hỏa nhãn kim tinh nhìn thấu thân phận thật sự của 5 cô gái. Từ Phương tự nhiên cũng nhìn ra, chỉ là cô không ngờ, lúc trước mình dùng Trảm Tiên Phi đao bem chớt Linh Cát, thậm chí còn chém cả nguyên thần của hắn, vậy mà Linh Cát lại có bí pháp khôi phục, hơn nữa còn khôi phục hoàn toàn như vậy. Nghe Từ Phương nói vậy, sắc mặt Linh Cát lập tức thay đổi. Sao có thể không hiểu mình đã bị Từ Phương nhìn thấu? Tuy nhiên, hắn hiểu ra có chút muộn. Dưới chén trà, quỷ sách quét qua, thân thể vừa mới khôi phục lại bị chém đứt. Lần này, Từ Phương không cho hắn bất kỳ cơ hội chạy trốn nào nữa, oán linh trên quỷ sách trực tiếp nuốt chửng nguyên thần của Linh Cát Bồ Tát. Linh Cát thấy vậy, Quan Âm lập tức biến sắc, cũng không màng duy trì thuật biến hình nữa, vươn tay ra định trấn áp Từ Phương. Bà ta và Linh Cát có giao tình mấy chục vạn năm, có thể nói, tiểu sư đệ này là chỗ dựa tinh thần của bà ta trong mấy chục vạn năm qua. Giờ đây, lại chớt triệt để dưới tay Từ Phương. Ta đã đợi ngươi từ lâu rồi. Từ Phương cười lạnh, vung tay lên, Định Hải Châu bay ra, một luồng sức mạnh khổng lồ ập về phía Quan Âm. Tiểu nhân, Quan Âm nghiến răng nghiến lợi. Đến lúc này, bà ta dường như không còn quan tâm đây có phải là con đường thỉnh kinh hay không, chỉ muốn bem chớt kẻ đã bem Linh Cát trước mặt. Ở đây náo nhiệt thật đấy. Tuy nhiên, đúng lúc này, một giọng nói lạnh lùng cùng với tiếng chó sủa đột nhiên vang lên. Gâu! Tiếng chó sủa vang lên, Hạo Thiên Khuyển gầm lên giận dữ. Một người đàn ông lạnh lùng tay cầm tam tiêm đao đột nhiên xuất hiện. Xem ra lời nói trước đó của ta, các ngươi không hề để tâm. Dương Tiễn vừa xuất hiện, Quan Âm lập tức cảm thấy sát khí ập đến. Dương Tiễn, ngươi đến đây làm gì? Bà ta dừng tay, còn Dương Tiễn thì nhìn Lệ Sơn lão mẫu, Văn Thù và Phổ Hiền bên cạnh, ánh mắt lạnh lẽo. 3 vị Bồ Tát lập tức cảm thấy toàn thân căng cứng, như bị một lực lượng khổng lồ áp chế, thân thể vỡ vụn, 3 đạo nguyên thần bay ra. Đây là lời cảnh cáo. Lúc này, Dương Tiễn mới nhìn Quan Âm, lạnh lùng nói, các ngươi cản trở người đi Tây Thiên thỉnh kinh, giờ lại còn công khai ra tay, chẳng lẽ lời nói của ta chỉ là gió thoảng qua trong tai các ngươi sao? Dương Tiễn nói năng đầy bá khí. Từ Phương lúc này đứng bên cạnh, nhìn cảnh tượng này, trong lòng suy nghĩ miên man. Dương Tiễn có thù với Quan Âm, hơn nữa mối thù này dường như không nhỏ, còn liên quan đến một số chuyện từ rất lâu trước đó. Chỉ là những chuyện này cô không rõ. Cô chỉ biết cốt truyện trong Tây Du Ký, còn những mối quan hệ phức tạp giữa các nhân vật thì cô không hiểu rõ. Tuy nhiên, những điều này tạm thời không liên quan đến cô.
Mà Dương Tiễn hiện tại xem ra cũng tỏ ra khá thiện chí với cô. Cứ xem Quan Âm và hắn giải quyết thế nào đã. Thế nhưng, điều khiến Từ Phương bất ngờ là, sau khi nghe Dương Tiễn nói, Quan Âm lại hít sâu một hơi, cố gắng kìm nén cơn giận trong lòng, rồi bỏ đi. Bà ta vậy mà không truy cứu nữa. Một cuộc thử thách lòng người, tổn thất 4 vị Bồ Tát, Quan Âm là nhân vật đại diện của Phật môn, vậy mà không có bất kỳ phản ứng nào. Điều này có phải nghĩa là chuyện của Quan Âm có mâu thuẫn với Phật môn? Từ Phương chợt nghĩ đến, năm đó ở Vu Lan Bồn hội, tọa kỵ và yêu quái dưới trướng các vị Bồ Tát, Phật Đà của Phật môn đều phản bội Linh Sơn. Mà Quan Âm không những không ngăn cản, ngược lại còn giải tán những người đến tham dự. Quan Âm rốt cuộc đóng vai trò gì trong Phật môn? Lần này lại phải cảm ơn ngươi rồi. Chớp mắt, Quan Âm đã rời đi. Dù thế nào, Từ Phương cũng phải cảm ơn Dương Tiễn. Tuy không có Dương Tiễn xuất hiện, cô cũng có thể ứng phó, nhưng chuyện này xét về một khía cạnh nào đó, cô cũng coi như nợ Dương Tiễn một ân tình. Không cần khách sáo, chuyện này không liên quan đến ngươi, ta chỉ làm việc ta nên làm. Dương Tiễn nói đến đây, sắc mặt có chút do dự, sau đó vỗ vai Từ Phương, nhỏ giọng nói, chuyện ta nói với ngươi trước đó, chắc ngươi đã có quyết định rồi. Nếu rảnh rỗi, đến Hoa Sơn một chuyến đi. Từ Phương trong lòng chợt trùng xuống. Thật ra từ sau lần gặp Dương Tiễn trước, đến giờ cô vẫn chưa thật sự suy nghĩ về chuyện của Dương Tiễn. Tuy nhiên, Dương Tiễn đã lên tiếng, cô nhất định phải đồng ý. Chân Quân yên tâm, nếu có thời gian, ta sẽ đến Hoa Sơn gặp huynh. Từ Phương gật đầu, hít sâu một hơi, nói, tuy nhiên, mấu chốt vẫn phải chờ sau này mới nói được. Dương Tiễn cũng không để tâm, bởi vì hắn hiểu nhiệm vụ hiện tại của Từ Phương. Hắn bảo cô đến Hoa Sơn, cũng chỉ vì lo lắng cho muội muội của mình. Nhị Lang Thần lạnh lùng mang theo Hạo Thiên Khuyển rời đi. Từ Phương và những người khác thu dọn một chút, tiếp tục lên đường Tây Thiên. Chặng tiếp theo chắc là Vạn Thọ Sơn, Ngũ Trang Quan rồi nhỉ. Đối với Ngũ Trang Quan, Từ Phương rất hứng thú. Không nói đến chuyện khác, chỉ riêng nhân sâm quả đã khiến Từ Phương thèm nhỏ dãi. Còn đối với Trấn Nguyên Tử, một vị đại lão lợi hại như vậy, Từ Phương cũng rất tò mò. Không biết rằng, trong lúc Từ Phương hứng thú với Ngũ Trang Quan, thì chủ nhân của Ngũ Trang Quan, Trấn Nguyên Tử, lại đang đau đầu. Nguyên nhân chính là do cây nhân sâm quả trong quan. Cây nhân sâm quả được mệnh danh là một trong 10 đại linh căn tiên thiên, hấp thụ tinh hoa của trời đất mà sinh ra, là một trong những linh căn nổi tiếng trong tam giới hiện nay. Cây này 3.000 năm mới nở hoa, 3.000 năm mới kết trái, thêm 3.000 năm nữa mới chín. Gần 1 vạn năm mới kết được 30 quả, khiến Trấn Nguyên Tử đau đầu chính là thứ này. Nguyên nhân tự nhiên cũng rất phức tạp. Ngay khi Từ Phương và những người khác trải qua muôn vàn khó khăn, sắp đến Ngũ Trang Quan, thì chủ nhân của Ngũ Trang Quan, Trấn Nguyên Tử, lại đang đau đầu. Nguyên nhân chính là do linh căn tiên thiên trong quan, cây nhân sâm quả. Cây nhân sâm quả này hấp thụ tinh hoa của trời đất mà sinh ra, là một trong những linh căn nổi tiếng trong thiên địa. Còn quả trên cây thì gần 1 vạn năm mới kết được 30 quả. Chúng ta hãy xem công dụng của nhân sâm quả, ngửi một cái có thể sống thêm 360 tuổi, ăn một quả có thể sống thêm 47.000 năm. So sánh với linh căn tiên thiên cùng loại là đào trên thiên đình, đào trên thiên đình có tổng cộng 3.600 cây. 1.200 cây đầu tiên, hoa nhỏ quả mỏng, 3.000 năm chín một lần, người ăn vào sẽ thành tiên, thân thể cường tráng. 1.200 cây ở giữa, hoa nhiều tầng, 6.000 năm chín một lần, người ăn vào sẽ trường sinh bất lão. 1.200 cây cuối cùng, vân tím kết hợp, 9.000 năm chín một lần, người ăn vào sẽ sống lâu như trời đất, cùng nhật nguyệt đồng hành. Mọi người đã thấy vấn đề chưa? Nhân sâm quả và đào có thời gian sinh trưởng tương đương, thậm chí phần lớn đào có thời gian sinh trưởng ngắn hơn nhân sâm quả rất nhiều. Nhưng công dụng lại khác nhau một trời một vực. Hơn nữa, đào có tới 3.600 cây, dù không nói đến công dụng, chỉ riêng sản lượng đã vượt xa nhân sâm quả rồi. Chỉ là, nhân sâm quả có ưu điểm duy nhất là hình dáng kỳ lạ, số lượng khan hiếm, khiến mọi người tò mò. Như vậy, vật hiếm thì quý, dù công dụng của nhân sâm quả không bằng đào, nhưng nó hiếm. Hơn nữa, những người có thể thành tiên thành Phật, ai mà không trường sinh bất lão. Điều khiến họ quan tâm chính là thân phận cao quý khi được ăn nhân sâm quả. Nghĩ mà xem, 1 vạn năm mới có 30 quả, nếu được ăn một quả, thân phận này phải cao quý đến mức nào. Và lại, 500 năm trước, Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung, khiến vườn đào bị tàn phá, rất nhiều tiên Phật không được ăn đào. Vì vậy, không ít người đã nhắm vào nhân sâm quả. Đương nhiên, nơi cây nhân sâm quả mọc không phải là bí mật, nhưng người dám chọc vào Trấn Nguyên Tử lại không nhiều. Dù sao hắn cũng là tiên thiên thánh linh, từ thời kỳ tam tộc đã là đại la kim tiên. Đến nay, tu vi càng không biết đã cao thâm đến mức nào. Vì vậy, được mệnh danh là địa tiên chi tổ, thực lực phi phàm. Trong tam giới hiện nay, thật ra người dám chọc vào Trấn Nguyên Tử chỉ có vài người. Đương nhiên, không có nghĩa là không có. Lục Thánh Thiên Địa, Phật môn, Đạo môn, cộng thêm những tiên Phật không được ăn đào vì đại náo thiên cung, cứ thế, người muốn có nhân sâm quả ngày càng nhiều. Trấn Nguyên Tử cuối cùng cũng sắp không chịu nổi áp lực. Cứ nghĩ mà xem, trong Tây Du Ký có nhắc đến, trong quan của Trấn Nguyên Tử có khoảng hơn 40 đệ tử.
Kết quả là Trấn Nguyên Tử còn phải chia 2 quả nhân sâm quả cho các đệ tử cùng ăn. Đây là khái niệm gì? Đường Đường là địa tiên chi tổ, sống cùng trời đất, quả trên cây do chính mình trồng, gần 1 vạn năm mới được ăn 2 quả, mà còn phải chia cho hơn 40 đệ tử cùng ăn. Vậy thì mặt mũi của địa tiên chi tổ biết để đâu? Vì vậy, từ sau khi thiên đình bị đại náo 500 năm trước, Trấn Nguyên Tử trong lòng đã có dự cảm không lành. Hắn đương nhiên cũng hiểu, nhân sâm quả của mình đã bị người ta nhắm vào. Vì vậy, trước mặt hắn chỉ có 3 lựa chọn. Thứ nhất, tiếp tục giấu cây nhân sâm quả của mình. Nhưng rõ ràng, trong tam giới, càng ngày càng nhiều người biết bí mật về cây nhân sâm quả. Muốn giấu giếm, hy vọng thật mong manh, lựa chọn này không khả thi. Thứ hai, đó là dâng cây nhân sâm quả ra, mọi người cùng chia sẻ. Nhưng làm vậy, chắc chắn sẽ đắc tội không ít người. Dù sao, tu vi của Trấn Nguyên Tử tuy cao, nhưng không phải vô địch tam giới. Kẻ có thể đánh bại ông ta không ít. Hơn nữa, người muốn chia sẻ nhân sâm quả quá nhiều. Cho người này, lại đắc tội người kia. Chẳng ai muốn chỉ nhận được nửa quả, thậm chí là 1/10 mấy quả. Vậy nên, lựa chọn thứ hai cũng không khả thi. Hai lựa chọn đầu đều không được, vậy chỉ còn lựa chọn thứ ba, hủy diệt cây nhân sâm quả. Cắn răng hủy đi, dù sao tu vi của mình cũng đủ, không dựa vào cây nhân sâm quả. Nhân sâm quả trước kia là biểu tượng thân phận địa vị, giờ lại thành củ khoai lang nóng phỏng tay. Chẳng đáng vì nó mà đắc tội với những đại lão kia. Đương nhiên, hủy diệt cây nhân sâm quả chỉ là quyết định của Trấn Nguyên Tử, ông ta tuyệt đối không thể tự tay làm việc này. Nếu không, sẽ đắc tội với tất cả mọi người, mà giờ dường như đã có cơ hội. Kế hoạch Phật pháp đông độ đã khởi động, nhóm 5 người đi Tây Thiên sắp đến Ngũ Trang Quan. Việc ông ta cần làm là bày chút mưu kế nhỏ, dựa vào tính tình đại náo thiên cung của Tôn Ngộ Không, mượn tay Tôn Hầu Tử hủy cây nhân sâm quả, việc nhỏ như con thỏ. Tôn Ngộ Không năm xưa từng đại náo thiên cung, trộm đào tiên, đã có tiền án. Hơn nữa, hiện tại hắn đang trên đường Phật pháp đông độ, có chỗ dựa vững chắc là Phật môn. Vậy nên, cái tội hủy hoại cây nhân sâm quả, Tôn Ngộ Không tuyệt đối gánh nổi. Quyết định xong, Trấn Nguyên Tử để lại 2 tiểu đồng Thanh Phong, Minh Nguyệt, rồi dẫn tất cả đệ tử còn lại đi nghe Nguyên Thủy Thiên Tôn giảng đạo tại Ngọc Hư Cung. Về việc tại sao lại để lại 2 tiểu đồng Thanh Phong, Minh Nguyệt, Trấn Nguyên Tử cũng đã suy nghĩ kỹ. Bởi vì ông ta hiểu rõ tính tình của các đệ tử dưới trướng. 2 tiểu đồng này tuy tu hành gần ngàn năm, nhưng thực lực không cao, lại nóng tính, thuộc kiểu người dễ nổi nóng. Lợi dụng 2 tiểu đồng này châm ngòi cho Tôn Ngộ Không là thích hợp nhất. Từ thời Hồng Hoang sơ khai sống đến giờ, chẳng có mấy ai là người đơn giản. Quả nhiên, Trấn Nguyên Tử vừa đi không lâu, nhóm 5 người đi Tây Thiên đã đến Ngũ Trang Quan. Giống như trong nguyên tắc, 2 tiểu đồng Thanh Phong, Minh Nguyệt làm theo lời dặn của Trấn Nguyên Tử, hái 2 quả nhân sâm quả chiêu đãi Đường Tăng. Đáng tiếc, Đường Tăng nhát gan, nào dám ăn nhân sâm quả. Vậy nên, đúng ý Thanh Phong, Minh Nguyệt, 2 người này cũng không hề đề cập đến việc cho Từ Phương và những người khác nếm thử, mà lén lút ăn luôn 2 quả nhân sâm quả. Còn Từ Phương, tuy đã biết nhân sâm quả của Ngũ Trang Quan, nhưng hắn không vạch trần. Đùa sao, thực lực của Trấn Nguyên Tử khó lường, hắn tạm thời không dám chọc vào vị đại lão này. Hơn nữa, dù có ý định trộm nhân sâm quả nếm thử, cũng phải để khỉ làm đầu. Dù sao, ngoài hắn ra, những người còn lại đều là người được Phật môn chọn lựa đi Tây Thiên, dù có chuyện gì xảy ra, cũng có Phật môn chống lưng, không đến lượt hắn ra mặt. Đến lúc đó, mọi người đều ăn nhân sâm quả, hắn cùng lắm chỉ là đồng phạm. Vì vậy, Từ Phương cố ý ám chỉ Chư Bát Giới đến nhà bếp tìm đồ ăn. Bởi vì Từ Phương biết, nhà bếp của Ngũ Trang Quan nằm ngay cạnh phòng của 2 tiểu đồng Thanh Phong, Minh Nguyệt. Quả nhiên, đúng như Từ Phương dự đoán, khi Chư Bát Giới lầm bầm đến nhà bếp tìm đồ ăn, đã lén nhìn thấy Thanh Phong, Minh Nguyệt mỗi người 1 quả nhân sâm quả. Sau đó, Chư Bát Giới tham ăn liền xúi giục Tôn Ngộ Không đi trộm nhân sâm quả. Một cái nồi đen bóng loáng được đội lên đầu Tôn Ngộ Không. Bị Chư Bát Giới xúi giục, Tôn Ngộ Không đương nhiên không biết đây là kế của Trấn Nguyên Tử. Vì vậy, hắn lén lấy kim cô bổng, chạy ra vườn sau trộm vài quả, gọi Từ Phương, Chư Bát Giới, Sa Tăng đến mỗi người 1 quả. Chư Bát Giới tham ăn 1 miếng xong lại lầm bầm muốn Tôn Ngộ Không đi trộm thêm. Lúc này, Tôn Ngộ Không lại tự nhiên thông suốt, nói với Chư Bát Giới rằng nhân sâm quả nhỏ, vạn năm mới kết được 30 quả. Cũng thật trùng hợp, hoặc nói là như đã được sắp đặt. Thanh Phong, Minh Nguyệt ở phòng bên cạnh nghe được những lời này, chạy đến bên cây nhân sâm quả, đếm số quả, quả nhiên thiếu mất mấy quả. Lúc này, Thanh Phong, Minh Nguyệt nổi giận. Họ được để lại ở Ngũ Trang Quan, Trấn Nguyên Tử đương nhiên không thể nói kế hoạch của mình cho họ biết, chỉ bảo họ canh giữ cây nhân sâm quả. Kết quả, sư phụ mới đi 1 lát, quả đã bị trộm. Vì vậy, 2 tiểu đồng lập tức chạy đến trước mặt Đường Tăng chất vấn. Đường Tăng cũng giật mình, vội vàng gọi Từ Phương, Tôn Ngộ Không và những người khác đến hỏi. Mọi người đã sớm thống nhất lời khai, chối bay chối biến. Thế là, kỹ năng bị động của Thanh Phong, Minh Nguyệt được kích hoạt. Một loạt lời nói bóng gió khiến Tôn Ngộ Không nổi cơn thịnh nộ, xuất hồn, chạy thẳng ra vườn, đẩy đổ cây nhân sâm quả. Thực tế, đến bước này, mục đích của Trấn Nguyên Tử đã đạt được. Tuy nhiên,
Vẫn còn một số việc cần phải làm, đó là phải để cả tam giới đều biết cây nhân sâm quả là do hầu tử đi Tây Thiên đẩy đổ. Như vậy mới có thể tránh được tai họa trong Ngũ Trang Quan. Nếu không, nếu chỉ đóng cửa lại để hầu tử đẩy đổ cây thì chẳng có ý nghĩa gì. Lúc này, sau khi cơn giận trong lòng Tôn Ngộ Không tiêu tan, lý trí dần chiếm ưu thế. Hắn đã nghe danh Trấn Nguyên Tử không ít lần, tự nhiên cũng biết người này không dễ chọc. Vừa rồi, trong cơn giận dữ đẩy đổ cây nhân sâm quả, sảng khoái thì sảng khoái thật, nhưng hậu quả phải nghĩ cách gánh chịu. Nếu không, Trấn Nguyên Tử nổi giận, hầu tử không chịu nổi. Ngay sau đó, Tôn Ngộ Không một mình đến Ngọc Hư Cung. Chuyện này hắn không nói với ai, kể cả Từ Phương, bởi vì hắn biết hậu quả của việc này quá lớn, Từ Phương tuyệt đối không gánh nổi. Thậm chí, nếu nói cho sư huynh biết, với tính tình của sư huynh, e rằng lại gây sự với Trấn Nguyên Tử. Tôn Ngộ Không không muốn để Từ Phương mạo hiểm, nên tự mình đến Ngọc Hư Cung. Đương nhiên, chút tâm tư này của hắn, Từ Phương hoàn toàn hiểu rõ, nhưng không can thiệp, bởi vì hắn biết Tôn Ngộ Không sẽ không gặp chuyện gì. Hơn nữa, chuyện này cũng phải để Tôn Ngộ Không ra mặt lôi Phật môn vào cuộc. Như vậy mới có thể đỡ được Trấn Nguyên Tử. Còn việc Tôn Ngộ Không lén lút bỏ đi một mình để giải quyết chuyện này, Từ Phương liền giả vờ như không biết. Trong nháy mắt, Tôn Ngộ Không đã bay đến Ngọc Hư Cung. Hiện tại hắn cũng rất bất đắc dĩ. Nóng này đẩy đổ cây nhân sâm quả của người ta, sau khi bình tĩnh lại thì phải suy nghĩ đối sách. Cây nhân sâm quả, Tôn Ngộ Không không có khả năng hồi sinh, vậy chỉ còn cách đi tìm Trấn Nguyên Tử. Hành vi này của Tôn Ngộ Không, logic rất dễ hiểu. Ví dụ, một người nào đó phạm tội, vậy chỉ còn 4 lựa chọn: 1. Ở lại chỗ cũ, chờ bị bắt. Làm vậy sẽ rất bị động, sống chết có số, giàu sang do trời, mọi thứ đều nằm trong tay người khác. 2. Bỏ trốn, chạy đến nơi khổ chủ không tìm được. 3. Tìm chỗ dựa, vận động quan hệ, chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa không. 4. Chịu tội. Với tính tình của Tôn Ngộ Không, bảo hắn ở lại chờ chết, chắc chắn không thể. Mà bảo hắn bỏ trốn, cơ bản cũng không khả thi. Bởi vì với thực lực của Trấn Nguyên Tử, trừ khi Tôn Ngộ Không chạy đến Phương Thốn Sơn tìm sư phụ che chở. Nhưng dù có tìm được tổ sư Bồ Đề che chở, tổ sư Bồ Đề cũng chưa chắc sẽ bảo vệ hắn. Dù sao, mặt mũi của Trấn Nguyên Tử cũng ở đó. Hơn nữa, cây nhân sâm quả liên quan đến các đại lão trong tam giới, Tôn Ngộ Không cũng không muốn để sư phụ giúp mình dàn xếp chuyện này. Vậy Tôn Ngộ Không chỉ còn hai cách: tìm chỗ dựa vận động, hoặc chịu tội. Hiện tại hắn đã bước lên con đường Tây Thiên, mà nguyên nhân đi Tây Thiên cũng là Phật môn, nên hắn cảm thấy cần phải lôi Phật môn vào cuộc. Vì vậy, hắn đến Ngọc Hư Cung. Trấn Nguyên Tử liệu sự như thần. Khi thấy Tôn Ngộ Không đến Ngọc Hư Cung, tự nhiên hiểu rõ mục đích của mình đã đạt được, trong lòng mừng rỡ. Hầu tử này quả nhiên lực, 3 lần 5 lượt, thật sự đã đẩy đổ cây nhân sâm quả của ta. Tôn Ngộ Không cũng rất thẳng thắn, gặp Trấn Nguyên Tử liền chắp tay tạ tội, sau đó tìm Trấn Nguyên Tử đưa ra giải pháp. Đại khái là: Trấn Nguyên đại tiên à, ngài xem ta vô ý đẩy đổ cây nhân sâm quả trong quan của ngài xem giải quyết thế nào? Có cần ta gọi ông chủ chỗ dựa của ta đến xin lỗi, bồi thường không? Trấn Nguyên Tử tự nhiên cũng hiểu ý của Tôn Ngộ Không. Trong lòng tuy cảm kích, nhưng sẽ không biểu hiện ra ngoài. Bởi vì Phật môn dù sao cũng có 2 vị thánh nhân tọa chấn, ông ta không dám đắc tội với Phật môn. Vì vậy, những gì Tôn Ngộ Không nói, để Phật môn đến xin lỗi bồi thường, ông ta tự nhiên sẽ không chấp nhận. Ông ta muốn một kết quả khác. Ngay sau đó, Trấn Nguyên Tử dọa Tôn Ngộ Không một trận, rồi kéo Tôn Ngộ Không ra một bên, dặn dò kỹ càng. Tôn Ngộ Không cũng không ngốc, lập tức hiểu ý của Trấn Nguyên Tử, vỗ ngực cam đoan hoàn thành nhiệm vụ, một cái lộn xuống trần gian. Tôn Ngộ Không trở về Ngũ Trang Quan, tìm vài con bọ ngủ, đánh ngất Thanh Phong, Minh Nguyệt, rồi gọi Từ Phương, Đường Tăng và những người khác cùng nhau lên đường trong đêm tối. Lúc này, Từ Phương tự nhiên cũng rất rõ ràng, lần này chắc chắn sẽ bị Trấn Nguyên Tử chặn lại. Đã nghe nói thực lực của Trấn Nguyên Tử rất mạnh, chỉ là hắn xuyên không nhiều năm như vậy vẫn chưa được chứng kiến. Giờ gặp được cao thủ như vậy, hắn tự nhiên cũng muốn thử thủ đoạn của Trấn Nguyên Tử. Đương nhiên, không phải hắn không biết trời cao đất dày, hắn cũng biết mình rất có thể không phải đối thủ của Trấn Nguyên Tử. Nhưng đã bước lên con đường tu hành, muốn tăng cường thực lực thì phải so tài với người có tu vi cao hơn mình. Hơn nữa, Trấn Nguyên Tử chắc chắn không thể ra tay bem chớt nhóm người đi Tây Thiên. Cơ hội như vậy không nhiều, hắn phải nắm bắt. Trong nhóm người, Từ Phương là người ung dung nhất, đi đường không nhanh không chậm. Đường Tăng, Chư Bát Giới và Sa Tăng đều vô cùng căng thẳng, sợ bị bắt, vội vàng cúi đầu đi đường. Còn Tôn Ngộ Không thì nhìn đông ngó tây, như đang đi dạo. Hắn đang chờ Trấn Nguyên Tử xuất hiện. Quả nhiên, không lâu sau, Trấn Nguyên Tử đến. Nhóm người đi Tây Thiên chưa nói được mấy câu với ông ta, Trấn Nguyên Tử liền ra tay. Một cái tụ lý càn khôn, trực tiếp thu Tôn Ngộ Không vào trong tay áo. Đến lượt Từ Phương, lại xảy ra sự cố. Từ Phương trực tiếp dốc toàn lực, pháp tắc sát lục toàn khai, quỷ sướng vung ra, ầm một tiếng đón lấy tay áo của Trấn Nguyên Tử. Một tiếng vang, Trấn Nguyên Tử vốn đang diễn kịch không ngờ rằng Tôn Ngộ Không lại không thống nhất nội bộ nhóm người đi Tây Thiên, bị Từ Phương một đao chém rách tay áo. Là ai?
Lúc này, Đường Tăng đang cưỡi ngựa giật mình, ngã xuống ngựa, trốn sau lưng Từ Phương. Ta đã nói hầu tử kia quá không nghe lời dạy bảo, nhiều lần gây họa, giờ thì hay rồi. Tuy nhiên, Đường Tăng chưa nói hết câu, Từ Phương quay đầu trừng mắt nhìn Đường Tăng, khiến nửa câu oán trách của Đường Tăng bị nuốt ngược trở lại. Trấn Nguyên đại tiên, Từ Phương bước lên, chắp tay nói, đẩy đổ cây linh căn trong quan của ngài là lỗi lầm chung của chúng ta, tội lỗi tự gánh, chúng ta sẽ không trốn tránh. Không biết đại tiên muốn giải quyết việc này thế nào? Lúc gây án thì tùy tiện làm, giờ còn dám để đệ tử trong quan ta chạy trốn, há chỉ một câu nhẹ nhàng là có thể bỏ qua sao? Trấn Nguyên Tử hừ lạnh. Tuy khác với kịch bản đã định với Tôn Ngộ Không, nhưng Trấn Nguyên Tử thực lực thâm hậu, cũng không sợ. Đại tiên hiểu lầm rồi, Từ Phương lắc đầu, nói, cây nhân sâm quả đã bị đẩy đổ, giờ chúng ta cũng nguyện chuộc tội, nguyện ý giải quyết việc này. Chi bằng ta đến Linh Sơn một chuyến, tìm Như Lai Phật Tổ đến tạ tội thì sao? Dù sao Phật môn cũng là con dao, không dùng thì phí. Nào ngờ, trong lòng Trấn Nguyên Tử lại thầm mắng, ngươi, Từ Phương, dám đến Tây Thiên, không sợ Như Lai trực tiếp trấn áp ngươi sao? Tên này với hầu tử kia quả nhiên là sư huynh đệ, đều biết dùng Như Lai để áp người. Từ thần tướng, đừng tưởng thủ đoạn của ngươi có thể áp chế được ta. Dù là Như Lai Phật Tổ đích thân đến, cũng phải cho ta một lời giải thích. Còn bây giờ, các ngươi vẫn nên ngoan ngoãn theo ta về quan chịu phạt đi. Ý tứ là ông ta không muốn để Như Lai đến tạ tội. Ồ. Theo tiếng nói của Trấn Nguyên Tử vừa dứt, tay áo lại mở rộng, bao trùm lấy Từ Phương và những người khác. Lần ra tay trước, Trấn Nguyên Tử vốn tưởng rằng Tôn Ngộ Không đã xử lý xong nội bộ nhóm người đi Tây Thiên, nên không dùng hết sức, chỉ làm bộ làm tịch. Nhưng giờ xem ra, Từ Phương này hình như là kẻ cứng đầu, trực tiếp một đao chém rách tay áo của ông ta, khiến ông ta hơi mất mặt. Vì vậy, lần ra tay thứ hai, tay áo bên phải dùng toàn lực. Từ Phương chỉ cảm thấy trước mắt tối sầm, căn bản không kịp phản ứng, đã bị thu vào trong tay áo cùng với Đường Tăng và những người khác. Chết tiệt, xem ra thực lực của Trấn Nguyên Tử còn cao hơn Như Lai một bậc. Trong tay áo, Từ Phương choáng váng, trong lòng lại suy nghĩ. Lúc trước hắn giao thủ với Như Lai, dù sao cũng chống đỡ được vài hiệp. Tuy Như Lai không ra tay hết sức, nhưng giờ Trấn Nguyên Tử ra tay hết sức, hắn lại không kịp phản ứng. Đây chính là thực lực chuẩn thánh sao? Trong nháy mắt, khát khao về thực lực dâng lên trong lòng Từ Phương. Nhưng chỉ trong chốc lát, trước mắt liền sáng tỏ. Từ Phương và những người khác bị ném ra khỏi tay áo. Tiếp đó, Trấn Nguyên Tử phẩy tay, 5 cây khốn long cọc trói chặt mọi người vào cọc. Kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, đăng nhập ngũ trang quan. Phần thưởng, thần thông tụ lý càn khôn, ngộ tính cộng 100. Vừa bị trói vào khốn long cọc, hệ thống đã lâu không vang lên trong đầu Từ Phương đột nhiên vang lên. Từ Phương sững người, lập tức hoàn hồn. Lý do tại sao trước đó khi đến ngũ trang quan không kích hoạt nhiệm vụ đăng nhập, chắc là vì Trấn Nguyên Tử không có ở đó. Giờ Trấn Nguyên Tử một tay áo đã đưa hắn đến đây, nhiệm vụ được kích hoạt. Lập tức đăng nhập, Từ Phương lập tức ra lệnh cho hệ thống. Thần thông tụ lý càn khôn này, hắn đã thèm nhỏ dãi từ lâu. Nếu không phải nhiệm vụ lần này, hắn thậm chí còn muốn tìm cách xin Trấn Nguyên Tử chỉ giáo, xem có thể học được hay không. Đinh, ngũ trang quan, đăng nhập thành công. Phần thưởng, thần thông tụ lý càn khôn, ngộ tính cộng 100. Theo tiếng hệ thống vang lên, trong linh đài của Từ Phương cũng xuất hiện thêm một thiên pháp quyết, chính là tụ lý càn khôn. Đây thực chất là lần đầu tiên hệ thống thưởng công pháp. Liệu có phải là điềm báo cho việc sau này cũng sẽ có phần thưởng loại này? Từ Phương không biết, nhưng hiện tại hắn tạm thời có thể học ngay, sau đó mượn việc hồi sinh cây nhân sâm quả để xin Trấn Nguyên Tử chỉ giáo. Đại tiên, đẩy đổ cây nhân sâm quả của ngài là lỗi của chúng ta nguyện chuộc tội, tại sao còn trói chúng ta ở đây? Từ Phương hơi dùng sức giãy khỏi khốn long cọc, nhìn Trấn Nguyên Tử nói cho cùng, chuyện này vẫn còn cơ hội xoay chuyển, phải không? Hừ, cây nhân sâm quả là linh căn tiên thiên, há là ngươi nói hồi sinh là có thể hồi sinh. Trấn Nguyên Tử mở miệng cười lạnh, tiểu tử ngông cuồng không biết trời cao đất dày, nếu không được chút, thật sự tưởng rằng không ai có thể bắt nạt sao? Lão đạo sĩ này, cây của ngươi là do lão Tôn đẩy đổ, liên quan gì đến bọn họ? Lão Tôn tự có cách cứu sống cây của ngươi. Tôn Ngộ Không bên kia thấy Từ Phương giãy khỏi khốn long cọc, liền cũng dùng sức giãy ra. Ha ha ha, thật là trò hề. Trấn Nguyên Tử ngửa mặt cười lớn, ánh mắt lạnh lùng nhìn chằm chằm Tôn Ngộ Không và Từ Phương, sau đó chậm rãi nói: "Ta biết hai ngươi là cao đồ của Phương Thốn Sơn, cũng biết hai ngươi hiện đang đi Tây Thiên thỉnh kinh, nhưng các ngươi không nên hủy hoại cây nhân sâm quả của ta. Hôm nay, dù Như Lai và Bồ Đề đích thân đến, cũng phải cho ta một lời giải thích." Lão đạo sĩ này nói gì vậy? Lão Tôn nói cứu cây của ngươi, thì sẽ cứu cây của ngươi. Ngươi không nên trói sư huynh ta và lão hòa thượng kia. Tôn Ngộ Không làm theo kịch bản đã bàn bạc với Trấn Nguyên Tử, bắt đầu diễn. Còn Từ Phương lại hơi nhíu mày, lời nói của Trấn Nguyên Tử hình như có gì đó không đúng. Nhưng chưa kịp để Từ Phương nghĩ thông, Trấn Nguyên Tử lại cười lạnh nói: "Ta làm sao mà tha? Lão hòa thượng kia ở lại đây, lão Tôn đi tìm người giúp ngươi hồi sinh cây nhân sâm quả, thế nào?" Tôn Ngộ Không trông có vẻ tự tin, thực chất chỉ là đã bàn bạc đối sách với Trấn Nguyên Tử.
Trấn Nguyên Tử gật đầu, hừ nói, được, ta cho ngươi 3 ngày. Một mình Ngộ Không chung quy là không đủ sức, ta đi cùng hắn. Từ Phương thản nhiên nói. Trấn Nguyên Tử lại cười lạnh không thôi. Cây là do hầu tử này đẩy đổ, không liên quan đến ngươi. Ngoan ngoãn ở lại đây, ta sẽ không bạc đãi các ngươi. Nhưng 3 ngày sau, nếu hầu tử kia không thể cứu sống cây nhân sâm quả, các ngươi liền ở lại trong quan ta chuộc tội. Đại tiên, thật sự muốn cứu sống cây sao? Từ Phương mỉm cười nhạt, thêm một người thêm một sức lực. Hơn nữa, năm xưa ta ở Thiên Đình cũng quen biết không ít tiên bằng hữu, tổng cộng sẽ có người có cách cứu sống cây. Thật ra, lúc này Từ Phương có thể trực tiếp cứu sống cây nhân sâm quả, bởi vì lúc trước hắn đã xin Quan Âm 3 giọt tam quang thần thủy. Nhưng đoạn ngũ trang quan này dù sao cũng là chuyện của Phật môn, Từ Phương không định dùng đồ của mình để giúp Phật môn. Chuyện này nhất định phải để Quan Âm bỏ mấu. Không cần. Trấn Nguyên Tử phẩy tay áo, trực tiếp từ chối Từ Phương. Bởi vì ông ta không muốn để Từ Phương phá hỏng kế hoạch của mình và Tôn Ngộ Không. Vậy sao? Tuy nhiên, Từ Phương lại kiên quyết đối đầu. Theo hướng tay áo của Trấn Nguyên Tử vung tới, tụ lý càn khôn trực tiếp thi triển. Hô, thần thông thi triển, trời đất tối sầm. Tụ lý càn khôn. Nhìn Từ Phương thi triển thần thông, Trấn Nguyên Tử hơi sững sờ, sau đó trên mặt hiện lên vẻ kỳ quái. Tụ lý càn khôn này là thần thông độc môn của ông ta, chưa từng truyền thụ cho bất kỳ ai. Từ Phương này học được bằng cách nào? Đại tiên thi triển thần thông tụ lý càn khôn quả nhiên phi phàm, ta hơi có chút cảm ngộ, xin đại tiên chỉ giáo. Giọng nói nhàn nhạt của Từ Phương vang lên, tay áo đã đến trước mặt Trấn Nguyên Tử. Chỉ nhìn ta thi triển một lần thần thông, đã có thể lĩnh ngộ, có chút ý tứ. Với tu vi của Trấn Nguyên Tử, tụ lý càn khôn của Từ Phương tự nhiên không thể so sánh. Nhưng tư chất mà Từ Phương thể hiện lại khiến Trấn Nguyên Tử trong lòng chợt động. Chỉ nhìn người khác thi triển thần thông mà cũng có thể học được, Từ Phương này quả nhiên danh bất hư truyền. Tuy ẩn cư ở ngũ trang quan, nhưng Trấn Nguyên Tử cũng biết không ít về tình hình tam giới, đương nhiên biết những chiến tích hiển hách của Từ Phương mấy trăm năm qua. Nhưng trăm nghe không bằng một thấy, trước kia, khi nghe nói Từ Phương được người ta gọi là thiên tài tuyệt đỉnh, ông ta cũng chỉ cười trừ. Nhưng giờ, Từ Phương ngay trước mặt ông ta thể hiện tư chất như vậy, thật sự khiến ông ta kinh ngạc. Không bằng ta xem thử tụ lý càn khôn mà ngươi lĩnh ngộ được đến mức nào. Trấn Nguyên Tử thu lại vẻ khinh thường trong lòng, nghiêm túc đối đãi như đối với một hậu bối, sau đó tay áo bên phải đột nhiên vung ra. Xì, hai tay áo đột nhiên va chạm vào nhau. Xì, một tiếng, tay áo của Từ Phương bị xé rách. Tuy nhiên, dư ba không ngừng lan rộng, trực tiếp khuấy đảo không gian xung quanh. Từ Phương hừ một tiếng, chỉ cảm thấy lực phản chấn của tụ lý càn khôn này thật mạnh mẽ, ngũ tạng lục phủ trong cơ thể lúc này dường như đều bị dịch chuyển. Lão già kia đúng là nhận được một đồ đệ tốt. Ánh mắt Trấn Nguyên Tử lóe lên vẻ tán thưởng, nói: "Từ Phương, đi đi, ta đồng ý với ngươi. Đối với thiên tài, bất kỳ ai cũng sẽ nương tay. Nếu các ngươi thật sự có thể cứu sống cây nhân sâm quả này của ta sẽ truyền thụ cho ngươi thuật tu luyện tụ lý càn khôn." Trấn Nguyên Tử trầm ngâm một lát, lại nói với Từ Phương. Từ Phương gật đầu. Thực ra hắn không cần Trấn Nguyên Tử truyền thụ lại cho mình, bởi vì hệ thống thưởng chính là tụ lý càn khôn hoàn chỉnh. Lý do hắn thua là vì tu vi không bằng Trấn Nguyên Tử. Nhưng Trấn Nguyên Tử đã nói như vậy, Từ Phương cũng không thể từ chối, nếu không sẽ quá không hợp lý. Đã như vậy, đại tiên cứ chờ tin tức. Từ Phương chắp tay, sau đó quay đầu nhìn Tôn Ngộ Không, sư đệ, đi thôi. Trên mây, Tôn Ngộ Không nói, sư huynh, huynh đi đâu tìm cách cứu chữa cây nhân sâm quả? Đệ thì có dự định gì? Từ Phương không trả lời, ngược lại hỏi, còn đệ? Trấn Nguyên đại tiên được gọi là giao du rộng rãi, mà cây nhân sâm quả lại là linh căn tiên thiên, phương pháp cứu chữa thông thường chắc chắn không được. Không sao, năm xưa lão Tôn ở Thiên Đình quen biết không ít thần tiên, không bằng tìm khắp Tam Sơn ngũ nhạc, xin chỉ giáo các tiên hữu. Tôn Ngộ Không gãi đầu, dường như căn bản không coi việc hồi sinh cây nhân sâm quả là chuyện quan trọng. Bởi vì theo như Từ Phương hiểu về Tôn Ngộ Không, trên đường đi Tây Thiên gặp chuyện, phản ứng đầu tiên của Tôn Ngộ Không là cầu cứu Quan Âm. Nhưng giờ, hắn lại chỉ nghĩ đến hải ngoại Tiên Sơn, Tam Sơn ngũ nhạc để tìm người. Những người đó tu vi không cao, thực lực không mạnh, đi cầu xin có ích gì? Hầu tử này có vấn đề. Từ Phương cảm thấy mình cần phải nói chuyện với hầu tử. Nếu không, lâu dần, bí mật mà hai bên che giấu sẽ ngày càng nhiều, thậm chí một số chuyện không quan trọng cũng không thể nói chuyện nhẹ nhàng, quan hệ của hai người chắc chắn sẽ ngày càng xa cách. Ngộ Không, để có chuyện gì với Trấn Nguyên đại tiên sao? Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không, chậm rãi nói, trước đó, khi Trấn Nguyên Tử chưa trở về, ta đã thấy đệ có chút khác thường. Nguyên thần của đệ hình như đã xuất khiếu một khoảng thời gian, đệ đi đâu vậy? Nhìn vẻ mặt nghiêm túc của Từ Phương, Tôn Ngộ Không có vẻ khó xử, nói, sư huynh, chuyện này lão Tôn không biết có nên nói với huynh hay không. Chúng ta từ Phương Thốn Sơn bái sư học nghệ, đã vô cùng thân thiết, có gì không thể nói. Từ Phương nói, đương nhiên, đệ có bí mật của đệ, ta cũng có bí mật của ta. Bí mật liên quan đến bản thân ta không muốn biết. Nhưng một số chuyện trên đường đi Tây Thiên, chúng ta sư huynh đệ phải thống nhất lời khai. Nếu không,
đối với cả hai chúng ta đều không có lợi. Nghe vậy, Tôn Ngộ Không cuối cùng cũng gật đầu, nhỏ giọng nói, thực ra cũng không có gì to tát. Ta trước đó đã đến Ngọc Hư Cung một chuyến. Lão đạo sĩ Trấn Nguyên Tử kia bảo ta diễn một vở kịch với hắn, thì hắn sẽ bỏ qua chuyện lão Tôn đẩy đổ cây nhân sâm quả. Nói xong, Tôn Ngộ Không kể lại chuyện mình âm mưu với Trấn Nguyên Tử cho Từ Phương nghe. Dù sao cũng không phải chuyện gì to tát, sư huynh chắc chắn sẽ không nói ra ngoài. Nghe xong Tôn Ngộ Không kể lại, Từ Phương mới hiểu được thâm ý của Trấn Nguyên Tử. Lão già này tâm tư thật sâu sắc. Từ Phương thở dài, nhưng như vậy, chuyện đẩy đổ cây nhân sâm quả chắc chắn sẽ đổ lên người đệ, cái nồi đen này đệ vĩnh viễn không gỡ bỏ được. Không sao, lão Tôn không quan tâm. Tôn Ngộ Không lắc đầu, nói, nhưng chuyện này sư huynh vẫn nên giả vờ như không biết. Hoặc huynh cũng có thể cùng lão Tôn tuyên truyền chuyện cây nhân sâm quả bị đẩy đổ ra tam giới. Như vậy, lão đạo sĩ Trấn Nguyên Tử kia có thể sự ngoại. Từ Phương trầm ngâm một lát, gật đầu. Cũng được, sư huynh đệ hai người thống nhất lời khai. Sau đó, cũng không đến Nam Hải tìm Quan Âm, mà trực tiếp đi về phía Tam Tiên Đảo hải ngoại. Trên Tam Tiên Đảo có không ít tán tiên, năm xưa Tôn Ngộ Không từng quen biết không ít thần tiên ở đây. Từ miệng bọn họ tuyên truyền chuyện này ra cũng thích hợp. Tuy nhiên, ngay khi hai người vừa mới bay được 3.000 dặm, một luồng huyết khí bốc lên trời. Hửm, Từ Phương và Tôn Ngộ Không nhìn nhau, lập tức nhìn xuống trần gian. Không biết yêu ma phương nào lại tu luyện, luồng huyết khí này trông có vẻ khá mạnh mẽ. Sư huynh, bên dưới không ổn. Tôn Ngộ Không có hỏa nhãn kim tinh, vừa mở mắt liền nhìn thấy cảnh tượng bên dưới. Từ Phương nhìn theo ánh mắt của hắn, lập tức cũng hít sâu một hơi. Bên dưới là một cảnh tượng như luyện ngục. Đây là một đường. Trong đường, một con yêu quái toàn thân bao phủ vảy đỏ tươi đang cúi đầu gặm nhấm. Mà trong và ngoài đường là vô số mảnh vỡ, máu chảy thành sông. Nhìn kỹ thứ mà yêu quái đang gặm nhấm trong miệng, lửa giận trong lòng Từ Phương bùng lên. Đó rõ ràng là một đứa trẻ sơ sinh vừa tròn 1 tuổi. Mà bên cạnh yêu quái này, còn có một bé gái khoảng 2-3 tuổi, lúc này đang run rẩy nhìn chằm chằm vào yêu quái, đôi mắt kinh hoàng mở to, sợ đến mức không nói nên lời. Từ Phương không nhịn được nữa. Đối với việc yêu quái ăn thịt người, hắn thực ra không quá phản cảm, bởi vì vật cạnh tranh thiên trạch, tự nhiên thiên đạo, người ăn thú dữ, yêu quái ăn thịt người, điều này miễn cưỡng coi là bình thường. Nhưng hắn không chịu nổi việc yêu quái ăn thịt trẻ con. Hơn nữa, bản thân hắn là con người, giờ gặp yêu quái ăn thịt người, dù thế nào cũng phải ra tay. Yêu quái ăn thịt người, Từ Phương sẽ không quá phản cảm, chỉ đứng trên lập trường của con người mà tiêu diệt yêu quái ăn thịt người. Nhưng có một điều mà Từ Phương dù thế nào cũng không thể nhịn được, đó là trẻ con. Trẻ con linh đài trong sáng nhất, nếu yêu quái ăn thịt người, có lẽ còn có thể biện minh là vì tu luyện. Nhưng nếu ăn thịt trẻ con, thì chính là vì chân linh ẩn chứa trong linh đài của trẻ con. Chân linh là gì? Trẻ con sinh ra, nhất định mang theo một đạo chân linh. Theo thời gian trưởng thành, đạo chân linh này hoặc trở nên mạnh mẽ, hoặc trở nên yếu ớt. Những đứa trở nên mạnh mẽ thì thích hợp tu hành, còn những đứa trở nên yếu ớt thì trở thành người bình thường. Ăn thịt trẻ con là chuyện tổn hại công đức nhất, cũng là điều mà Từ Phương không thể chịu đựng nhất. Vì vậy, giờ nhìn thấy hành vi của con yêu quái phủ vảy đỏ trong đường này, Từ Phương không chút do dự, trực tiếp ra tay. Thậm chí, Từ Phương còn không dùng quỷ sướng, trực tiếp một quyền đánh trúng yêu quái. Mãi đến khi nguy hiểm cận kề, yêu quái mới phản ứng lại, vội vàng né tránh. Tuy nhiên, Từ Phương đã quyết tâm ra tay, sao có thể cho yêu quái này cơ hội sống sót. Pháp tắc sát lục trực tiếp mở ra, yêu quái trong nháy mắt liền không thể động đậy. Phụt, một tiếng vang, yêu quái trực tiếp bị Từ Phương đánh trúng đầu, vỡ đầu. Một đạo nguyên thần bay ra, muốn chạy về phía nam. Tuy nhiên, Từ Phương đã sớm chuẩn bị, trực tiếp một tay áo thu nguyên thần lại. Tuy nhiên, ngay khi Từ Phương thi triển tụ lý càn khôn, thu nguyên thần lại, muốn xem xét lai lịch của yêu quái này, thì pháp lực trong cơ thể đột nhiên dao động, sắp đột phá đến Đại La Kim Tiên hậu kỳ. Từ Phương nhíu mày, lập tức nhìn lên trời. Nếu không có gì bất ngờ, Đại La Kim Tiên hậu kỳ này sẽ phải trải qua lần lôi kiếp cuối cùng, tam tài ngũ kiếp. Nhìn những đám mây đen cuồn cuộn trên trời, sấm chớp lóe lên, Từ Phương không chút do dự, trực tiếp thu bé gái kia lại, tránh cho bé gái bị liên lụy bởi lôi kiếp của mình. Cũng may trong tụ lý càn khôn có không gian riêng, mọi thứ bên ngoài không thể ảnh hưởng, đây cũng là lý do hắn thu bé gái lại. Rắc, tia chớp lượn lờ, sấm sét lóe lên. Theo một tiếng nổ, tia sét đầu tiên lập tức giáng xuống. Sư huynh, huynh sắp đột phá rồi. Tất cả chỉ diễn ra trong nháy mắt, từ lúc Từ Phương ra tay bem chất yêu quái đến khi tia sét đầu tiên giáng xuống, Tôn Ngộ Không mới kịp phản ứng. Ngộ Không, hộ pháp, bảo vệ sinh linh trong phạm vi ngàn dặm. Sắc mặt Từ Phương bình tĩnh. Tôn Ngộ Không gật đầu, đột nhiên thi triển thần thông, ngăn cách sinh linh trong phạm vi ngàn dặm. Nhìn thấy hành động của Tôn Ngộ Không, Từ Phương mới yên tâm. Hắn không muốn lôi đình giáng xuống, bem hại người vô tội, sau đó những nghiệp lực này đều tính lên đầu mình. Tia sét đầu tiên giáng xuống mạnh mẽ. Khác với trước đó, lần độ kiếp đầu tiên của Từ Phương là lôi kiếp, lần thứ hai là lôi hỏa kiếp.
Giờ lần độ kiếp thứ ba này, quả nhiên như tổ sư Bồ Đề đã nói, lôi hỏa xen lẫn phong tài. Cũng may, Từ Phương trước đó đã tiêu diệt hết nghiệp lực tàn sát hàng triệu thiên binh, nên phong tài lôi hỏa kiếp lần thứ ba này uy lực không lớn. Theo tiếng sấm rền, Từ Phương lập tức cảm thấy cùng phong trong lôi kiếp hoàn toàn không thể phòng bị, chui vào chín khiếu, tàn phá trong linh đài. Nhưng may là uy lực không mạnh, dễ dàng bị Từ Phương hóa giải. Còn lôi kiếp, dường như vì quá dễ dàng bị Từ Phương hóa giải mà có chút tức giận, không chút dừng lại, tia sét thứ hai nhanh chóng giáng xuống. Chưa hết, không đợi Từ Phương kịp phản ứng, tia sét thứ ba giáng xuống, tia sét thứ tư giáng xuống. Liên tiếp 7 tia sét mang theo uy lực xé trời giáng xuống đỉnh đầu Từ Phương. Cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết lúc này được Từ Phương vận chuyển đến mức tối đa. Một đóa sen lửa 7 cánh từ trong đan điền xoay chuyển với tốc độ chóng mặt. Sấm sét ầm ầm giáng xuống, trực tiếp xé toạc lớp phòng ngự trên cơ thể Từ Phương, sau đó chui vào trong cơ thể Từ Phương, tàn phá thân thể hắn. Không được, tổng cộng 9 tia sét, trừ tia đầu tiên, 7 tia sét này đã cùng bạo như vậy, tia sét cuối cùng còn không biết có uy lực gì. Từ Phương chỉ cảm thấy toàn thân như muốn bị sét đánh tan nát, phải thực hiện bước đó rồi. Từ Phương hít sâu một hơi, không giống như lần độ kiếp đầu tiên, hòa mình vào sấm sét. Bởi vì hắn đã sớm có một dự định, luyện chế hóa thân. Đúng là hắn có thể lợi dụng thuộc tính lôi hỏa của mình để hấp thu sấm sét, còn thuộc tính phong độc mộc khó chống đỡ, rất khó gây tổn thương cho Từ Phương. Nhưng mãi đến bây giờ, lý do Từ Phương không làm như vậy là vì hắn đã sớm nghĩ ra cách lợi dụng lần lôi kiếp cuối cùng này. Đó chính là luyện chế một hóa thân bên ngoài cơ thể. Hóa thân bên ngoài cơ thể là một loại đại thần thông, nó khác với phân thân thuật. Ví dụ như phân thân thuật của Tôn Ngộ Không, nhổ một sợi lông khỉ có thể biến thành vô số phân thân. Nhưng thực lực của những phân thân này lại rất kém cỏi. Loại phân thân thuật này thuộc về pháp thuật, không tính là thần thông. Giờ Từ Phương muốn làm chính là dùng đại thần thông, luyện tia sét cuối cùng của lôi kiếp này thành hóa thân của mình. Thật là điên rồ. Đây cũng là một quyết định vô cùng khó khăn. Bởi vì tia sét cuối cùng của lôi kiếp này là mạnh mẽ nhất, cuồng bạo nhất. Muốn dung nạp nó vào trong cơ thể để ôn dưỡng, từ đó ngưng tụ thành hóa thân, không phải là chuyện đơn giản. Từ Phương cố gắng chịu đựng sự cuồng bạo của cuồng phong trong cơ thể, mở rộng thân thể, cưỡng ép tiếp nhận lực lượng lôi hỏa. Trong nháy mắt, ba thuộc tính lôi, hỏa, phong không ngừng cuồng bạo trong cơ thể Từ Phương. Sư huynh muốn ngưng tụ hóa thân bên ngoài cơ thể. Tôn Ngộ Không đứng bên cạnh nhìn mà há hốc mồm. Đại thần thông hóa thân bên ngoài cơ thể trong tam giới không phải là bí mật gì đặc biệt, nhưng người hiểu biết không nhiều. Tình cờ, Tôn Ngộ Không là một trong số những người hiểu biết về đại thần thông này. Cũng chính vì hiểu biết, hắn mới càng rõ ràng sự đáng sợ và khó khăn của đại thần thông này. Lúc này, toàn thân Từ Phương điện xà không ngừng cuồng bạo, dưới sự thiêu đốt của ngọn lửa, cuồng phong dường như muốn thổi hắn thành tro bụi. Pháp lực trong cơ thể theo sự điều động của Từ Phương, lúc này cũng vận chuyển điên cuồng. Đóa sen lửa 7 cánh trong đan điền lúc này cũng tỏa ra ánh sáng vô tận. Chỉ dựa vào lôi kiếp, e rằng không đủ để chống đỡ hóa thân hình thành, phải ban cho hóa thân một đạo công pháp tu hành, làm căn cơ. Từ Phương cắn răng, lập tức không chút do dự điều động đóa sen lửa trong cơ thể hướng về phía lôi kiếp đang cuồng bạo hội tụ. Hắn muốn dùng đóa sen lửa 7 cánh mà mình vất vả tu luyện làm cơ sở cho hóa thân. Mây đen trên trời vẫn chưa tan, bởi vì tia sét cuối cùng vẫn chưa giáng xuống. Từ Phương vừa điều khiển đóa sen lửa 7 cánh thôn phệ lôi kiếp đang cuồng bạo trong cơ thể, vừa chú ý đến sự biến hóa của mây đen trên trời. Không biết qua bao lâu, tia sét cuối cùng vẫn chưa giáng xuống. Thiên đạo không lẽ bị lỗi sao? Từ Phương trong lòng có chút sốt ruột. Vốn là 9 tia sét, giờ mới giáng xuống 8 tia. Mà tia sét đầu tiên vì đến quá nhanh, khiến Từ Phương không lợi dụng được. Nếu tia sét cuối cùng này cứ chậm chạp không giáng xuống, hóa thân của hắn sẽ không thể hình thành hoàn chỉnh. Dù có miễn cưỡng ngưng tụ, uy lực cũng sẽ giảm đi rất nhiều. Không biết qua bao lâu, tia sét cuối cùng trên trời vẫn chưa giáng xuống, mà trong cơ thể Từ Phương lại có biến hóa. 7 tia sét đang cùng bạo trong cơ thể hắn, lúc này lại đồng loạt hướng về phía đóa sen lửa 7 cánh trong đan điền hội tụ. Tiếp đó, đóa sen lửa lóe sáng, trực tiếp thôn phệ hoàn toàn 7 tia sét. Mà tia sét cuối cùng, lúc này cũng cuối cùng giáng xuống. Uy lực của tia sét cuối cùng này cũng bình thường, đánh vào thân thể Từ Phương, sau đó nhanh chóng hướng về phía đóa sen lửa hội tụ. Mà đóa sen lửa lúc này cũng có biến hóa không nhỏ, biến thành một đứa trẻ sơ sinh ngây thơ. Sau đó, đứa trẻ này trong nháy mắt như được tiếp thêm dưỡng chất, đột nhiên lớn lên, cuối cùng dần dần biến mất. Mà đứa trẻ trong đan điền của Từ Phương cũng đã dần dần trưởng thành một thanh niên. Không ngờ lại thuận lợi như vậy. Từ Phương có chút nghi hoặc, nhưng hắn thử cảm nhận hóa thân trong đan điền, có thể điều khiển như cánh tay của mình. Mà thực lực của hóa thân này lại còn vượt qua cả bản thể. Đây là một loại hóa thân khác. Nói chung, thực lực của hóa thân chỉ bằng khoảng một nửa bản thể, cao nhất cũng chỉ bằng 8 phần thực lực của bản thể. Tuy nhiên, Từ Phương lấy đóa sen lửa 7 cánh của mình làm cơ sở, lấy 8 tia lôi kiếp làm phụ, ngưng tụ ra hóa thân, thực lực lại còn vượt qua cả bản thể. Quả nhiên là thiên ý như đao. Từ Phương trong lòng đối với cảm ngộ về thiên đạo cũng nhiều thêm vài phần.
Thiên đạo sẽ không dồn người vào chỗ chết. Ví dụ như lần lôi kiếp thứ 3 này, tuyệt sử phùng sinh, nhân họa đắc phúc. Năm xưa, sau khi bản cổ đại thần khai thiên, vẫn còn một tia thiên cơ chạy thoát. Thiên đạo này dù giáng xuống lôi kiếp, cũng không thể hoàn toàn là đường chết. Chỉ cần lợi dụng tốt, dù là lôi kiếp của thiên đạo cũng có thể biến thành của mình. Nơi này là đường của một ngôi làng. Vì lý do Từ Phương độ kiếp, Tôn Ngộ Không đã bảo vệ sinh linh trong phạm vi ngàn dặm. Giờ Từ Phương độ kiếp xong, Tôn Ngộ Không tự nhiên cũng bỏ lớp bảo vệ. Sinh linh trong phạm vi ngàn dặm lúc này đều ngây người. Mây đen cuồn cuộn trên trời, từng tia sét giáng xuống, tất cả đều cho thấy sự nguy hiểm của nơi này. Tuy nhiên, bọn họ lại như không cảm nhận được gì. Còn đường bị sét đánh, lúc này đã hóa thành tro bụi vì lôi đình giáng xuống. Từ Phương hoạt động tay chân, sau đó mở tay áo, bởi vì hắn không quên trong tay áo còn có hai người đang chờ hắn xử lý. Nói là hai người, thực ra không chính xác lắm. Chính xác mà nói là một bé gái và một nguyên thần của yêu quái. Trước đó, Từ Phương một quyền đánh nát thân thể yêu quái, nguyên thần muốn chạy trốn thì bị Từ Phương một tay áo bắt lấy. Giờ Từ Phương trực tiếp dùng thuật siêu hồn, đã nắm rõ được ký ức của yêu quái. Thì ra là vậy. Dựa theo ký ức của yêu quái, Từ Phương biết được yêu quái này thực ra có chút lai lịch. Bản thể của nó là một con cá chép đỏ được nuôi trong hồ sen của Quan Âm ở Nam Hải. Lúc trước Quan Âm ra ngoài, cá chép tinh này liền như mèo ngửi thấy mùi tanh, chạy trốn khỏi Nam Hải, ở đây làm yêu. Đây chắc là con cá tinh ở Thông Thiên Hà rồi. Từ Phương trầm ngâm một lát. Cá tinh này đã nhân lúc Quan Âm không có ở đó mà rời khỏi Nam Hải, chắc hẳn con khỉ vàng ở Nam Hải kia cũng đã chạy thoát. Kiếp nạn trên đường Tây Thiên đều đã được sắp đặt. Nhưng cá tinh này giờ đã bị mình bem chết, sau này nhóm người đi Tây Thiên đến đây, kiếp nạn này phải bổ sung thế nào? Kệ nó, dù sao kiếp nạn trên đường Tây Thiên cũng không phải lần đầu tiên bị ta phá hoại. Từ Phương lắc đầu. Trước đó hắn đã phá hoại không ít kiếp nạn, dù sao cũng có Phật môn chống lưng, ai thích làm gì thì làm. Sư huynh, thế nào rồi? Tôn Ngộ Không đã nhảy đến bên cạnh Từ Phương, hỏi. Từ Phương gật đầu, mỉm cười nói, thành công rồi. Nhanh cho lão Tôn xem hóa thân của huynh. Tôn Ngộ Không có vẻ rất phấn khích. Dù sao hắn cũng biết luyện chế hóa thân bên ngoài cơ thể này khó khăn đến mức nào. Từ Phương gật đầu, tâm niệm vừa động, một bóng người xuất hiện. Vóc dáng, chiều cao, ngoại hình giống hệt Từ Phương, chỉ là thần sắc có vẻ lạnh lùng hơn. Mà Từ Phương nhìn hóa thân của mình, trong lòng có một cảm giác kỳ quái, như đang nhìn một người khác giống mình, nhưng mình lại đứng ở phía đối diện, có cảm giác như bị phân liệt nhân cách. Đây chính là hóa thân bên ngoài cơ thể. Tôn Ngộ Không nhìn hóa thân của Từ Phương với vẻ mặt ghen tị, miệng khen ngợi, lão Tôn không biết khi nào mới có thể ngưng tụ được một hóa thân như vậy. Giờ huynh cũng đã là Đại La Kim Tiên trung kỳ, đến hậu kỳ ắt sẽ phải trải qua lôi kiếp. Khi đó, huynh có thể tham khảo phương pháp của ta. Từ Phương không hề giấu giếm Tôn Ngộ Không. Trên thế gian này, hắn và Tôn Ngộ Không thân thiết nhất, tình như huynh đệ ruột thịt. Tôn Ngộ Không gật đầu lia lịa. Từ Phương lấy từ trong tay áo ra một bé gái đang hôn mê. Cũng phải thôi, dù sao cũng chỉ là đứa trẻ 3-4 tuổi, chứng kiến cảnh yêu quái ăn thịt người chắc chắn đã sợ hãi đến ngất xỉu, lại thêm chấn động từ tiếng gầm của Từ Phương, không ngất mới lạ. Từ Phương xem xét linh đài của bé gái, thấy chân linh chỉ ở mức bình thường. Suy nghĩ một chút, hắn truyền vào linh đài đứa trẻ một đạo pháp quyết tu hành. Gặp nhau chính là duyên phận, đứa trẻ được hắn cứu, coi như có chút tiên duyên, hắn cũng không ngại kết chút thiện quả. Tương lai tu luyện đến đâu là tùy vào tạo hóa của bé gái. Những người được Tôn Ngộ Không bảo vệ đã được thả ra. Ở một ngôi làng gần miếu thờ, dân làng tò mò nhìn về phía này. Khí chất tựa tiên nhân của Từ Phương cùng với cảnh tượng kiếp vừa rồi khiến dân làng kính sợ, bái lạy gọi hắn là tiên nhân. Từ Phương không nói nhiều, đặt bé gái xuống đất, dặn dò một câu rồi cùng Tôn Ngộ Không bay lên mây. Yêu ma nơi đây đã bị trừ khử, về sau có thể tự an cư lạc nghiệp. Đáng tiếc hai đứa trẻ, ta đến muộn một bước, chỉ cứu được một. Cứu được một đã là tốt lắm rồi. Dân làng chất phác, vô cùng cảm kích Từ Phương. Từ nay về sau, họ không cần phải cúng tế trẻ em cho yêu ma nữa. Sau khi Từ Phương rời đi, dân làng thậm chí còn tự xây cho hắn một miếu thờ, dựng tự uy nghiêm, ngày ngày thắp hương, 5 năm cúng bái, coi như một chút công đức nhỏ. Từ Phương và Tôn Ngộ Không bay về phía hải ngoại Tiên Sơn, định rêu rao chuyện cây nhân sâm của Trấn Nguyên Tử bị đẩy đổ. Nhưng mới bay được vài trăm dặm, phía trước mây lành cuồn cuộn, đài sen nở rộ, Quan Âm Bồ Tát hiện ra. Sự xuất hiện đột ngột của Quan Âm khiến Từ Phương và Tôn Ngộ Không đều ngẩn người. Theo lẽ thường, chẳng phải Tôn Ngộ Không phải đến hải ngoại Tiên Sơn dạo một vòng rồi mới loan tin cây nhân sâm bị đổ sao? Tại sao Quan Âm lại đột ngột xuất hiện? Ta biết các ngươi sẽ đến Vạn Thọ Sơn gặp nạn. Khuôn mặt Quan Âm không chút biểu cảm, không rõ ông có biết con cá chép của mình đã bị Từ Phương bem chết hay không. Cùng ta về Quan Âm tự. Tôn Ngộ Không và Từ Phương nhìn nhau, nhưng không có lý do gì để từ chối. Dù sao Quan Âm Bồ Tát cũng đã đích thân đến giúp đỡ, không thể từ chối được. Ba người cùng nhau bay về Vạn Thọ Sơn. Mọi người nhìn Quan Âm dưới một giọt nước cam lồ từ Tịnh Bình, chỉ trong chốc lát, cây nhân sâm đã được cứu sống.
Sắc mặt Trấn Nguyên Tử tối sầm lại, kế hoạch đổ bể rồi. Ban đầu định lợi dụng nhóm người đi Tây Thiên để phá hủy cây nhân sâm, nào ngờ Quan Âm lại có nước cam lồ, cứu sống cây. Giờ thì hay rồi, cây nhân sâm đã được cứu sống, sao nỡ không hái vài quả để chiêu đãi? Thật là sát muối vào vết thương. Trấn Nguyên Tử mặt mày ủ rũ hái vài quả nhân sâm chiêu đãi Quan Âm và nhóm người đi Tây Thiên, rồi cố gắng gượng cười tiễn năm thầy trò Đường Tăng. Còn chuyện chỉ điểm Từ Phương tu luyện pháp thuật tú lý càn khôn, ông cũng làm đúng lời hứa. Dù có hệ thống hỗ trợ, nhưng sau khi được Trấn Nguyên Tử giảng giải, Từ Phương cũng thu được rất nhiều lợi ích. Chia tay Trấn Nguyên Tử, mọi người lại tiếp tục lên đường Tây Thiên. Càng xa Vạn Thọ Sơn, thành trì của loài người càng nhiều. Từ Phương lại đặt chân đến một nơi quen thuộc, Bạch Hổ Thành. Năm xưa, hắn từng xuống núi lịch lãm, ở Bạch Hổ Thành tiêu diệt cả gia đình Bạch Cốt Tinh, thậm chí còn đốt hết xác chết trong thành để tránh dịch bệnh lây lan. Sau nhiều năm, Bạch Hổ Thành lại dần có người sinh sống, thậm chí còn trở nên phồn hoa. Tuy nhiên, Từ Phương không định ở lại thành lâu. Qua khỏi Bạch Hổ Thành là một dãy núi hiểm trở, trùng trùng điệp điệp, uốn lượn quanh co. Trong núi có vô số hổ báo sói, thỏ rừng khắp nơi, chăn rắn thành đàn, quả là một nơi nguy hiểm. Trong môi trường âm u đáng sợ này, Đường Tăng lại trở nên gan dạ hơn. Có lẽ là do đã trải qua nhiều sóng gió trên đường đi lấy kinh, lại có Từ Phương và những người khác bảo vệ, ông không gặp nguy hiểm gì nên tính cách kiêu ngạo, bướng bỉnh lại trỗi dậy. Đang đi giữa sườn núi, Bạch Mã dừng lại. Đường Tăng lên tiếng, "Từ Phương, Ngộ Không, đi lâu vậy rồi, bụng ta đói meo rồi. Các ngươi xem thử tìm đâu hóa chút cơm chay mang về." Từ Phương và Tôn Ngộ Không bất giác đảo mắt. Nơi núi non hiểm trở này, kiếm đâu ra cơm chay cho ông? Đầu chọc, ngươi xem đây là nơi nào? Lão Tôn đi đâu hóa duyên cho ngươi? Tôn Ngộ Không bực bội nói. Đường Tăng nghe vậy, trong lòng khó chịu, lẩm bẩm, con khỉ này, năm xưa ở Lưỡng Giới Sơn bị Phật tổ nhốt dưới Ngũ Hành Sơn, không thể thoát ra được, là ta giúp ngươi thoát nạn. Giờ bảo ngươi đi hóa duyên chút cơm chay cũng không chịu. Tuy ông lẩm bẩm nhỏ, nhưng Tôn Ngộ Không sao có thể không nghe thấy. Nhưng hắn cũng không chấp nhặt với Đường Tăng, dù sao cũng biết ông chỉ là phàm nhân, không chịu được đói. Lão Tôn đi hóa duyên cho ngươi. Sư huynh, các ngươi ở đây bảo vệ ông ấy, lão Tôn đi một lát sẽ về. Tôn Ngộ Không thấy Từ Phương gật đầu, liền nhảy lên mây, biến mất. Ở nơi hoang vu hẻo lánh này, đương nhiên không thể hóa duyên được, nên Tôn Ngộ Không phải bay xa một chút. Từ Phương nhìn Đường Tăng, lại nhìn dãy núi xung quanh, trầm ngâm suy nghĩ. Năm xưa hắn từng bem Bạch Cốt Tinh ở Bạch Hổ Thành, thậm chí Bạch Cốt Tinh còn chưa kịp giải thích đã bị bem chết. Theo nguyên tắc Tây Du Ký, Bạch Cốt Tinh là một kiếp nạn trên đường đi Tây Thiên. Không biết Phật môn sẽ bù đắp kiếp nạn này như thế nào, đây là vấn đề Từ Phương vẫn luôn suy nghĩ, bởi vì nó liên quan đến hành động và kế hoạch sau này của hắn. Biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng. Dù sao hắn cũng đã phá hỏng không ít kế hoạch của Phật môn, ví dụ như vừa rồi còn bem chết con cá chép của Quan Âm. Một khi biết được Phật môn bù đắp những kiếp nạn này như thế nào, hắn sẽ nắm chắc phần thắng. Sau khi suy nghĩ một lúc, Từ Phương nói với Chư Bát Giới và Sa Tăng, hai người ở đây bảo vệ ông ấy, ta đi dò đường phía trước. Mục đích của hắn là tìm hiểu xem Phật môn đã sắp xếp gì trên Bạch Hổ lĩnh. Cũng là tài cao gan cũng lớn, nên không lo Đường Tăng gặp nguy hiểm gì. Chư Bát Giới và Sa Tăng gật đầu, Từ Phương liền đến Bạch Hổ lĩnh. Chỉ cần liếc mắt một cái, hắn đã thấy một hang động sâu hun hút, trong hang tỏa ra yêu khí nhàn nhạt. Cảm nhận được Từ Phương đến, những bộ xương trắng trong hang kêu lách cách, dường như muốn vây quanh hắn. Từ Phương không khách khí, đá bay bộ xương chắn trước mặt, rồi đi vào sâu trong hang. Trong cùng hang động có một chiếc ngai vàng màu trắng, trên đó có một bộ xương đang lơ lửng. Bộ xương trắng như ngọc, dường như cảm nhận được Từ Phương, liền chậm rãi đứng dậy, xương cốt kêu lách cách. Theo động tác của bộ xương, mấu thịt dần dần mọc ra giữa các khớp xương, chỉ trong chốc lát đã biến thành hình người. Một mỹ nhân tuyệt sắc, bộ xương biến thành yêu quái xinh đẹp đến mức nào. Da trắng như tuyết, lông mày thanh tú, đôi mắt long lanh như sao, dung nhan tựa trăng rằm, khí chất trời sinh, tiếng khóc như chim nhạn, giọng nói như chim oanh, tựa như hoa hải đường nở rộ, hoa mẫu đơn khoe sắc xuân. Dù Từ Phương không quá coi trọng sắc đẹp, nhưng cũng bị vẻ đẹp của yêu quái này làm cho kinh ngạc. Thật lòng mà nói, hắn đã gặp không ít mỹ nhân, Tam Thánh Mẫu Dương Tiễn, Tứ Công Chúa Đông Hải Ngao Thốn Tâm, Thất Tiên Nữ, Tiên Nhi, Tiểu Ly. Những người này đều xinh đẹp, mỗi người một vẻ, nhưng so với yêu quái trước mắt, đều kém hơn vài phần. Một yêu quái xinh đẹp, Từ Phương thầm khen, nhưng không hề lơ là cảnh giác. Nếu hắn đoán không nhầm, đây chắc chắn là hậu chiêu của Phật môn. Dù sao trước đó ở Bạch Hổ Thành, hắn đã bem Bạch Cốt Tinh rồi. Chỉ là không biết bộ xương biến thành mỹ nhân này rốt cuộc là ai. Khi Từ Phương nhìn thấy bộ xương biến thành mỹ nhân, yêu quái hiển nhiên cũng nhìn thấy hắn. Nhưng yêu quái này rõ ràng sững sờ một lúc. Nàng rất tự tin về nhan sắc của mình, nhưng nhìn biểu cảm của Từ Phương, lại cảm thấy có gì đó không đúng. Đàn ông bình thường nhìn thấy nàng, không ai không bị mê hoặc, nhưng người này chỉ sững sờ một chút, rồi đôi mắt sáng lại trở nên trong veo. Điều khiến yêu quái khó hiểu nhất là trong lòng nàng lại có một nỗi sợ hãi bản năng đối với người này.
Đây không phải là kết quả của việc bị áp chế về thực lực, mà là một bản năng. Nhưng nàng chắc chắn mình chưa từng gặp người này. Nỗi sợ hãi mà người này mang đến cho nàng rốt cuộc là từ đâu ra? Ngươi là ai? Sao dám xông vào động phủ của ta? Mau khai báo tên họ. Dù trong lòng kinh hãi, nhưng yêu quái không hề hoảng sợ. Yêu nghiệt này. Từ Phương không hề thương hoa tiếc ngọc, lạnh lùng nói, trong hang có nhiều xương trắng như vậy, e rằng đều là bá tánh bị ngươi sát hại. Tội ác chồng chất, hôm nay chính là ngày tận số của ngươi. Đến lúc này, hắn cơ bản có thể khẳng định yêu quái trước mắt chắc chắn là hậu chiêu của Phật môn. Nếu không, sao có thể ở Bạch Hổ Lĩnh, nơi đáng lẽ có bạch cốt tinh, lại xuất hiện một yêu quái xương trắng khác? Hơn nữa, trong hang quả thực có rất nhiều xương trắng, những xương này dính đầy yêu khí, đã có linh tính, nhưng suy cho cùng, vẫn là xương cốt của con người bị hại. Hả? Yêu quái ngẩn người, rõ ràng không ngờ Từ Phương lại động thủ ngay lập tức. Chưa kịp phản ứng, Từ Phương vung tay phải, một ngọn lửa bùng lên, bao trùm cả hang động, thiêu rụi những bộ xương nhỏ đang kêu lách cách. Sau đó, ngọn lửa cuồn cuộn lao về phía yêu quái trên ngai vàng. Yêu quái này chỉ có tu vi thiên tiên, sao có thể đỡ được? Nếu đối phó với người thường, tu vi thiên tiên có lẽ đủ rồi, nhưng trong mắt Từ Phương, hắt hơi một cái cũng có thể bem chết một yêu quái thiên tiên. Tuy nhiên, ngay khi yêu quái sắp bị thiêu rụi, Từ Phương đột nhiên nghe thấy một tiếng hét, "Sư huynh, mau dừng tay." Tiếng nói chưa dứt, kim cô bổng quét ngang qua, cuốn theo ngọn lửa của Từ Phương trở lại. "Sư huynh, không được bem nàng." Tôn Ngộ Không xuất hiện, trên vai một cây đào trĩu quả. "Ngộ Không, ngươi cuối cùng cũng ra rồi." Nhưng Từ Phương còn chưa kịp lên tiếng, yêu quái đã nhìn thấy Tôn Ngộ Không, đôi mắt đẹp mở to, chạy đến túm lấy tay Tôn Ngộ Không, kích động nói, "Ngươi đã ra rồi, sao không đến tìm ta? Lão Tôn cũng mới ra ngoài không lâu." "Tinh Tinh, nàng chịu khổ rồi." Tôn Ngộ Không nhìn thấy yêu quái, cũng nắm lấy tay nàng, xúc động nói, "Tinh Tinh, xin lỗi, Bạch Tinh Tinh." Lúc này, Từ Phương mới sững sờ. Hắn đột nhiên nhớ đến bộ phim Đại thoại Tây Du mà hắn đã xem trước khi xuyên không. Nhưng Đại thoại Tây Du dù sao cũng là phim chuyển thể, trong nguyên tắc không hề có tình tiết nào về Bạch Tinh Tinh. Chẳng lẽ con khỉ này đã lén lút động lòng mà hắn không biết? Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không và yêu quái tình trạng ý thiếp, bỗng cảm thấy hơi đau răng. "Ngộ Không, ta ra ngoài trước." Nhìn bộ dạng của Tôn Ngộ Không, hắn chắc chắn không thể bem yêu quái này được. Nhưng hắn lại tò mò về lai lịch của yêu quái này, chờ lát nữa hỏi Tôn Ngộ Không là được. Ở bên ngoài đợi cả bữa cơm, Tôn Ngộ Không mới từ trong hang đi ra. "Ngộ Không, rốt cuộc là chuyện gì? Nói ta nghe." Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không đang dắt tay yêu quái, nói. Tôn Ngộ Không gãi đầu, có chút ngượng ngùng. Yêu quái lại rất tự nhiên đi đến trước mặt Từ Phương, nói, "Tiểu muội Bạch Tinh Tinh bái kiến Từ sư huynh." Rõ ràng nàng có quan hệ với Tôn Ngộ Không, nếu không sẽ không gọi hắn là sư huynh. Nhưng yêu quái này tỏ ra thân thiện với hắn, vì nể mặt Tôn Ngộ Không, hắn cũng không thể nói lời khó nghe với nàng. "Rốt cuộc là chuyện gì? Nói nhanh lên." Tôn Ngộ Không gãi đầu, có chút ngượng ngùng, nắm tay Bạch Tinh Tinh, nói, "Chuyện này, kỳ thực là lúc lão Tôn bị nhốt dưới Ngũ Hành Sơn. 500 năm, hải biến thành ruộng dâu, thế sự xoay vần. Tề Thiên Đại Thánh bị nhốt dưới Ngũ Hành Sơn, ăn viên sắt, uống nước đồng, trải qua mưa gió sương tuyết, 500 năm chưa từng thay đổi. Một ngày nọ, dưới Ngũ Hành Sơn không biết từ đâu xuất hiện một yêu quái. Yêu quái này vốn là một đống xương trắng, tóc dài như thác nước, xương trắng như ngọc, tắm mình trong mưa xuân gió mát, hấp thụ tinh hoa nhật nguyệt, cuối cùng cũng có linh trí. Cũng chính trong một đêm trăng sáng gió mát, yêu quái này theo bản năng, không biết tại sao lại đến Ngũ Hành Sơn. Sau đó, nàng gặp được con khỉ tự xưng là Tề Thiên Đại Thánh. Hai người trò chuyện rất vui vẻ. Yêu quái này còn đi khắp nơi tìm hiểu, rồi say mê với khí phách đại náo thiên cung năm xưa của Tề Thiên Đại Thánh. Cũng chính từ lúc đó, trong đống xương trắng bỗng có trái tim đập. Từ khi sinh ra linh trí, nàng chỉ biết hấp thụ tinh hoa trời đất để tu luyện, cho đến khi gặp con khỉ tên là Tôn Ngộ Không. Trái tim nàng đập vì hắn, thậm chí có lúc khi hành động, xương cốt còn đau. Nàng đưa tay xoa, thì ra là đau ở tim. Dưới Ngũ Hành Sơn, thời gian trôi qua, thoáng chốc đã 100 năm. Khi nàng rời đi, nàng nghe thấy tiếng gọi của hắn, lão Tôn thoát nạn, nhất định sẽ đến tìm nàng. Mưa gió sương tuyết, thu đi xuân đến, trái tim đau nhói dường như cũng theo thời gian mà yên tĩnh lại. Nhưng khi nàng quay lại Ngũ Hành Sơn, nàng thấy con khỉ vẫn bị nhốt, còn nàng thì đã già, xương trắng sơ xác. Nàng chỉ là một yêu quái hấp thụ tinh hoa nhật nguyệt, không có cơ duyên tạo hóa, cũng không có pháp môn trường sinh, sao có thể chống lại sự bào mòn của thời gian. Tình trạng này kéo dài cho đến khi ánh sáng Phật phương Tây xuất hiện. Một vị tăng nhân thần bí đã tái tạo lại thân thể cho nàng và tặng nàng một viên kim đan. Nhưng khi nàng khôi phục dung nhan, vui mừng đến Ngũ Hành Sơn tìm con khỉ, thì lại phát hiện Ngũ Hành Sơn đã sụp đổ. Lúc này, niệm trong lòng dường như cũng sụp đổ theo Ngũ Hành Sơn. Nàng không tìm thấy Tôn Ngộ Không, chỉ có thể quay về Bạch Hổ Lĩnh yên tâm chờ đợi. Bởi vì nàng vẫn luôn nhớ câu nói năm xưa, lão Tôn thoát nạn, nhất định sẽ đến tìm nàng. Tuy nhiên, dù có kim đan,
nàng vẫn không có pháp môn trường sinh. May mắn thay, khi tặng kim đan, vị tăng nhân kia đã cho nàng một hy vọng. Đường Tam Tạng, thánh tăng của Đông Thổ Đại Đường, là người tốt 10 kiếp luân hồi của Phật môn. Nếu ăn được một miếng thịt của ông ta, sẽ được trường sinh bất lão. Nàng chỉ muốn chờ đợi vị anh hùng thế đó, phải nắm bắt cơ hội trường sinh này. Dù bị vị tăng nhân thần bí kia tính kế, nàng cũng không tiếc, bởi vì nàng chỉ muốn dùng diện mạo tốt nhất của mình để chờ đợi Tề Thiên Đại Thánh. Giờ con khỉ cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Tôn Ngộ Không nói nhỏ, hốc mắt đã đỏ hoe. Rõ ràng, vừa rồi Bạch Tinh Tinh đã kể hết mọi chuyện cho hắn nghe. Tinh Tinh, nàng khổ rồi. Cuối cùng, Tôn Ngộ Không đỏ hoe mắt, nước mắt lưng tròng. Bạch Tinh Tinh dịu dàng nắm tay Tôn Ngộ Không, nói gì vậy? Chúng ta đã gặp lại nhau, chắc chắn là duyên trời định, phải trân trọng. Giờ Thánh Tăng Đại Đường đã đến đây, nếu chúng ta ăn thịt Đường Tăng, sẽ được trường sinh. Đến lúc đó, chúng ta sẽ không bao giờ xa nhau nữa. Nghe vậy, Tôn Ngộ Không sững người, rồi nhìn sang Từ Phương. Lúc này, Từ Phương cơ bản đã hiểu chuyện gì đang xảy ra. Năm xưa hắn đã bem Bạch Cốt Tinh, còn Bạch Tinh Tinh trước mắt cũng là một Bạch Cốt Tinh, nhưng lại bị Phật môn cưỡng ép điểm hóa. Phật môn cho nàng một viên kim đan, nhưng không cho nàng công pháp tu luyện, khiến nàng phải tìm cách trường sinh để được ở bên Tôn Ngộ Không. Rõ ràng, ngay cả việc Bạch Tinh Tinh vô tình đến Ngũ Hành Sơn gặp Tôn Ngộ Không, có lẽ cũng là do Phật môn sắp đặt. Thật là tính kế Bạch Tinh Tinh. Giờ lão Tôn đã thoát khỏi Ngũ Hành Sơn, lên đường Tây Thiên, bảo vệ Đường Tăng đi Tây Trúc Thỉnh Kinh, không thể ăn thịt Đường Tăng được nữa. Tôn Ngộ Không nói, giọng trầm xuống. Rõ ràng trong lòng hắn tràn đầy áy náy. Dù sao Bạch Tinh Tinh vẫn luôn chờ đợi hắn, mà sau khi ra khỏi Ngũ Hành Sơn, hắn lại không đến tìm nàng. Hơn nữa, lý do Bạch Tinh Tinh muốn ăn thịt Đường Tăng cũng là vì muốn được ở bên hắn. Điều này sao có thể khiến Tôn Ngộ Không không cảm động? Bạch Tinh Tinh sững người, che miệng, nói, ngươi bảo vệ Đường Tăng đi Tây Thiên Thỉnh Kinh. Tôn Ngộ Không gật đầu, rồi chỉ vào Từ Phương, tiếp tục nói, sư huynh cũng cùng ta bảo vệ Đường Tăng. Nói đến đây, Tôn Ngộ Không gãi đầu, nhìn Từ Phương, dường như nghĩ đến điều gì đó, liền nói với Bạch Tinh Tinh, Tinh Tinh, nàng vào hang trước đi, ta nói chuyện với sư huynh một lát. Bạch Tinh Tinh gật đầu, nói, được, ta chờ ngươi. Rồi nàng đi đến trước mặt Từ Phương, nghiêm túc nói, Từ sư huynh, tiểu muội mạo muội cùng Ngộ Không gọi ngươi là sư huynh. Vừa rồi chỉ là hiểu lầm, sư huynh đừng để bụng. Nàng đang nói đến chuyện xung đột trong hang vừa rồi. Từ Phương đương nhiên sẽ không so đo chuyện này. Hơn nữa, Bạch Tinh Tinh hiện tại chỉ có tu vi thiên tiên, hắn cũng không cần phải so đo với nàng. Tôn Ngộ Không nhìn Bạch Tinh Tinh đi vào hang, rồi vung tay muốn đặt một kết giới, đề phòng lời nói của hai người bị kẻ khác nghe lén. Dù sao trên tam giới cũng có không ít người quan tâm đến hành trình Tây Thiên, không biết chừng nói câu nào lại bị người ta nghe thấy. Nhìn động tác của Tôn Ngộ Không, Từ Phương đột nhiên nảy ra ý định trêu chọc. Chỉ thấy hắn vung tay áo, một không gian xuất hiện, nhắm thẳng vào Tôn Ngộ Không, hút hắn vào trong. Đây là không gian tự hình thành trong tay áo sau khi hắn luyện thành tú lý càn khôn. Không gian này nằm ngoài tam giới, ngũ hành, mọi chuyện xảy ra bên trong, trừ khi chủ nhân không gian cho phép, nếu không sẽ không ai có thể dò xét được. Đây cũng chính là điều Từ Phương có được sau khi luyện thành tú lý càn khôn. Phải nói rằng Trấn Nguyên Tử quả thực là nhân tài, ngay cả loại công pháp nghịch chuyển tam giới ngũ hành này cũng có thể sáng tạo ra. Tôn Ngộ Không chỉ biết Từ Phương đã luyện thành tú lý càn khôn, nhưng không biết tú lý càn khôn lại có không gian riêng. Ngạc nhiên, chỉ cảm thấy một lực hút mạnh mẽ kéo đến. Sư huynh, đừng chống cự, ta đưa huynh vào không gian của ta chơi. Giọng nói của Từ Phương vừa dứt, tay áo xoay chuyển, hai người liền biến mất. Trong không gian càn khôn, Từ Phương và Tôn Ngộ Không đột nhiên xuất hiện. Nhìn không gian tối đen như mực này, Tôn Ngộ Không cảm thấy quen thuộc. Nơi này dường như hơi khác so với không gian của Trấn Nguyên Tử. Đương nhiên, Từ Phương gật đầu, giải thích, lúc Trấn Nguyên Tử đưa chúng ta vào không gian, là có ý định cho chúng ta chịu chút khổ sở, nên không gian của ông ta đương nhiên không ổn định. Nói xong, Từ Phương vung tay, một luồng sáng xuất hiện, không gian bỗng chốc sáng sủa. Trong không gian này, hắn là vô địch. Sư huynh, giờ ta dường như càng ngày càng kém xa huynh rồi. Sau khi chứng kiến không gian càn khôn của Từ Phương, Tôn Ngộ Không bỗng nhiên cảm thấy hơi chán nản. Ngay từ khi còn ở Phương Thốn Sơn, hắn đã biết vị sư huynh này của mình có tư chất hơn người. Vì vậy, khi tu luyện, Tôn Ngộ Không cũng đặc biệt chăm chỉ. Sau này, tu vi của hắn cuối cùng cũng đuổi kịp Từ Phương, trong lòng cũng có chút an ủi, cân bằng. Nhưng tiếc là, giờ nhìn thấy không gian pháp bảo của Từ Phương, Tôn Ngộ Không chợt hiểu, khoảng cách giữa mình và sư huynh rất lớn. Bởi vì tu vi chỉ là một khía cạnh, hắn chỉ tu luyện địa sát thất thập nhị biến và cân đầu vân, còn sư huynh thì sao? Hắn tu luyện đủ loại thần thông, quan trọng nhất là tu luyện nhiều thần thông như vậy, cảnh giới tu vi của sư huynh giờ lại vượt qua hắn. Lão Tôn phải cố gắng hơn nữa. Tôn Ngộ Không âm thầm quyết tâm. Từ Phương liền nói, không nói chuyện khác, huynh muốn nói gì với ta? Sư huynh, chuyện là thế này. Tôn Ngộ Không lấy lại tinh thần, kể lại những chuyện hắn biết được trong 500 năm bị nhốt dưới Ngũ Hành Sơn cho Từ Phương nghe.
Ngoài việc quen biết Bạch Tinh Tinh ở Ngũ Hành Sơn, Tôn Ngộ Không còn quen biết Lưu Bá Khâm. Lưu Bá Khâm là đồng tử bên cạnh Quan Âm, được giao nhiệm vụ chăm sóc Tôn Ngộ Không, đồng thời cũng nói cho Tôn Ngộ Không biết một số sự thật. Phật pháp Đông, Tây Thiên thỉnh kinh, những kiếp nạn trên đường đi Tây Thiên, Tôn Ngộ Không cơ bản đều nắm rõ. Vì vậy, hắn mới có thể luôn dẫn năm thầy trò Đường Tăng đi lòng vòng, luôn gặp phải kiếp nạn. Nhiệm vụ quan trọng nhất của Tôn Ngộ Không là dọn đường cho Phật môn, truyền bá Phật pháp. Đây là giao dịch giữa Phật môn và Tôn Ngộ Không. Phóng thích hắn khỏi Ngũ Hành Sơn, còn hắn thì ra sức giúp Phật môn trên đường đi Tây Thiên. Kiếp nạn ở Bạch Hổ Lĩnh, Tôn Ngộ Không đương nhiên cũng biết, chỉ là hắn không biết nhân vật chính của kiếp nạn này lại là Bạch Tinh Tinh. Nói cách khác, theo nhận thức ban đầu của Tôn Ngộ Không, hắn cần phải tiêu diệt yêu quái ở Bạch Hổ Lĩnh. Nhưng bây giờ yêu quái ở đây là Bạch Tinh Tinh, bảo Tôn Ngộ Không làm sao ra tay được. Sau khi hiểu rõ mối quan hệ này, niềm vui khi gặp lại Bạch Tinh Tinh của Tôn Ngộ Không đã bị thay thế bằng sự chán nản. Sư huynh, ta phải làm sao bây giờ? Vất vả lắm mới gặp được Tinh Tinh, lão Tôn phải làm sao? Dù thế nào cũng không thể bem nàng. Nói đến mức này, Từ Phương đương nhiên cũng hiểu tại sao Tôn Ngộ Không lại muốn tránh mặt Bạch Tinh Tinh khi nói những lời này. Rõ ràng Tôn Ngộ Không cũng muốn nhờ Từ Phương giúp đỡ, nghĩ cách giúp Bạch Tinh Tinh tránh được kiếp nạn này. Tôn Ngộ Không tìm Từ Phương nói rõ mọi chuyện, rõ ràng là muốn nhờ hắn giúp đỡ. Dù sao trong lòng Tôn Ngộ Không, Từ Phương mưu kế vô số, thủ đoạn cao minh, biết đâu lại có cách giúp Bạch Tinh Tinh tránh được. Huynh vội gì? Kiếp nạn. Từ Phương bình tĩnh nói. Chuyện này đối với Bạch Tinh Tinh mà nói quả thực khó như lên trời, nhưng đối với chúng ta thì có gì khó. Chúng ta vốn đã đối đầu với Phật môn, giờ lên đường Tây Thiên, huynh chỉ là muốn hoàn thành giao dịch với Phật môn, còn ta thì vì mục đích khác. Vì vậy, chúng ta không cần quan tâm đến mục đích thực sự của Phật môn. Số phận mà đám đầu chọc Phật môn định sẵn cho Bạch Tinh Tinh, chẳng phải là muốn nàng đi bắt Đường Tăng, rồi bị huynh đánh chết sao? Vậy thì đánh chết là được. Lời nói liên tiếp của Từ Phương khiến sắc mặt Tôn Ngộ Không càng lúc càng đen. Con khỉ này không hiểu lời nói đùa. Nhìn biểu cảm của Tôn Ngộ Không, Từ Phương không trêu chọc hắn nữa, trực tiếp nói, chúng ta đều biết biến hóa, lấy một tia nguyên thần của Bạch Tinh Tinh, rồi tìm một bộ xương khác, biến thành hình dạng của Bạch Tinh Tinh. Huynh điều khiển nàng ta đi bắt Đường Tăng, rồi tiện tay đánh chết là được. Được đấy. Đôi mắt Tôn Ngộ Không sáng lên, vỗ tay nói, ý kiến hay. Nói đến đây, Tôn Ngộ Không lại ngượng ngùng nhìn Từ Phương, ho khan một tiếng, nói, nhưng mà sư huynh, như vậy thì chỉ có thể tránh được kiếp nạn trước mắt, về sau phải làm sao? Về sau làm sao là sao? Từ Phương đương nhiên nói, kiếp nạn này qua đi, chúng ta cũng đi rồi, Phật môn còn quan tâm đến Bạch Tinh Tinh làm gì? Đèn nhà ai nấy dạng, cứ để nàng ta ở Bạch Hổ Lĩnh, hoặc để nàng ta đến Hoa Quả Sơn của huynh ẩn cư tu luyện là được. Có lý, vậy cứ làm như vậy. Tôn Ngộ Không gật đầu. Hai người bàn bạc xong kế hoạch, Tôn Ngộ Không liền bảo Từ Phương thả hắn ra khỏi không gian. Sau đó, hắn đi vào hang, nói chuyện này cho Bạch Tinh Tinh biết. Còn bên kia, Đường Tăng và những người khác đang chờ Tôn Ngộ Không và Từ Phương quay lại, đã sớm mong ngóng mỏi mòn. Dù sao trước khi Từ Phương và Tôn Ngộ Không rời đi, Đường Tăng đã đói đến mức kêu ầm ĩ rồi. Giờ họ đã đi lâu như vậy, Đường Tăng cảm thấy mình sắp đói là người, không biết họ đi đâu rồi. Đường Tăng và Chư Bát Giới đang lẩm bẩm thì thấy một người phụ nữ trẻ dáng người thướt tha đi đến từ con đường núi phía xa. Người phụ nữ này quốc sắc thiên hương, trông giống hệt Bạch Tinh Tinh. Chính là Tôn Ngộ Không lấy một tia nguyên thần của Bạch Tinh Tinh, sau đó nhập vào một bộ xương khác biến thành. Với tu vi Đại La Kim Tiên của Tôn Ngộ Không, trò bịp bợm nhỏ này đương nhiên dễ như trở bàn tay. Yêu quái này vốn do Tôn Ngộ Không điều khiển, nên khi yêu quái mê hoặc Đường Tăng, Tôn Ngộ Không lập tức xuất hiện, một gậy đánh nát nàng ta. Sau đó, dưới ánh mắt tức giận của Đường Tăng, Tôn Ngộ Không thổi một hơi, biến yêu quái thành một bộ xương. Tiếp đó, hắn lại lấy từ trong ngực ra một quả đào chín mọng, ném cho Đường Tăng và những người khác ăn cho đỡ đói. Cũng vì vậy, chuyện 3 lần đánh Bạch Cốt Tinh đương nhiên không còn nữa. Cuối cùng, Tôn Ngộ Không vẫn đưa Bạch Tinh Tinh đến Hoa Quả Sơn, sau đó liền dùng cân đầu vân quay lại, cùng Từ Phương và những người khác tiếp tục lên đường Tây Thiên. Thời gian thấm thoát trôi qua, hôm nay đến Hắc Tùng Lâm. Đường Tăng trên đường đi coi như đã nếm trải được chút ngọt ngào. Bởi vì ông biết, dù là hai đồ đệ Chư Bát Giới và Sa Tăng, hay hai hộ vệ Từ Phương và Tôn Ngộ Không, thái độ của họ đối với ông có thể không tốt lắm, nhưng sẽ không để ông bị đói. Cũng chính vì vậy, Đường Tăng đã hoàn toàn phát huy quyền lợi cuối cùng của mình, tính khí bướng bỉnh, tính vô cùng. Chỉ cần đến giờ ăn cơm, tính khí kiêu ngạo, bướng bỉnh lập tức bộc phát. 3 bữa một ngày, bất kể thời gian, địa điểm, đói là phải ăn, khát là phải uống, sẽ không để mình chịu chút nào trong chuyện này. Không phải vậy sao, nhóm người vừa đến Hắc Tùng Lâm, cơn đói của Đường Tăng lại bùng phát. Tôn Ngộ Không giờ chính là kẻ khổ mệnh chuyên đi hóa duyên. Sau khi dặn dò Chư Bát Giới và Sa Tăng bảo vệ Đường Tăng, hắn liền bay đi hóa duyên. Lúc này, Từ Phương lại thấy một luồng kim quang quen thuộc lóe lên ở phía xa. Trong lòng, Từ Phương bỏ lại Đường Tăng và những người khác, lóe lên một cái, thuộc hạ bái kiến đại nhân. Trong một khe núi,
Ngũ Khúc Tinh Quân quỳ một gối xuống đất, cung kính hành lễ với Từ Phương. Từ Phương phẩy tay, ra hiệu cho Ngũ Khúc Tinh Quân đứng dậy. Ngũ Khúc, ngươi không còn ở Đông Thắng Thần Châu nữa, đến đây làm gì? Chẳng lẽ Đông Thắng Thần Châu xảy ra chuyện? Trước đó, hắn để Ngũ Khúc Tinh Quân ở lại Đông Thắng Thần Châu dẫn thần sách doanh huấn luyện yêu tộc. Vừa rồi cảm ứng được Ngũ Khúc Tinh Quân đến gần đây, nên mới hiện thân gặp mặt. Không, không có. Giờ Đông Thắng Thần Châu đều là địa bàn của chúng ta rồi. Ngũ Khúc Tinh Quân vội vàng xua tay, nói, Côn Bằng tiền bối lại tìm được không ít cao thủ yêu tộc, bổ sung thực lực cho yêu tộc. Giờ yêu tộc chiếm đóng ở Đông Thắng Thần Châu đã đủ sức sánh ngang với Thiên Đình. Thuộc hạ đến đây thực ra là có chút việc riêng. Việc riêng? Từ Phương ngẩn người. Tiện nói không, thực ra cũng không phải chuyện gì to tát. Ngũ Khúc Tinh Quân do dự một chút, vẫn quyết định nói thật. Bởi vì hiện tại trong yêu tộc có không ít người chạy trốn từ Linh Sơn, họ cũng biết không ít chuyện về Phật Pháp Đông. Người ở Hắc Tùng Lâm là bạn của thuộc hạ khi còn ở Thiên Đình. Hắn đang nói đến yêu quái Khuê Mộc Lang trong Hắc Tùng Lâm. Khuê Mộc Lang là một trong nhị thập bát tú của Thiên Đình. Năm xưa ở Thiên Đình, Ngũ Khúc Tinh Quân có quan hệ khá tốt với các tinh tú trên trời, Khuê Mộc Lang đương nhiên là một trong số đó. Hắn nghe nói chuyện Phật Pháp Đông, biết Khuê Mộc Lang sẽ trở thành một kiếp nạn trên đường đi Tây Thiên, lo lắng không yên nên mới đến đây. Từ Phương gật đầu, nói, ngươi có thể nói chuyện này cho Khuê Mộc Lang biết, khuyên hắn rời khỏi đây. Đối với Khuê Mộc Lang, Từ Phương cũng có chút hiểu biết. Tên này xuống trần làm yêu, thực ra không hề có ý định ăn thịt Đường Tăng, hoàn toàn bị động bị sắp xếp vào kiếp nạn của Phật môn. Năm xưa hắn và thị nữ ở Phi Hương Điện có tư tình, sau đó thị nữ phạm lỗi bị đày xuống trần gian, trở thành công chúa của Bảo Tượng Quốc. Khuê Mộc Lang xuống trần, thực ra là để nối lại duyên xưa với thị nữ. Trên tam giới, nội tình của Phật Pháp Đông gần như đã công khai, rất nhiều người đều biết, nhưng Khuê Mộc Lang lại không hề hay biết. Hắn chỉ một lòng muốn cùng công chúa Bách Hoa Tu của Bảo Tượng Quốc nối lại tiền duyên. Không phải sao, trong nguyên tắc Tây Du Ký, hầu như tất cả yêu quái đều biết ăn một miếng thịt Đường Tăng sẽ được trường sinh bất lão, mà chỉ có Khuê Mộc Lang không biết. Ngũ Khúc Tinh Quân cũng lo lắng cho người bạn cũ của mình, sau khi gặp Từ Phương sẽ xảy ra hiểu lầm. Dù sao Từ Phương cũng đã nói với hắn là mình đi thỉnh kinh rồi. Nếu Khuê Mộc Lang trong lòng bất mãn, đối đầu với Từ Phương, hai người nhất định sẽ xảy ra tranh đấu. Khuê Mộc Lang sao có thể là đối thủ của Từ Phương? Vì vậy, Ngũ Khúc Tinh Quân mới chạy đến đây, muốn báo cho Khuê Mộc Lang biết, khuyên hắn nhanh chóng rời đi. Ngươi cứ đi khuyên Khuê Mộc Lang, bảo hắn rời khỏi Hắc Tùng Lâm. Từ Phương nói, chuyện này liên quan đến rất nhiều việc mà hắn không thể nhúng tay vào, tốt nhất là nên tránh xa. Vâng, đa tạ đại nhân. Ngũ Khúc Tinh Quân gật đầu, hành lễ với Từ Phương, rồi đi về phía sâu trong Hắc Tùng Lâm. Từ Phương đợi ở đây một lúc, lại phát hiện dường như có dao động pháp lực từ sâu trong Hắc Tùng Lâm. Chẳng lẽ Ngũ Khúc Tinh Quân không thể thuyết phục Khuê Mộc Lang? Hai người đánh nhau rồi. Từ Phương trầm ngâm một lát, lại nhìn về phía Đường Tăng và những người khác, rồi lóe lên một cái, quyết định đi gặp Khuê Mộc Lang trước. Thực tế, Khuê Mộc Lang và Ngũ Khúc Tinh Quân không hề đánh nhau. Chỉ là khi Ngũ Khúc Tinh Quân bảo Khuê Mộc Lang quay về Thiên Đình, Khuê Mộc Lang có hơi kích động mà thôi. Dù sao Khuê Mộc Lang tự biết mình không hề có ý định tham gia vào kế hoạch của Phật môn. Ta chỉ xuống trần gian để làm vợ chồng với Bách Hoa Tu thôi. Các ngươi muốn đi thỉnh kinh thì cứ đi, liên quan gì đến ta? Khuê Mộc Lang và Ngũ Khúc Tinh Quân đang nói chuyện thì Từ Phương đến. Hắn cảm nhận được dao động pháp lực ở đây nên có chút tò mò. Hơn nữa, Ngũ Khúc Tinh Quân là thuộc hạ của hắn, Khuê Mộc Lang là bạn của Ngũ Khúc Tinh Quân, dù thế nào, Từ Phương cũng không muốn Khuê Mộc Lang bị cuốn vào Phật Pháp Đông. Nếu không, với tư cách là một kiếp nạn trong Tây Du Ký, kết cục của Khuê Mộc Lang sẽ không tốt đẹp gì. Nhẹ nhất cũng là bị giáng chức, chịu phạt. Vừa thấy Từ Phương xuất hiện, Ngũ Khúc Tinh Quân vội vàng hành lễ, đại nhân. Từ Phương gật đầu, rồi nhìn về phía Khuê Mộc Lang mặt vàng, răng nanh. Khuê Mộc Lang, ta năm xưa ở Thiên Đình cũng gặp ngươi vài lần, giờ cũng biết ý định xuống trần của ngươi. Chỉ tiếc tam giới hiện giờ đang loạn lạc, ngươi và Bách Hoa Tu dù sao cũng đã làm vợ chồng mười mấy năm, tiền duyên cũng coi như đã trả xong, đừng nên dính líu vào nữa. Từ Phương tuy gặp Khuê Mộc Lang không nhiều, nhưng Khuê Mộc Lang lại rất quen thuộc với Từ Phương. Dù sao cũng là hữu danh vô thực, Từ Phương trên tam giới cũng coi như là nhân vật nổi tiếng. Đại nhân nói chí phải, nhưng xin thứ cho tiểu thần không thể đồng ý. Khuê Mộc Lang cúi đầu nói. Từ Phương ánh mắt lạnh lùng, nói, tại sao? Ta nể mặt Ngũ Khúc nên mới đến khuyên ngươi. Chẳng lẽ ngươi muốn ta ra tay? Tiểu thần vạn lần không dám động thủ với Từ thần tướng. Khuê Mộc Lang ngẩng đầu, nhìn Từ Phương chăm chú, rồi nói, tiểu thần ở Thiên Đình cũng đã mấy vạn năm, luôn tận tâm tận lực, hiện giờ không hề có ý định dính líu đến chuyện của Phật môn. Chuyện của Phật môn không liên quan đến tiểu thần. Thấy Khuê Mộc Lang không nghe lời khuyên, Từ Phương cười lạnh một tiếng, có vài chuyện, không phải ngươi không muốn dính líu là có thể tránh được. Giờ ta đã tham gia vào con đường này, kiếp nạn do Phật môn sắp đặt, Hắc Tùng Lâm này đã trở thành một phần trong kế hoạch của Phật môn. Nếu ngươi nhất quyết không chịu rời đi, hậu quả về sau tự gánh lấy, bao gồm cả vợ con ngươi. Nói xong, Từ Phương không khuyên nữa, mà để lại một câu rồi bay đi.
Ta nói đến đây thôi, đi hay ở, tùy ngươi. Nhưng nếu ngươi nhất quyết ở lại, ta sẽ không nương tay. Hắn và Khuê Mộc Lang không có giao tình gì, có thể tốn nước bọt khuyên nhủ Khuê Mộc Lang cũng hoàn toàn là nể mặt Ngũ Khúc Tinh Quân. Nhưng nếu Khuê Mộc Lang nhất quyết tìm chết, Từ Phương đương nhiên sẽ không nương tay. Đợi đến khi Từ Phương quay lại bên cạnh Đường Tăng, lại phát hiện vì chuyện Nghê Thường tiên tử mà Tôn Ngộ Không đã hóa duyên về rồi. Đường Tăng đang cầm bát tử kim ăn ngấu nghiến. Chư bát giới thì nhìn Đường Tăng chằm chằm. Sư huynh, huynh đi đâu vậy? Tôn Ngộ Không đến bên cạnh Từ Phương, hỏi. Từ Phương lắc đầu, đi gặp một người bạn. Có thể thấy Đường Tăng thực sự rất đói. Một bát cơm chỉ trong chốc lát đã bị ông ăn sạch. Ở một cái no nê, Đường Tăng mới đứng dậy. Từ Phương, ngươi cũng về rồi. Giờ trời cũng không còn sớm, chúng ta ngủ lại đây hay tiếp tục lên đường? Tuy luôn là Tôn Ngộ Không dò đường, nhưng Đường Tăng rõ ràng biết người thực sự quyết định là ai. Từ Phương trầm ngâm một lát, nói, hôm nay tạm thời ngủ lại đây, sáng mai lại lên đường. Nếu Khuê Mộc Lang đủ khôn ngoan, Từ Phương cũng không ngại nể mặt Ngũ Khúc, dành thời gian cho Khuê Mộc Lang sắp xếp mọi việc. Đường Tăng và những người khác đương nhiên không phản đối lời nói của Từ Phương. Mọi người nghỉ lại một đêm ở đây, không có gì đáng nói. Sáng hôm sau, Tôn Ngộ Không hóa duyên về, Đường Tăng ăn sáng xong, mọi người nghỉ ngơi một lát rồi tiếp tục lên đường về phía tây. Đến động Ba Nguyệt trên núi Loan Tử ở Hắc Tùng Lâm, nhìn bằng mắt thường, động Ba Nguyệt đã trống không. Xem ra Khuê Mộc Lang cuối cùng cũng chịu thua, ngoan ngoãn quay về thiên đình. Đương nhiên, sau khi Từ Phương và những người khác rời đi, Khuê Mộc Lang có quay lại tìm Bách Hoa Tu hay không thì không liên quan đến Từ Phương nữa. Còn Bách Hoa Tu, trước đó bị Khuê Mộc Lang bắt từ Bảo Tượng Quốc đến động Ba Nguyệt, làm vợ chồng 13 năm. Giờ Khuê Mộc Lang đã đi rồi, nàng đương nhiên cũng được tự do, quay về Bảo Tượng Quốc. Dù sao nàng cũng đã đầu thai chuyển kiếp, không thể quay về thiên đình nữa. Khuê Mộc Lang cũng không thể đưa nàng lên thiên đình, nếu không cũng sẽ không ở lại trần gian 13 năm. Từ Phương và những người khác tiếp tục đi về phía tây, đi qua Bảo Tượng Quốc, tìm quốc vương Bảo Tượng Quốc đổi thông hành văn điệp. Ở lại thành một đêm, hôm sau lại tiếp tục lên đường về phía tây. Đi hơn ngàn dặm, mới nhìn thấy một dãy núi gập ghềnh, hiểm trở. Chặn đường núi cao, yêu khí ngút trời. Rõ ràng trên ngọn núi này có yêu ma chiếm cứ. Nơi này chắc hẳn là Bình Đỉnh Sơn, Liên Hoa Động. Từ Phương nhìn ngọn núi trước mặt, trầm ngâm suy nghĩ. Chuyện con đường thông thiên là do Thái thượng lão quân nói cho hắn biết. Kim giác, ngân giác trong Liên Hoa Động thực chất là hai tiểu đồng dưới trướng lão quân. Năm xưa, Từ Phương còn từng gặp mặt hai tiểu đồng này. Chỉ là hắn không biết lão quân đang đóng vai trò gì trong việc Phật pháp Đông Du này. Tự nguyện giúp Phật môn sắp đặt kiếp nạn sao? Từ Phương không tin. Một đường đến Bình Đỉnh Sơn, núi non hiểm trở, thông, hạc mọc đầy. Đường Tăng trải qua bao nhiêu yêu ma quỷ quái, giờ cũng coi như có chút kinh nghiệm. Thấy phía trước núi non hiểm trở, ông ngồi trên lưng ngựa, thầm kêu không ổn. Từ Phương, Ngộ Không, các ngươi xem phía trước núi non hiểm trở, có phải có yêu ma ẩn nấp không? Nghe Đường Tăng nói vậy, Tôn Ngộ Không cười lớn, đại sư, ngươi cũng là người xuất gia, trước đây có người truyền ngươi tâm kinh, chẳng phải nói tâm vô quái ngại, mới không sợ hãi sao? Từ Phương nghe vậy cũng mỉm cười, an ủi Đường Tăng, trưởng lão đừng lo lắng, dù có yêu ma, có chúng ta ở đây, nhất định sẽ bảo vệ ngươi bình an. Đối với Từ Phương mà nói, Đường Tăng đã biết điều, không gây thêm phiền phức, hắn đương nhiên cũng không thể nói lời khó nghe với ông. Nhưng những lời này lọt vào tai Đường Tăng lại không phải ý đó. Hơn nữa, nhìn nụ cười trên mặt hai huynh đệ Từ Phương, chứng hoang tưởng bị hại của Đường Tăng lại tái phát. Dù nhìn thế nào, hai huynh đệ này cũng đang cười nhạo mình. Nhưng cho dù có mượn cho ông 10 lá gan, ông cũng không dám chủ động bày tỏ sự bất mãn với Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Chỉ biết thở dài một tiếng, năm xua Suat Trường An, chỉ vì Tây Lai bái Phật. Nói là lập quốc trung kinh tương tài, trong phủ Đồ Tháp, tìm khắp thiên hạ nước vô danh như Ngọc Hào, trải qua hết nhân gian núi non chưa đến, từng đợt sóng nước trùng điệp, khi nào mới được nhàn thân. Phải nói rằng Đường Tăng cũng có chút văn chương. Ông không dám bày tỏ sự bất mãn với Từ Phương và Tôn Ngộ Không trong lời nói, bất đắc dĩ, thuận miệng ngâm một bài thơ. Từ Phương nghe xong, trong lòng thầm cười, xem ra Đường Tăng đã mất động lực rồi, đến lúc phải tiếp thêm cho ông chút sức mạnh. Nếu không, nếu lão hòa thượng này bỏ cuộc, thiếu một người, đến Tây Thiên ai biết có được tính là thành công hay không. Trưởng lão đừng lo lắng, nếu muốn nhàn hạ, rất dễ dàng. Sau này chúng ta đến Linh Sơn, lấy kinh trở về, vạn pháp đều không, đến lúc đó, ngươi muốn nhàn bao lâu cũng được. Nghe Từ Phương nói vậy, Đường Tăng không khỏi đảo mắt. Chẳng lẽ ta không biết sau khi lấy kinh sẽ được nhàn hạ sao? Ý ta là bảo các ngươi đừng quá mạnh mẽ, cho ta chút quyền lên tiếng được không? Ngươi nói chuyện Linh Sơn với ta làm gì? Tuy nhiên, lời của Từ Phương lại khiến Đường Tăng nghĩ đến những ngày tháng tốt đẹp sau khi lấy kinh trở về. Nghĩ xem, mình là một tăng nhân, lại không cần nghĩ đến chuyện cưới vợ sinh con, lại có bát cơm sắt của Phật môn, không cần lo lắng vấn đề việc làm. Hơn nữa, mình lại đẹp trai như vậy. Nghĩ vậy, nỗi buồn bực trong lòng Đường Tăng cũng vơi đi nhiều, thậm chí còn có tâm trạng ngồi trên lưng ngựa nhìn trái nhìn phải. Thấy chư bát giới và Sang Ngộ Tĩnh, trong lòng càng thêm thoải mái.
cả đội đi Tây Thiên, nhan sắc vẫn phải dựa vào mình. Phải nói rằng, về khoản tự an ủi bản thân, Đường Tăng quả thực có tài. Mọi người đang nói chuyện, Từ Phương bỗng thấy phía trước có một đạo kim quang lóe lên, dường như có người xuất hiện. Ngộ Không, các ngươi cứ từ từ đi, ta đến phía trước xem sao. Từ Phương dặn dò Tôn Ngộ Không một câu, sau đó không đợi Tôn Ngộ Không trả lời, trực tiếp nhảy lên mây, bay đi. Đến một nơi không xa phía trước, liền thấy một lão già mặc đồ tiểu phu đang đi về phía mình. Từ Phương không khỏi mỉm cười, nói: Tinh Quân đến đây, sao lại ăn mặc như vậy? Lão tiểu phu thấy Từ Phương, cũng cười gượng gạo, sau đó biến thành hình dạng thật, chính là Thái Bạch Kim Tinh của Thiên Đình. Dù sao thân phận cũng đã bị Từ Phương nhận ra, hơn nữa Từ Phương lại đi một mình, Thái Bạch Kim Tinh tự nhiên không cần phải che giấu thân phận nữa. Từ thần tướng, lâu rồi không gặp. Thái Bạch Kim Tinh nói, tiểu thần đến đây cũng là cua bệ hạ, đến nhắc nhở Từ thần tướng, phía trước Liên Hoa động có 3 yêu ma, Từ thần tướng hãy sớm chuẩn bị. 3 yêu ma? Từ Phương nghe vậy, trong lòng khẽ động. Bởi vì theo hắn biết, trong nguyên tắc Liên Hoa động chỉ có 2 yêu ma, Kim Giác và Ngân Giác. Cùng lắm là hai tiểu tử này sau khi xuống trần lại nhận thêm một người mẹ nuôi là một con hồ ly già. Nhưng lão hồ ly đó sống ở Á Lung động, cách Bình Đỉnh Sơn hàng trăm dặm, chẳng lẽ bây giờ lại đến Liên Hoa động? Nhưng ba tên này tu vi không cao, đáng để Ngọc Đế phái Thái Bạch Kim Tinh đến tận đây sao? Từ đại nhân đừng chủ quan. Thấy vẻ mặt của Từ Phương, Thái Bạch Kim Tinh nhỏ giọng nói, ngươi và ta cũng coi như có chút giao tình, năm đó là tiểu thần tiến cử đại nhân vào Thiên Đình. Tuy rằng sau đó vì một số chuyện, đại nhân rời khỏi Thiên Đình, nhưng giao tình của chúng ta vẫn còn đó. Nghe vậy, Từ Phương không khỏi cười. Giao tình gì đó, hắn hoàn toàn không tin. Dù sao hắn cũng đã chứng kiến quá nhiều sự hiểm ác của lòng người. Tôn Ngộ Không kết nghĩa huynh đệ với Ngưu Ma Vương còn tốt hơn giao tình của hắn và Thái Bạch Kim Tinh. Ngưu Ma Vương còn thừa dịp người gặp khó khăn mà cướp tiên thiên linh khí của Tôn Ngộ Không nữa. Thái Bạch Kim Tinh nói như vậy, chắc chắn có ẩn tình. Đại nhân phản ứng như vậy là sao? Chẳng lẽ không tin tiểu thần? Thái Bạch Kim Tinh nhìn xung quanh, nhỏ giọng nói, trước đây đại nhân quá lỗ mãng, một trận chiến bem chớt triệu thiên binh, việc này cũng thôi đi. Đại nhân không nên mang cả thần sách doanh của bệ hạ đi sau khi rời khỏi Thiên Đình. Thực ra, bệ hạ vẫn luôn ghi nhớ Từ thần tướng vì chuyện này. Đây là ý của Ngọc Đế. Từ Phương thản nhiên nói, cười, điều này cũng không đúng, Ngọc Đế không thể nào lại để ngươi đến báo cho ta biết phía trước có nguy hiểm. Dù sao ta cũng đã mất thần sách doanh, Ngọc Đế chỉ sợ muốn ăn tươi nuốt sống ta, làm sao có thể phái ngươi đến nhắc nhở ta. Thần tướng đại nhân, thực ra đây là tiểu thần tự ý làm chủ. Thái Bạch Kim Tinh nhỏ giọng nói, trong Liên Hoa động vốn có 2 yêu ma, sau đó bệ hạ ra tay. Ông ta không nói rõ ràng, nhưng Từ Phương đã hiểu. Xem ra Ngọc Đế cũng không chịu ngồi yên. Con đường Phật pháp Đông Du, hay nói cách khác là con đường thỉnh kinh này, vốn là chiến trường của Phật đạo tranh đấu. Không ngờ Ngọc Đế cũng tham gia, mà mục đích của ông ta chỉ là vì bản thân mình. Thật thú vị. Ngọc Đế thời trẻ từng là tiểu đồng rót trà cho Hồng Quân đạo tổ, chắc chắn biết chuyện con đường thông thiên. Mặc dù vậy, ông ta vẫn mạo hiểm phái người ra tay. Xem ra trong lòng Ngọc Đế, ta đúng là tâm phúc. Tâm phúc đại họa. Từ Phương cũng không quá lo lắng về chuyện này. Nhưng hôm nay có chuyện này, hắn lại phải đánh giá lại Thái Bạch Kim Tinh. Vốn tưởng rằng Thái Bạch Kim Tinh là người của Ngọc Đế, bây giờ xem ra, e rằng không đúng. Vậy thì đa tạ Tinh Quân, chuyện này không cần nói nữa. Từ Phương chắp tay với Thái Bạch Kim Tinh. Thái Bạch Kim Tinh gật đầu mỉm cười, thuận thế phất tay áo, bay lên mây mà đi. Từ đại nhân bảo trọng. Đợi đến khi hắn quay lại chỗ Đường Tăng và những người khác, Đường Tăng đã bắt đầu cầu nhàu bày tỏ sự bất mãn. Tuy miệng không nói ra, nhưng trong lòng Đường Tăng đối với Từ Phương càng ngày càng bất mãn. Danh nghĩa là hộ vệ của mình, nhưng bây giờ nói đi là đi, chỉ chào hỏi với con khỉ kia, chẳng lẽ ta, Đường Tam Tạng, không xứng sao? Càng nghĩ càng tức, Đường Tăng ngồi trên lưng ngựa, dứt khoát nói, Bần Tăng đói rồi. Vừa dứt lời, Đường Tăng liền ghìm cương ngựa dừng lại. Từ Phương và Tôn Ngộ Không còn chưa kịp lên tiếng, Chư Bát Giới đã chớp lấy cơ hội, vội vàng tiến lên nói, sư phụ đừng vội, Từ sư huynh và hầu ca thần thông quảng đại, trong nháy mắt có thể đi ngàn dặm. Để họ đi xin chút đồ ăn là được rồi. Nghe vậy, ánh mắt Từ Phương chợt lạnh lẽo, giơ tay lên, một lực hút mạnh mẽ đột nhiên xuất hiện, trực tiếp kéo Chư Bát Giới lại, bóp cổ hắn. Gần đây không gây sự với ngươi, ngươi thật sự tưởng ta không có tính khí sao? Giọng nói lạnh lùng của Từ Phương, sát khí bừng bừng, dường như giây tiếp theo sẽ ra tay với Chư Bát Giới. Chư Bát Giới cũng là Đại La Kim Tiên, nhưng trong tay Từ Phương lúc này lại hoàn toàn không có chút sức phản kháng nào. Thậm chí dưới bàn tay sắt của Từ Phương, khuôn mặt béo ú đỏ bừng. Từ đại nhân, đừng. Thực ra, kể từ khi Chư Bát Giới và Sa Ngộ Tĩnh gia nhập đội ngũ thỉnh kinh, Từ Phương cũng không hề cố ý nhắm vào bọn họ, bởi vì mục đích của hắn không hề xung đột với họ. Nếu hai tên này biết điều, hắn cũng không ngại mang theo bọn họ đến Tây Thiên. Nhưng bây giờ xem ra, Chư Bát Giới này tâm tư không ít. Bề ngoài an ủi Đường Tăng, thực chất là đang ám chỉ mình và Tôn Ngộ Không lười biếng, không đi xin ăn sớm hơn. Hơn nữa,
Việc mình và Tôn Ngộ Không đi xin ăn lại bị coi là chuyện đương nhiên. Từ hôm nay, Ngộ Không và ta sẽ không đi xin ăn nữa. Sau này những việc nhỏ nhặt này giao cho hai người. Từ Phương nói xong, trực tiếp ném chư bát giới xuống đất, sau đó nhìn về phía Sang Ngộ Tĩnh. Ngươi thấy sao? Sang Ngộ Tĩnh khi còn ở Thiên Đình đã từng chứng kiến thực lực của Từ Phương. Tuy trong lòng cũng muốn thể hiện bản thân trong chuyến đi thỉnh kinh này, nhưng bây giờ bị Từ Phương liếc mắt nhìn, trong lòng lại lạnh toát. Nếu mình dám nói nửa lời không đồng ý, e rằng kết cục sẽ còn thảm hơn chư bát giới. Mọi việc xin tuân theo ý của Từ đại nhân. Sang Ngộ Tĩnh gật đầu. Từ Phương lúc này mới hừ lạnh một tiếng, sau đó nói, vậy thì hôm nay hai ngươi đi xin ăn đi. Thiên Bồng là sư huynh, ngươi đi trước đi. Nói xong, Từ Phương nhìn chư bát giới. Chư bát giới lúc này sắc mặt mới dần dần bình thường trở lại, gật đầu, không nói một lời, xách đinh ba, cầm bát vàng, một mình đi về phía trước xin ăn. Thực ra, Từ Phương để chư bát giới đi xin ăn cũng có ý khác. Phía trước, thực lực của Kim Giác, Ngân Giác trong Liên Hoa Động không cao, có thể trở thành một trong những kiếp nạn trên đường Tây Du cũng hoàn toàn dựa vào mấy món bảo bối trong tay. Chỉ là Từ Phương tạm thời không biết yêu ma thứ ba mà Ngọc Đế phái đến là ai, có thực lực như thế nào. Không bằng để chư bát giới đi thăm dò trước. Dù sao Ngọc Đế cũng không ngốc, không thể phái cao thủ có tu vi thấp hơn Đại La Kim Tiên, nếu không thì không phải là gây phiền phức cho Từ Phương mà là tặng công lao cho hắn. Hơn nữa, chư bát giới này nói năng bóng gió, đều là ý châm chọc mình và Tôn Ngộ Không. Ngươi không phải muốn lập công sao? Hôm nay cho ngươi cơ hội. Ngộ Không, ta đi xem sao. Từ Phương muốn để chư bát giới đi thăm dò, hắn tự nhiên cũng phải đi theo xem. Nếu không thì còn ý nghĩa gì? Mà Tôn Ngộ Không quan hệ với hắn tốt như anh em ruột, tự nhiên cũng hiểu được hành động này của Từ Phương chắc chắn có thâm ý, liền gật đầu. Bên kia, chư bát giới cầm bát vàng đi xin ăn, quả nhiên gặp yêu quái. Từ Phương đứng trên mây nhìn rất rõ ràng. Ra tay là một con yêu quái độc giác toàn thân màu bạc, chính là Ngân Giác. Nhìn chư bát giới bị trói chặt, Từ Phương trầm ngâm một lát, cũng thi triển thuật ẩn thân, đi về phía Liên Hoa Động. Chư bát giới đã bị bắt, yêu ma thứ ba vẫn chưa xuất hiện, thật vô dụng, xem ra vẫn phải tự mình ra tay. Trên đỉnh núi, một động phủ khổng lồ hiện ra, ba chữ lớn phía trên cho thấy nơi này chính là động phủ của yêu ma, Liên Hoa Động. Mà ở cửa động, mùi tanh hôi sộc vào mũi, mơ hồ nghe thấy tiếng kêu thảm thiết từ trong động truyền ra. Từ Phương nheo mắt, lách mình vào trong động. Sau đó, hắn liền thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Trong Liên Hoa Động có một huyết trì khổng lồ, đường kính vài trượng. Trong huyết trì, một con yêu ma cả người tắm trong máu, mái tóc dài màu máu che khuất khuôn mặt, lúc này đang ngồi xếp bằng. Trong huyết trì, máu sôi sùng sục như một xoáy nước. Bên cạnh còn có tiểu yêu, thỉnh thoảng lại túm lấy những người bị trói, cười hi hi ném vào huyết trì. Máu bắn tung tóe, những người bị ném vào huyết trì lúc đầu còn có thể kêu thảm thiết, nhưng chỉ một lát sau liền hoàn toàn hòa tan vào máu. Máu dường như có tính ăn mòn cực mạnh, tóc của những người kia trong nháy mắt đã bị ăn mòn, tiếp theo là một lớp da bị lột ra. Sau đó, máu ăn mòn cơ bắp, gân mạch, cho đến cuối cùng, những người bị ném vào huyết trì chỉ còn lại một bộ xương, há hốc miệng, phát ra tiếng gào thét vô thanh. Thật lòng mà nói, Từ Phương trước đây cũng từng thấy yêu ma ăn thịt người, nhưng hắn chưa bao giờ thấy cảnh tượng nào ghê rợn đến thế. Điều này chẳng khác nào lột da rút gân, hơn nữa còn là kiểu tra tấn từ từ. Ai đó. Đúng lúc này, con yêu ma đang ngồi xếp bằng trong huyết trì dường như cảm nhận được có người sống vào động, hừ lạnh một tiếng. Từ Phương chỉ cảm thấy đầu óc ong ong. Yêu ma này rốt cuộc là ai? Ngọc Đế tìm đâu ra thứ này? Chỉ một tiếng hừ lạnh đã có thể ảnh hưởng đến linh đài của hắn. Nhìn cảnh tượng trong động, Từ Phương đột nhiên thay đổi cách nhìn về Kim Giác, Ngân Giác. Hai tiểu tử này có lẽ chỉ là người chịu tội thay, kẻ chủ mưu thực sự là tên trong huyết trì này. Dám nhìn trộm ta, chết đi. Yêu ma kia cũng cảm nhận được vị trí của Từ Phương, hừ lạnh một tiếng, máu bắn tung tóe, xương máu dày đặc instantly tràn ngập toàn bộ Liên Hoa Động. Mà thân thể Từ Phương vừa chạm vào xương máu dày đặc này, lập tức cảm thấy dường như xương máu mang theo sức mạnh ăn mòn, muốn thấm vào thần hồn của Từ Phương. Từ Phương giật mình, sau đó pháp lực toàn thân ầm ầm vận chuyển, một tia chân hỏa chạy khắp người, thiêu đốt xương máu đang xâm nhập vào cơ thể. Cũng có chút bản lĩnh. Lúc này, yêu ma kia đã tìm thấy chỗ Từ Phương ẩn thân, cười lạnh một tiếng, sau đó thân hình đột nhiên từ huyết trì bay lên, một biển máu ảo ạt đổ về phía Từ Phương. Từ Phương bình tĩnh lại, đột nhiên vung tay áo lên, thiêu. Tay áo mở rộng, hút mạnh về phía biển máu đang ập đến. Tiếng gió rít gào vang lên, biển máu theo động tác của Từ Phương gần như trong nháy mắt đã bị hút đi hơn nửa vào không gian của Từ Phương. Mà yêu ma trong huyết trì vì mất máu nên lộ ra hình dáng. Đó là một thân hình tắm trong máu, mái tóc dài màu máu bay phấp phới, một đường vân hình ngôi sao ở giữa lông mày khiến hắn ta càng thêm yêu dị. Khí tức sát phạt theo máu biến mất cũng dần dần lộ ra, không hề thua kém sát khí của Từ Phương. Không ngờ trong tam giới lại còn có người lĩnh ngộ được pháp tắc sát lục. Đối với loại khí tức này, Từ Phương tự nhiên rất quen thuộc, nhưng người trước mặt hắn lại không quen biết. Trong tam giới,
người tu luyện pháp tắc sát lục rất có thể là tộc Atula trong huyết hải. Nhưng Từ Phương trước đây từng đến huyết hải điểm danh, nhận được thiện cảm của tộc Atula, kể cả Minh Hà lão tổ cũng rất thân thiện với hắn. Người trước mặt này không thể là tộc Atula. Hơn nữa, nam giới tộc Atula nhìn chung đều xấu xí, cao lớn, mà người trước mặt này lại có chiều cao bình thường, tuy không đẹp trai nhưng tuyệt đối không thể gọi là xấu xí. Bản lĩnh tốt, quả nhiên xứng danh Trảm Ma thần tướng. Yêu ma kia cười lạnh một tiếng, sau đó thân hình bỗng nhiên biến thành một cơn gió mấu gào thét trong liên hoa động. Trong khoảnh khắc này, dường như toàn bộ liên hoa động đều là bóng dáng của yêu ma này. Nói về Tôn Ngộ Không, chứ bát giới một mình đi xin ăn, mà Từ Phương cũng đi theo. Tôn Ngộ Không đặt kim cô bổng ngang trên một tảng đá xanh, sau đó bắt chéo chân. Đúng lúc này, một tiếng kêu cứu đột nhiên vang lên từ phía xa. Tôn Ngộ Không và Đường Tăng đều giật mình, nhìn theo tiếng kêu. Chỉ thấy một đạo sĩ bị thương ở chân đang nằm thoi thóp bên đường. Đến lúc này, trong lòng Đường Tăng thực sự rất bất an. Cứ nghĩ xem, ở nơi hoang vu hẻo lánh này, một đạo sĩ bị thương ở chân, không hiểu sao lại nằm bên đường, tiếng rên rỉ rõ ràng là để cho mình nghe thấy. Cho dù Đường Tăng là người phàm, trải qua bao nhiêu yêu ma, ông cũng đã nhận ra điều bất thường. Đây chắc chắn là một cái bẫy, nhưng Đường Tăng hiểu rõ, dù là bẫy, cũng phải cắn răng chủ động nhảy vào. Bởi vì ông biết, kể từ sau khi trải qua thử thách của Quan Âm và những người khác, ai biết trên đường Tây Du còn gặp phải những âm mưu quỷ kế gì. Nhỡ đâu lại có vị tiên Phật nào đó rảnh rỗi bày ra cạm bẫy, cuối cùng lại nói là thử thách. Đường Tăng dù sao cũng là tăng nhân của Phật môn, nếu thấy chết mà không cứu, cho dù đây là yêu ma, thì ông cũng mang tiếng thấy chết mà không cứu. Hơn nữa, nói lui một bước, cho dù đây thực sự là quỷ kế của yêu quái, theo những gì mình đã trải qua, đến lúc bị bắt vẫn sẽ bị bắt. Vậy nên mình có mắc bẫy hay không cũng không quan trọng. Vì vậy, khi thấy lão đạo sĩ bên đường rên rỉ chờ người cứu, Đường Tăng chỉ suy nghĩ một chút liền chọn mắc bẫy. Thực ra, đạo sĩ bị thương bên đường chính là ngân giác biến thành. Giống như trong nguyên tắc, Đường Tăng để Tôn Ngộ Không cõng ngân giác lên đường, cuối cùng ngân giác rời đến hai ngọn núi, đè lên người bọn họ, sau đó tạo ra một cơn gió lớn, cuốn Đường Tăng, Sa Ngộ Tĩnh và Bạch Long Mã đi. Tôn Ngộ Không gọi Sơn Thần đến cứu, tự nhiên là vô cùng tức giận. Sau đó, hắn liền cầm kim cô bổng, xông thẳng đến cửa liên hoa động. Vừa đến nơi, liền thấy Từ Phương đang giao chiến kịch liệt với yêu ma màu máu kia. Yêu ma kia thủ đoạn cực kỳ cao minh, không biết Ngọc Đế tìm đâu ra tên này. Nhưng Từ Phương tự nhiên cũng không phải hạng xoàng, thần thông biến hóa khôn lường, cùng với kinh nghiệm chiến đấu dày dặn, trong khoảng thời gian ngắn, hai bên đánh nhau bất phân thắng bại. Cũng đúng lúc này, Tôn Ngộ Không đến, kim cô bổng ầm ầm giáng xuống, trực tiếp đánh sập liên hoa động. Thậm chí cả đỉnh Bình Đỉnh Sơn cũng sụp đổ dưới một gậy này. Từ Phương thầm kêu không ổn, con khỉ này nổi điên rồi. Phải biết rằng, Đường Tăng và những người khác đã bị bắt vào trong động. Bây giờ liên hoa động sụp đổ, chứ Bát Giới và Sa Ngộ Tĩnh thì không sao, nhưng nếu Đường Tăng bị đập chết thì sao? Chuyến đi Tây Thiên này còn tiếp tục như thế nào? Đến đây, Từ Phương lập tức ra tay, một chưởng đẩy lui yêu ma màu máu, sau đó gầm lên một tiếng, trực tiếp hút cả ngân giác, Đường Tăng và những người khác vào không gian của mình. Tiểu Ngân, kim giác trong động nhìn thấy rõ ràng, ngân giác còn chưa kịp phản ứng đã bị Từ Phương bắt đi. Trong lúc nóng vội, hắn liền lao ra. Lúc này, hắn tự nhiên không thể chủ động nói ra thân phận của mình với Từ Phương, nhưng huynh đệ của mình không thể không cứu. Trong lúc nguy cấp, kim giác lập tức lấy ra Hoàng Kim Thằng, tìm kiếm bóng dáng của Từ Phương rồi quăng đi. Hoàng Kim Thằng, Từ Phương thầm nghĩ, trực tiếp vung tay lên. Ngay khi Hoàng Kim Thằng sắp chạm vào Từ Phương, liền bị hắn thu lại. Khả năng tinh thông pháp bảo mà hệ thống ban cho thật sự quá tốt. Kim giác trợn tròn mắt, không ngờ Hoàng Kim Thằng của mình không những không trói được Từ Phương mà còn bị hắn cướp mất trong nháy mắt. Nhưng chưa kịp phản ứng, tay áo rộng thùng thình của Từ Phương đã ập đến, lập tức bị hút vào không gian tay áo. Từ Phương không định bem kim giác và ngân giác, bởi vì dù sao cũng là lão quân dẫn dắt hắn bước lên con đường thông thiên. Nhân quả này, hắn báo ứng lên hai tiểu đồng dưới trướng lão quân cũng như nhau. Hơn nữa, năm đó khi hắn còn ở Thiên Đình, hai tiểu đồng này cũng rất kính trọng hắn. Dù tình hay lý, Từ Phương cũng không thể để bọn họ chết trong âm mưu của Phật môn này. Sư huynh, tất cả chỉ trong nháy mắt. Tôn Ngộ Không giáng kim cô bổng xuống, Bình Đỉnh Sơn sụp đổ, giọng nói của hắn mới truyền đến tai Từ Phương. Từ Phương gật đầu, nói: Ngộ Không, giúp ta bày trận, đề phòng yêu ma này chạy trốn. Tôn Ngộ Không hiểu ý. Vừa rồi hắn đã nhìn ra, thực lực của Từ Phương và yêu ma này không chênh lệch nhiều, hai bên đánh nhau ngang tài ngang sức. Mà bây giờ Từ Phương không để hắn ra tay giúp đỡ, mà chỉ bày trận đề phòng yêu ma chạy trốn. Rõ ràng sư huynh muốn ra chiều lớn rồi. Quả nhiên, sau khi Từ Phương dứt lời, không đợi Tôn Ngộ Không phản ứng, trong đan điền lóe sáng, một bóng người tắm trong biển lửa đột nhiên xuất hiện. Đó là phân thân. Nếu nói về sức chiến đấu thực sự, phân thân của Từ Phương thậm chí còn mạnh hơn cả bản thể. Chưa hết, phân thân vừa xuất hiện liền cười lạnh một tiếng, lao thẳng về phía yêu ma màu máu. Mà Từ Phương thì lấy ra một cái hồ lô đỏ, hào quang tỏa sáng. Mời bảo bối quay lại.
Theo tiếng hô của Từ Phương, Trảm Tiên Phi Đao lóe sáng, khóa chặt yêu ma màu máu. Trong nháy mắt, một luồng nguy hiểm chớp người bao trùm lên yêu ma. Trảm Tiên Phi Đao. Yêu ma nhìn chằm chằm vào hào quang khóa chặt mình, trong lòng cũng chấn động. Tiếng lành đồn xa, cho dù hắn không coi trọng Từ Phương, nhưng Trảm Tiên Phi Đao này dù sao cũng đã tung hoành trong tam giới nhiều năm. Là ngươi ép ta? Cười lạnh một tiếng, yêu ma kia bỗng nhiên hóa thành một đám xương máu, tránh được công kích của phân thân Từ Phương, sau đó thân hình dần dần hiện ra ở một hướng khác. Cho dù tu vi giảm xuống, cũng phải bem ngươi. Yêu ma lẩm bẩm, tay phải đột nhiên chộp vào ngực mình. Một tiếng, yêu ma này lại tự móc tim mình ra. Trái tim đang đập, máu me đầm đìa, không biết thứ gì đang ngọ nguậy trên nó. Sau đó, hắn há miệng nuốt chửng trái tim. Không ổn. Từ Phương thầm kêu không hay, theo bản năng cảm thấy bất an. Bởi vì sau khi yêu ma nuốt trái tim của mình, khí tức tu vi toàn thân lại nhanh chóng tăng vọt. Hắn vốn đã là Đại La Kim Tiên, bây giờ nhanh chóng tăng lên, rất nhanh đã đột phá đến chuẩn thánh. Đương nhiên, chỉ là có cảnh giới tu vi của chuẩn thánh, còn tam thi hoặc cảnh giới thực sự của chuẩn thánh thì hắn không có. Nhưng như vậy đã đủ rồi. Gào, một tiếng gầm giận dữ vang lên trời, toàn bộ thiên địa dường như bị nhuộm thành màu đỏ máu. Lúc này, yêu ma kia đã không còn hình dáng con người, giống như một con hung thú thời tiền sử. Uy áp vô tận bao trùm khắp nơi. Bí pháp. Từ Phương thầm nghĩ, Trảm Tiên Phi Đao bay ra. Nhưng phi đao trong nháy mắt xuyên qua cổ họng yêu ma kia chỉ khựng lại một chút, vết thương ở cổ họng lại đột nhiên lành lại. Đáng chớt, tất cả đều đáng chớt. Tiếng gầm như sấm sét, Từ Phương và Tôn Ngộ Không lúc này đều cảm thấy một áp lực chưa từng có. Tuy rằng năm xưa bọn họ cũng từng giao thủ với Như Lai có tu vi chuẩn thánh, nhưng Như Lai năm đó dù sao cũng không có ý định bem Tôn Ngộ Không. Mà sau đó, Tu Bồ Đề Tổ sư xuất hiện, uy áp chuẩn thánh của Như Lai phần lớn đều bị Tu Bồ Đề Tổ sư chặn lại. Bây giờ, yêu ma trước mắt này tuy đã dùng bí pháp để đạt đến chuẩn thánh, nhưng dù sao cũng là chuẩn thánh. Uy áp toàn thân trực tiếp khiến không gian xung quanh Từ Phương và Tôn Ngộ Không căng thẳng, thậm chí cả hô hấp cũng trở nên khó khăn. Đây chính là sự chênh lệch giữa Đại La Kim Tiên và chuẩn thánh. Từ Phương lập tức thu hồi phân thân, gắng gượng chống đỡ áp lực này. Mà Tôn Ngộ Không thì thảm rồi, không chú ý, trực tiếp đứng không vững, từ trên mây rơi xuống. Nhưng Tôn Ngộ Không cũng không chịu ngồi yên chờ chết, vừa rơi xuống, kim cô bổng đã quét ngang qua. Kim cô bổng nặng hơn vạn cân, lắc lư một cái liền to bằng miệng bát, trực tiếp đập vào yêu ma. Tôn Ngộ Không luôn tin tưởng vào sức mạnh, đối với pháp thuật thần thông tuy cũng tinh thông, nhưng ngày thường lại rất ít khi sử dụng. Dù sao, thứ hắn theo đuổi là loại chiến đấu chân thật. Lúc này, trong lúc nguy cấp, hắn cũng phát huy sở trường của mình. Khi kim cô bổng mang theo sức mạnh VANDOP xuống, yêu ma kia đột nhiên gầm lên giận dữ, sau đó một tấm lưới mấu trực tiếp trói chặt kim cô bổng. Cùng lúc đó, Từ Phương cũng nhanh chóng ra tay. Dù sao hắn và Tôn Ngộ Không đã là anh em gần nghìn năm, ăn ý phối hợp tự nhiên không thiếu. Thấy kim cô bổng sắp bị lưới mấu trói chặt, Từ Phương vung tay lên, ngọn lửa màu vàng trong nháy mắt xuất hiện. Ngọn lửa này chính là Lục Đinh Thần Hỏa. Năm xưa Từ Phương từng ở trong Đâu Xuất Cung của lão quân một thời gian, Lục Đinh Thần Hỏa này cũng là hắn lấy trộm từ trong lò. Tuy rằng hắn còn có thể sử dụng Hồng Liên Nghiệp Hỏa, nhưng Hồng Liên Nghiệp Hỏa này nếu nói về thiêu đốt, tự nhiên không bằng Lục Đinh Thần Hỏa. Mà yêu ma kia cũng không hề hoảng loạn, huyết khí khuếch tán, lưới mấu vẫn trói chặt kim cô bổng. Mà bên này, mấu như mưa trút xuống Lục Đinh Thần Hỏa. Trong lúc nhất thời, trên đống đổ nát của Bình Đỉnh Sơn, Lục Đinh Thần Hỏa bùng cháy dữ dội, mấu trút xuống, tiếng xèo xèo không ngừng vang lên. Không ít mấu bị Lục Đinh Thần Hỏa bốc hơi trực tiếp, một lượng lớn xương mấu bốc lên, tỏa ra mùi tanh hôi nồng nặc. Mùi này khiến Từ Phương suýt chút nữa ngã ngửa. Tuy nhiên, mục đích của hắn tự nhiên không phải là giằng co với yêu ma này, mà là nhân lúc yêu ma đang cố gắng dập tắt Lục Đinh Thần Hỏa, nhanh chóng mở ra không gian của mình. Hút, dùng hết sức, toàn bộ đống đổ nát của Bình Đỉnh Sơn bị hút vào trong không gian. Mà lưới mấu bao phủ kim cô bổng lúc này cũng bị Từ Phương thu lại. Ăn lão Tôn ta một gậy. Tôn Ngộ Không ngã xuống đất, kim cô bổng đột nhiên thoát khỏi sự trói buộc. Sau đó, Tôn Ngộ Không gầm lên giận dữ, trực tiếp hiện nguyên hình, một con khỉ vượn khổng lồ cao vài trượng gầm rú lao ra. Kim cô bổng lóe sáng, đập tới tấp vào yêu ma. Hắn bỏ qua pháp thuật thần thông, chỉ dùng sức mạnh của bản thân để đối địch. Trong mắt Từ Phương, Tôn Ngộ Không thuộc loại chiến sĩ thuần vật lý. Loại phương thức chiến đấu này có lợi cũng có hại. Nếu hắn gặp phải đối thủ giỏi pháp thuật thần thông mà nhục thân yếu ớt, thì ưu thế này của hắn sẽ được phóng đại vô hạn. Lúc này, Tôn Ngộ Không xông đến trước mặt yêu ma, kim cô bổng hung hăng đập xuống, yêu ma kia lập tức hoảng sợ. Một mặt, huyết lực của hắn bị Từ Phương hút đi ít nhất một nửa, hơn nữa còn phải phân ra một phần thực lực để áp chế Từ Phương. Mặt khác, kim cô bổng đã đến gần. Ầm, kim cô bổng ầm ầm giáng xuống, trong nháy mắt, Tôn Ngộ Không tạo ra vô số bóng gậy. Mà giữa trời đất dường như lúc này đã xảy ra một sự thay đổi kỳ lạ. Từng bóng gậy dường như ảnh hưởng đến trọng lực của trời đất, mỗi gậy giáng xuống đều làm bắn tung tóe vô số mấu.
Thân hình yêu ma màu máu dưới từng bóng gậy dường như dần dần trở nên yếu ớt. Tuy nhiên, hắn bây giờ dù sao cũng đã dùng bí pháp để nâng thực lực lên chuẩn thánh, tự nhiên không thể chịu chết. Trấn áp cho ta. Một tiếng gầm giận dữ, đột nhiên, một dãy núi hùng vĩ lập tức bị yêu ma này rời đến, trực tiếp trấn áp Tôn Ngộ Không.